maran pigango mai ningeria ane bana garjer guriate rinno batui gon matanga oga batui nami mapane gupane yeri mane karma jerjer nam lauda matanga labi ore batui waye ganyi panda matang ore batui matanga labi ore batui waye ganyi panda matang ore batui matanga labi ore batui waye ganyi panda matang ore batui matanga jauh maramaran kugang bumailah lagi ane bana garjer guriate rinno batui gon matanga oga batui nami mapane gupane matanga jauh maramaran kugang bumailah geria ane bana garjer guriate rinno batui gon matanga oga batui yeri mane karma jerjer nam lauda matanga labi ore batui waye ganyi panda matang ore batui matanga labi ore batui waye ganyi panda matang ore batui matanga labi ore batui waye ganyi panda matang ore batui atama badir gama umlal atanga nyamu wanyir chol gadekiri ya kur nyangong watang bagai chol kur kwena makwel nyangong da koro guida pet maumlal chiwe diop ankin tingi mangadi danga batanga nyang badir gama umlal atanga nyamu wanyir chol gadekiri ya kur nyangong watang bagai chol kur kwena makwel nyangong da koro guida pet maumlal chiwe diop ankin tingi mangadi danga bat anjamel kwen war kumaura jikini wingo kwa tiaga banang kuya ga kweda meaga akwel jaya tianga kweda nyalo hai mora majang boy kanyan uroi mora majang do nana belyanga tuni ngai ngai karaba kunura belyanga tuni ngai ngai kweli nana belyanga tuni ngai ngai karaba kunura belyanga tuni ngai ngai kweli nana belyanga tuni ngai ngai karaba kunura belyanga tuni ngai ngai dirga maumlal akyanga nyagu wanyir chol gadakere yakur nyangong batang bagai chol kuli wena makwel nyangong da kuru guida pet maumlal chiwe diop ankin tinga mangadi danga batanga nyang bayga dirga maumlal akyanga nyagu wanyir chol gadakere yakur nyangong batang bagai chol kuli wena makwel nyangong da kuru guida pet maumlal chiwe diop ankin tinga mangadi danga bat anjamel kwen war kumaura jikini wingo kwa tiaga banang kuya ga kweda meada akwel jaya tianga kweda nyalo ai mora majang boy kanyan uroi mora majang do nana belyanga tuni ngai ngai karaba kunura belyanga tuni ngai ngai kweli nana belyanga tuni ngai ngai karaba kunura belyanga tuni ngai ngai kweli nana belyanga tuni ngai ngai karaba kunura belyanga tuni ngai ngai gaga yarwa madul bedia morian geja to kwachua matung yara nondongi telele gaga tumbur madul bedia morian geja to kwachua matung yara nondongi ayora walo yuap to chabu tengen no man alage to gura yanwa ba ko tiet be ayilum mayalage kunjaidak ameno magatong manyanga tong yok ameno magatong manyanga manyu ilagawe owor matuya baya yo bechano no ngato jabe janga bana ban maduli kumanda halwa benom jalera kwanya tengu mabioro ngwen maduli kumanda halwa benom jalera kwanya tengu mabioro ngwen maduli kumanda halwa benom jalera kwanya tengu mabioro ngwen maduli kumanda halwa delwela gaga yo
dia Morian get jata kwa chua Matung yara num longi Dete yuma Panome jawatin Unukona yoma Udaye meriri namor Ajina anberneli Mamangar Panome kona yoma Dete yuma Panome guadadol Unukona yoma Udaye meriri namor Ajina anberneli Mamangar Panome kona yoma Jaga tingga dotoi Honyor Jaga tingga tone juba Mariam Jaga tingga ya purap Honyor Jaga tingga tone juba Mariam Waye mangar toy bek Ngai ngai jor mai Mariar wu jor walan Ngai ngai jor mai Gedida dalan Ngai ngai jor mai Mariar topalan Ngai ngai jor mai Jalela jikirum Ngai ngai jor mai Ajewa wangar wajin Wabatui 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 Ajewa maramaran Pikang bumailat lagi Rana bena karjar guriate Rindu batui Dukun matiang au Gabatui Nami mepane upane Matiangna ajeun baramaran Pikang bumainin karya Rana bena karjar guriate Rindu batui Dukun matiang au Gabatui Nami mepane upane Yimene karma jarjar num lauda Matiangna lalabi Orang batui Waya ganyi panda matiang Orang batui Matiang lalabi Orang batui Waya ganyi panda matiang Orang batui Matiang lalabi Orang batui Waya ganyi panda matiang Orang batui Un matiang la jauh maramaran Kui kamu bemailat lagi Rana bone karcer guriate Rindu batui Dukun matiang au Gabatui Nami mepane upane Matiang la ajeun baramaran Kui kamu bemainin karya Rana bone karcer guriate Rindu batui Dukun matiang au Gabatui Yimene karma jarjar num lauda Matiang lalabi Orang batui Waya ganyi panda matiang Orang batui Matiang lalabi Orang batui Waya ganyi panda matiang Orang batui Matiang lalabi Orang batui Waya ganyi panda matiang Orang batui Atiang mabayadir gamawum lal Atiang ganyamu wanyir Jol gede kiliya kur Nyangong batang Bagai jol kuri wina makwil Nyangong da kuru gwida piak Maum lala chiwe diak Ankin tingi mangadiyo Danga batiang nyang bayadir gamawum lal Atiang ganyamu wanyir Jol gede kiliya kur Nyangong batang Bagai jol kuli gwina magwil Nyangong da kuru gwida piak Maum lala chiwe diak Ankin tingi mangadiyo Danga bat Anjamel kweng war Kumaura jikini winga Kwa tiaga wenang Kuriaga gwida meyaga Makwel jaya tianga gwida nyalo Hai mora majang Edoi kwenyon Uroi mora majang Edoi Nana belyanga tuni ngai ngai Karabagunu Belyanga tuni ngai ngai Kweliyak Nana belyanga tuni ngai ngai Karabagunu Belyanga tuni ngai ngai Kweliyak Nana belyanga tuni ngai ngai Karabagunu Belyanga tuni ngai ngai Atama bayadir gamawum lal Atiang nyagu wanyir Chol gede kiriya kur Nyangong batang Bagai jol kuli wina magwil Nyangong da kuru gwida piak Maum lala chiwe diak Ankin tingi mangadiyo Danga batiang nyang bayadir Kamawum lal Atiang nyagu wanyir Chol gede kiriya kur Nyangong batang Bagai jol kuli wina magwil Nyangong da kuru gwida piak Maum lala chiwe diak Ankin tingi mangadiyo Danga bat
Anjamel Queen War. Kumaura Jini Winga, Watiaga Venam, Yaga with a beada. Akwil Jayatanga with a yalo. I'm more of my young and boy Quenya. Uroy more of my young and do. Yana Belanga Tunanga, Carabagunu, Belanga Tunanga, Quilip, Yana Belanga Tunanga, Carabagunu, Belanga Tunanga, Quilip, Yana Belanga Tunanga, Carabagunu, Belanga Tunanga, Gaga Yarwa, Madun Bedia, Morian get Jato, Quachu, Matung Yaranum Donkey, Tulula Gaga Tumbur, Madun Bedia, Morian get Jato, Quachu, Matung Yaranum Donkey. Ayora lo we walk to Tabuting yen no man. I like it to the Burayan wa, Bako yet Bailum. I like it when I duck. I may know Magatong, my young atong you. Or may know Magatong, my young man, you will lag away. Oh, Matuya. By you a bitchano, long ato Jabijanga. Ban Maduli, Kumamba, hello. Benum Jali, Guanya, Taguma Buring. Madukuman Baralo. Benum Jali, Guanya, Taguma Buring. Madukuman Baralo. Benum Jali, Guanya, Taguma Buring. Madukuman Baralo. The Lana Gaga Yarwa. Madun Bedia, Morian get Jato, Quachu, Matung Yaranum Donkey. The Lula Gaga Tumbur, Madun Bedia, Morian get Jato, Quachu, Matung Yaranum Donkey. Ayora lo we walk to Tabuting yen no man. I like it to the Burayan wa, Bako yet Bailum. I like it when I duck. I may know Magatong, my young atong you. Or may know Magatong, my young man, you will lag away. Oh, Matuya. Baya you a bichano, long ato Jabijanga. Ban Maduli, Kumamba, hello. Benum Jali, Guanya, Tanguma Buring. Kumamba, hello. Benum Jali, Guanya, Tanguma Buring. Kumamba, hello. Benum Jali, Guanya, Tanguma Buring. Kumamba, hello. 1 year never could I do know nothing, Lord. You know, no one in them, Jerry, Robin. I do know nothing, Lord. You know, no one in them, Jerry, Robin. I do my dog, my queen, Alia, Kulacher, Tonaman. I do it about them, the little young and the lay Wabutoe kera kwada wabutere ding duglano Luana waktola yore ding Jamu tonto arara wangwan yado wakili Chawut kili wawalan kaya kili Ding arara wangwan yado wakili Chawut kili wawalan kaya kili Ding arara wangwan yado wakili Chawut kili wawalan kaya kili I do know nothing, Lord. You know, no one in young, then Jerry Robin. I do know nothing, Lord. You know, no one in young, then Jerry Robin. I do my dog, my queen, Alia, Kulacher, Tonaman. I do it about them, the little young, and the lay Robin. Wabutoe kera kwada wabutere ding duglano Luana waktola yore ding Jamu tonto arara wangwan yado wakili Chawut kili wawalan kaya kili Ding arara wangwan yado wakili Chawut kili wawalan kaya kili Ding arara wangwan yado wakili Chawut kili wawalan kaya kili Kanisa wita kalor pajam na baliw to kolong ay na dalit bulan yu mirat tinyut bay ka jiwer bu madelo
lengku banit long da nyari de kai de pyo no pa nyal ku pin ku kriye ben ti ne pinom ku nyal je ku pyoe lay gu ngom ga yin ku yin ye ko lo ku ne ta ki de ke banit ki man ta u ku ngor ku gelke ku maro mo ne ke wara kun waje bala ni ne ngom du waje pa ne do ye ne ba na chu ben ne ta ki de ke yin banit ki to no wo gugol ne yin ku butuk ne yin ki ne nyalinda ku yu ko ku ne rin go un kuwa ku jong ni la je amin nyali ke de we nyali ke an ben atiere da rin pir ke pe nyali je ga chule ga yin ku lai o ko che ku le de ku ta ki de kene kene ro ya kuno pa yi kuno pa yi te ben har wa ki ga dia ting ko er ku jeralan ka pirka ku go juba mangala ku ni mali ku jela ko liar ku boro te tawo kine kuy cakalur kuy cakamon jadi ngawun kuwa jong diraje protokol de ko dir ke patri du yuke jela ko iti umar ko ran ben ban kon community na wong community ate kuriu tebe jadi ngawun kuwa jong diraje kita dia air kia air kita tadi parur deng ya bun mana ada patri cuman tan wei kedungan yen Bible yen kabaraman wen beta nanong tai kinari bagwir ban ba coach cái tên các bạn quên kirwe dia nyaran dapat tweet các bạn palwil dari buun kuwa kujong ni rajet ngabu bay borom kebung de kolotai ro buat kiere cupik kajetin bung amyar boromon wek na bay boleh kue bạc phim thì bên giá cái chân đạp giá cái chân kia quần bay quần lịch yên cùng được con dài cái bên là ngọc anh em will cái dia của cái will cái aja mesti jual tiap daran, jual tiap daran, kue tiap dua yang. Ayi bayi boleh le, nebung tu kalau sairo, cukup kaya tin ayi boleh le. Naik aku ya liu, kaya tono wek le tiap. Ya tola yung, kuya dai, le koi bon. Kuni chowa dagam run na kirtawai kuni chowa dagam run na kirtawai ya wilka ya ani chol pol kele ke pa ni chol kolosai kuni men ka jel bible ke le wo ko wai pa ni chol ko tuit wo wajito piko watu na pingwa ki kadia na to ku pingwa ki kadia keri to woke ambrela da enan ko ke ga wati kadia ai ne batui ke ki ngor tu tin sai joy rot abuten bu go brom ne kol
cái pin của cái pin ai đừng có tùy cô yên cái ác ba đá kền yên cái ác ba đá kền khuyên cam bữa đó đã yên cái view ai ra luôn lên nãy cha cá liềuผู้ชายอาลิวพักทุยเที่ยวแล้วพักทุยติคนเลี้ยวทิ้งถ้าเลี้ยวทิ้งแค่อันนั้นจอวันละปีเนี่ยพักทุยเนี่ยเที่ยวนั่นนี่สิเที่ยวดูเที่ยวเนี่ยที่เลี้ยวยินทิ้งก็สี่พักทุยได้จบก็ได้ยินเรียนยินกี่จอนยินแค่จอนเพราะฉะนั้นให้อย่าไปแค่เอาไปได้ละด่าให้อย่าไปcái nào đó bây giờ cá liều khi chia liều như thế nào nên nhiều như nhà cái bình luôn cái chân luôn những cái ví dụ thì khuôn của về của bà có phù lưới kêu cái chia lưới các bà có phun của về để khuôn tối thêm những chia liều tinh còn chia liều tinh khi đâu thấy lưới lên anh là chiều là dùng người ta ăn đây là khói buồn cái điểm chỉ có bên này cool thì luôn thôi im tim được gì ta ăn tim cái là con gì á đi lại ăn cái con thì cái này anh liu ai cái thêm bao cái lùi người cái tiệm lùi nghe cái tiệm tối thêm ấy là đây của đây là yin cái đây là mua cái gì lên anh là chỗ là dùng là khói chủอาจารย์ไม่ได้คอยอาศัยกันเลยแค่ใจยินแต่เนี้ยบุกแค่ใจยินแต่มันตัวคอยยวนคอยปัสสุยก็ดีกว่าก็จะเจริญบุกก็ได้เดียคนละทีที่เจ้าเป็นอาจารย์ลุยถึงไปถึงได้ตัวนักที่ร้านนี้จะเก็บโชว์ละยุ่มนี้เที่ยวได้ไหนทีมาเด้ออายุกุลเวลน่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกันนี่เลยเจ้าก็เชี่ยก็จะเก่งมากนั่นเลยเจ้าเป็นก็จีก็จะมาก็จะจบรวยที่ใครนั่นเลยก็เป็นเกี่ยตัวก็ไอ้ด่าถ้าก็ไอ้ยวนอันนี้เป็นนั่นเลยเป็นอะไรที่เป็นยันปัสสุยที่ยกเลยมันจะนี่เราเองเรียนกับวุ้นกัวมันจะวันนี้ไปเจ็ดแต่แทนนั่นจะก็เป็นเรื่องในไบเบิลแต่นั่นเลยเจ้าไปยุ่งแต่ที่เราเรียนกับวุ้นกัวมันจะวันนี้ไปเจ็ดนี่ก็จะกันอะไรที่มันจุกเลยวัวละชวนน่าเราก็ชวนแต่อยู่หมดเลยผู้ได้านขึ้นอยู่เวลาผู้สิ่งลูกยัวเจ้ก็บ้าเป็นเอาไว้กับปานวันจะเลยก็ทิ้งเราก็ย้ำอีกก้าคนละโครนักโครคนแล้วก็ไปเอาเทมิรันใช้ยันผู้สาบัดมันดูไปอันนี้อาจน่าจะต้องมันที่นี่kain bunyi aja, dan aja kalau lucu ni aja tua kabin aja, kubutem macam gofur sekolah iran dan bukan icok, gofur dan juga urban, rana ni warakul, kurang atau warakul, gue juga luar amar panduan ni, nyin pun ni jeban, tapi naik kognisi ni kalau ini lepas anak buat tinggal lalu. Kudang gaji dan ciri kan luil, kuliah roh ciri nangga set kena lungkukan, kuban kuban, selatin kuban ni banyak orang pun cukai, kuban ban mui banjutin mui mana kau tu ibu banju, muka air kamu tu ni, kamu ke Bor County, kamu ke Jonglei State, kamu ke Junub Sudan, each you recognize with all your titles, kena betul ya. Gua lalu naik, abu jauh luai, keke banyak abu jauh, lalu nak beli untuk chairman, yang mau organizing committee, yang nak jauh tuan, Daniel Magonding, ini kau kan? Ribu abu jauh ni lagi. Kau di kuan mago, tuntayan gua, banyak apa? Banyak jadi. Banjir pun kampung orang, roti ya, macam apa mau? Anu jual
chú chốt vào có vào kéo của chú bé là bữa cơ là cái này ăn này thì nông nhá lấy với chú tao lo ngày vào con và chú bé tao lo ngày chơi cơ là bé tao vào kéo vui à aku tiếp tục cái bản nào vậy nhé của chỉ bé này thuộc đã bán có hóa cồn chụp lôi nó là này liều hóa cồn để cái nhớ cái web là nó có cái liều hóa cồn hóa chỉ bán có gì là chụp quán ini chair macam raya người chụp quán bên này bên cái cha tiền có hóa này liều cái tiền cái cồn là cái đó tại chứ áp bên nhất được cái áp bên cũng không có là cái này akar bằng nhau như vậy là lưỡi lao cũng là mày cái sao có vừa đáp phim thì mày ra đây họ cũng chứ mà nói đây cái nó có học ra được thì mày ra đây bán giảm thêm mình nhớ như vậy họ cũng chứ thế thì này và là thì nhớ tự nhiên là cái với chắc cái lùa program ấy của bên cho official ấy long vào chuan rồi cái cả con nhớ nhìn về lan thôi thì nó có chỉ còn là giảm long câu vào cái đường làm cái này của đu mất thầm mà cha này và nhớ program của nó rất cool anh ông cái chủ cái căn mình và để cho là làm với năm qua chủ yếu cả con luyện cái em bài thành cái mà nó lưu quay đẹp nó có chế chào vào cổ còn thủy là trên để đến chứ sao bà đi nào cho với cái thủy nuôi cho program mà em bài nó cái thời nằm cái cha to và cha hòa đối với chủ của con nhiều qua giảm cơ là chú to cái này chẳng có cho năng bay cho cuốn xịt cuốn ăn không bận nám mà dễ thời nằm để ta có bài coi theo quá cái là mắc cầm mà cha ra như này rồi trên cái em bài của bài duy là cơ là bên chú quanh nên là bu là có quan hoàn walk của bộ luật giam của ấy bài buru ton bekar balewe zaman biate yang orang kul wajib jual lagi macam apa orang gaya jual kul lah aku orang jam gan biate dia ini tu na kedua ya pun nanti komplain anak aku nuan rotun rồi jam là bé là còn có thể tạo vào chúng ta mà này là chi tiết một cái phone ra đó mình tiền của cái này rồi nhỉ tôi nói to nên cái ai về chế vào với máy còn và jam mà thế nên cả bên vào là tiền nó là chủ nhóm là cái phải là vào cái nào vậy có những cái chế vào cái gì ini keluru, lepas kayaknya buka jalan, buka jadak, kenapa sudah? Lalu, macam macam akor bunyi yang mereka mah, kan cukupnya orang kau leceh pasal. Macam di mana, macam di Bukit, mau macam, ini ke central office, ini ke macam dapur nampak. Nong có con bị có tí ra rồi mất cầm qua là về cái nó bánh kìa bóng mà chỉ là còn cái cầm lên cái mà trà có cái con này mà trà là đang deputy thế nên deputy chairperson mà trà là đang secretary general mà trà là đang là finance mà trà là đang là information cái thao có bây giờ mất cầm có tí gì cái là mà trà macam waktu itu anu aja kerja, karena tapi chairperson wah
they are the executive coordinator from Maktam Machari. The coffee are these are the quine. One co white. Maktam G. Chiran and Maktam Board. Maktam Juba. Machar, Baju, Yaloi, Ala, the coffee, look at the quine there. Now Machar Banam Council. The court is cock, the Vienna point by a top of China. I put a council, we must have began to play. A sugar play in the money. So the cooler Allah, something in the banner. The end Machar of Mutao Kurdi. A 10 constitution, but please a Cheloy. Although a gore at a being, but I can't pass. He can't pass to watch all Mulana. Who put out the Bulel on the bar? Samata. Here the union way. So much are country ala Buquan, the Loma, Yalik, Bugalang. Who I could see. You have a job. Along Matam, Macharagana. When Kaputabo. Nanora and Junyon. We're going to get by jam. Anang ran Junyon Rora, can I go with that? From the court. The man take it up. Put on a caloibo. Cock. Hingarin king. The manager. I thought. I had to have a loyala in Makanji. It said, the matter that you wear, the young together and lead it. So, can I tell you? Opposition level well program and a caller, a few little officially, Dominica Ben Wagadia. Come in what he got. And Maktam dia kena question kapan abang report, wakar baca alaman. Bukan ke finance, bujuk ke kurva lu oke. Agak ke detail. Lingkaran, bujuk ke bay, kumat ke lagi kerja. Bujuk ke luai, bukan gordo kibu beda. Kuyong macam dong bay. Akar ala kerja ala betul namanya. Ano mo jadong bagi ka na magkami. Hindi mo lang loy. Na chin ni jadong gabi ba tuyo ni anang ko ni cake. Kana ba tawa ni lako walutin. Wen aloy kabang bang ka ker. Ke ken jam. Kaga korban ni. Kaga ni dia. Wo secretariat. Aku harus ke keluarga dia, nalu betul loy, kamu ketan. Yang tengah lah aku ada berdiri serutang tin rawela lah, gua betul tapi. Kakak aku harus ketahui nyin kini. Gue perpisahan orang nunggu aku harus gaya pakai baik. Kedoi kan mana? Gua kena kawan tapi jika kena mutiak tu, gurin kuku ketahui lihat. Naya pun lebih kebalik apa je benar itu. Naya pun cipu bayi bui soren lili war kaca tuit kalau kaca tuit bui nyarin lili. Jangan kan jugorin gua kena udah bayi bui cal gua kena udah kena bayi. Kenapa banyak ya? Jangan cint kemo itu. Nato kamu lele kecil bayi. So kakak, kalau kerja kecil itu, nano orangnya kalau mau ayo ya, kayak kakek, yang kemat tapi kan, yang ala robot tu, gua ciri ada gua ubah kurna weh. Dia ada tu, nano orang yang kuru, kemecara gua jalan cor, makan deh. Gua dia gua tu, aku nama, betul tu kalah. Aku cita na, gua jaga lek, gua jaga lor, robot tu, dor. Nah, robot tu, gua berjama putih, jama putih lagi. Gua kabu yang banyak representative. So na ran tiap ini. Bukanya banyak bukanya ni. Nah, tiap kali bajuika aku hendak aku juga berjiam. Kodong aku rasa kena bulu ya. So na cilawan. Dekat cium cuma nak tamu aku lun. Kau taruh balon nyakul.
Alo Google. Kayaknya tuh banyak di Arbor. Jadi kau kan Imam Adior ini nangin pajang. Ayen atianya lingsi. Kita omnya red kan ya ani jual sarah di aku. Jangan berbatu ilmu ada nih ya kul. Ajan piola yu. Banyak jujur. Kau ya dia atianya lingsi. Banyak jujur tapi apa ya cu. Ringa bandit. Enak aja banjuan mujib cu dia ada aja tas. Enak ya ilmu wajah dan wajah kabungin. Ringa bandit. Waktu aku ada tiang kau wajah kota Madinah. Ada bawa nak aku maku jalan aku itu patu hilang kilo aku dekul. Enak ya waktu tiang kau wajah kota Madinah ketemu wajahku ya lo borbu kaporan ni. Ringa bandit. Acan kaju jaya loy pan bor. Kukai ni buku Madinah ada. Warga yang cara bayar nak kaju ni kaya agak berloy. Kaya kabur. Nah yang mantio si bayi bermerten. Kabur bayi ni tahu penyakit. Kaju jaya loy ke. Kukai kabur. Si kaju loy ke Madinah. Ringa bandit. So nanti kuannya aku ni ni macam cara yun. Cái mua cũng truy được quá năm thế nhiều là nó bắt em yêu phong để chết ghê cũng phải chụp búa lại và lấy hoa cái mai chứ em cái bên đi có mà quỳ của dia đâu cũng của dia là dia dia đang mà quỳ bên đây nhà đi cái này yêu mà đi nào à cũng làm để nó quan trọng em làm nào là đây chứ cái là nếu ta bu tiền ta bu lá bu tháo hứa thì vào cái là nó là một tay của Ringa bandit. Naya kuli jangan macam ayun tios. Ada ibu boy, wali ada ibu pom dua nak berlebih, jangan jangan lagi Papua. Ayana loy sih, aku lah loy ringa bandit. Dah tiada keluar. Wajib nyudajan. Ena ayana tribu jam sini ayu tu kucina tu kuat tu yang tim kita naya awal jual. Ringa bandit. Ena tahu tu orang ini ada yang apa payah. Kunu aja kucing kan, proses itu. Naya yang orang juga orang lukas. Aku pergi bandar dia. Kucing buat kerja jangan kita berjalan. Ena ayah jangan. Kucing baru mirasa kerja dia. Kaji baru ni aku ringa bandit. Ya saya dundai. Ayah tahu. Runa lagu wato kaki kau ni lagi kita layar runa yang nama layar nak kon. Kau cuma mau jalan tinggal dekat layar ni. Anak kita jalan ni mana? Dah mau ni je. Nak cin mau ni je macam mana? Kau tahu ni pengen tu ni. Kita pernah jago layar nak kita mana papui. Kau muni. Kau ni kau muni. Baru kita tiada tahu hari kita dua lagi tiada lagi orang kau ni mumi. Mau jatuh. Ringa bandit. So ante dah mana saja. Wajah kelai dia ada papui. Wajah kelai lu ada papui. Ni yang kau lu kau ada latuan. Lu baik sebetul. Baik bukan can baik. Lek ay lu ni. Ika awak mana ngamor. Kau kaya pun wajah kaya kau kau lah. Ringa bandit. So wajah kelai kirim dia juga tu bandit dah. Umat yang dah ada. Macam ni, bukan lah. So ini dia lah mana? Guru raja itu adalah ya, atau kan aku merugi. Nama aku adalah ya, tu kan ke bahasa macam. Walaupun kau ucapan mana mana kan je bagus ujian macam protokol macam gongkong. Tu je pun macam mod. Nak kita mana ni siapa? Jalur apa protokol atau ada? Ini apa ni? Ada jauh jaga mod ni, apa tu itu kau ni kau nak kau. Kena cek kejaret. Umacara unicorn. Mudir kerwa dia.
nebele juba kujala ma dinga dene manere bor tuwa mani ringa bani ani jamala in machar in chalor ringa matyang ani jamala ke ba konwel aya kuma tayati ay chol gil bay ataya twen ko cha pinga ne ala ko county ya la paranya mol amola yak yuni ñoo kwe madin panchol ram madin jarat aron kol tio wa ga do no madin matar ko je to wara ko ke dubai ale ki ba ale bo mane kian ke kwe anga riere par patrito bai kujara wo dia ko waru ti patrito bai mane to ina merga to juba kujara nemele ke bai a cheng ko ida ke kai ko riya ale jamala pada pet ke pada patrit rin ke ayer amlo e patrit wanam to jana le mane are jigale ko ke to patrit ke ka dir jui Nereki, nereki apa ini? Yang mana ni? Orang tahu apa jadi? Ada zaman lah. Kau ini siapa? Kecuali ini pasrin tiban, mana misal tiban, mana kol. Jalan macam orang aku masuk tiban. Ada zaman kecuali ini, sekali jualan apa ya? Tu kalau lawan je no ben, kuali. Kecil mai mat. Orang cakap piu rakyat jod. Wato bai ni na uriai. Kali juga jalan dak, kau aje kalau. Kau ini cari. Ani zaman wajib kau error. Pujar pun, aku je nyir pun apa tu istilah jangan kau. Sila balik kena. Jam jabu kun. Baiceng, anak ko kedukaan to, kalau ko wanto waktu kepala pasui, anak itu kau dia kan? Eror ni kau juga jam kamu baik, jauh baik, dalam ada kau ni jam web, lagu baik, kira baik, atau pasui ini, winter kau kau jual yang rioj, kuman kau rioj, wajib rioj, ini, ayah aja rioj wong. Ada jamban batu itu jenisnya leh, bukan cikgu. Kau cikgu mana ini wajib nakal, akal jual, mana ikan pun. Atau beruang, kerja cuman, ya cikguan juga dia ada di majin, ada di juga. Ada jawi macam, macam dia kuan kalau orang aku madu. Ini korang dah bala nang sabar yom matiang. Matiang orang inur. Kual dia lah iler waket. Kau tidak tahu. Macam dah. Kerja yang kau, akan jadi. Pukul aja, panagri aja, boleh aja. Kerja ni je, macam sebaik. Mana macam tu, apa dia jalan gol. Kerja ni je, kan ni sah, kan aja jadi. Nikmat ni. Ada jawalan, ini patut. Kecuali ya, ya. Kucing baik tu deh. Kuih bela baik, kabar sih. Macam ada ni jadi cikgu ke, kucing orang. Orang wow ini awan ni berapa anuan mau welcome. Amin. Ajaran lo belum
Ayan Chevron manager kita kumur. Ayan channel ini anda jam Rabun. Rutong lagi ngorwil chilwil. Ini le nyala ya ni pada dia buat konajo. Ajan rana muci alu bae ji dia terus nama le mana ni. So baik pun jalur jadi Yên cái nhìn là thôi còn trên nó thôi bởi nó có tiền cho lôi rồi nên cái qua mát thì nó liền ấy qua bánh của đi lên và đi lô trên đây thế nhiên quá bài em chỉ phải chạm ở đây cái nhìn bây cái nhìn cái điện bây cái chả nhìn và cái đá và lên nhìn là có bắt thí nó thì bắt thí cái thùng này chỉ là cho người lên mà để cả phải à liu nó wo thế chỉ có coi chỉ ai à coi cho ta xem mà này là nữa thế bây giờ nữa vào cuối để nữa cái chuyện mình cái xe cái section này thế có vào cuối là cái in bên mà bật dùng một chuyện đôi mà nó bắt theo mình một thế có ngày giờ cái gì đấy bữa cuối xe cái đấy của bật cái của ngàn cái đấy ôi bật pin đó nếu chúng bây giờ của cái là dùng mình mà là cái section là phải nguyên được đây nhưng mà chỉ nói chuyện mà gì nữa à bây giờ nó chỉ bây giờ cái đuôi cái giờ là với chụp cái lim anh này buổi chiều mấy cọc nãy cái gai nó núp bên gai à bên qua chỉ cái này là có gì thì chả chỉ cái này chả mà cái gai chỉ cái bài chỉ rồi chỉ làm một cái mà chỉ cái bên nó lên đến cái nó lên cái lên đã à cũng chỉ bao bao security Aku awak dengar dalam ada bukan. Kira awak yang bagi nak ada badan kalau pun banjir, yang awak mahu pergi bulan no, di bawah dia ada awak. Kau nak lagi ke di kawan dulu. Oh, macam mana awak mahu pergi bukan kamu no, kelar pan, macam ni kelar. Naya lah dia dia macam ni. Kira lagi. Kawan jangan dulu lagi dengar tu. Kawaja ke luar, ke dengar dulu ni ke dulu, jadi kawaja yang dulu. Betul. Rupanya, naja kon ke pihak badan tu. Yen bayar muko, tidak dilting. Kalau kongo, ni water. Naja yang apa ni water tu, ni mesti. Lepas tu jangan ni mana, lagi ni water macam yang apa ni bor lah. Anh chị, bên em có tiền thì mình cho muốn trẻ. Yên nào dù anh ông bố là thì mình trẻ hòa cha nó tiền. Ran chiều bố hòa anh cái tiền. Có vấn đề gì nhiều lại mình hòa một tiền, mình nói chuyện bố thì hiện lưới là càng là phải gì nữa. Anh kiếm tiền qua này cả. Nghe nói gì? Cái nhà ra đến bẩn lưới. Thế thì chùa bên con nhé. Nãy ngay tiếng cái trò này cho nó mà chuyện con vía là cảm ơn ông bị chơi à để người có tiền mà cái nào đấy cái kia đây là bà bên cái bà có tiền có quần và mà để bổ thao thì lôi mình để kia trong bàn và có cái tiền phản ạ mà nay là bánh phản ạ cái này là tiền tê khổ cái bề dưới của nó theo chí cái này cái gì để cái gì rồi đi ấy cả cái nhà nó là chế bộ chế mà nó giờ dài cho rồi Kurawa culik, nala tuing, kita lalu kau jamu kita ki, kau pun batik. Situing, nhìn có kuliar, urumbek, acu ke marmangala, wil kora baga koi ko mangala, ubi keluil, tan cumi aja ten, ranwan, kacau mariar pancul wir. Imar ya buto, kei beban. Kuna kambi dorot, eko aga ni mule. Kuko albora dornya ni lebu. Bijala gora belagi Kenya ka barala Lake Victoria. Woi juga mioi. Ko aga ciban chol naga to jaga ko ke dia. Atau koma chairman ke kum pabri nu mule ato, woi ko anu purato. Kukuru ko purato. Kuke ka jalur tuan majangga, orang banyak bajar mar, wajah keticin.
Ala nyilun ba ala ka ba ala ka na jam ban ban. Rengun wa bu jang di la je. Dekat lemot. Rengun wa bu jang di la je. Ran ko ni ka dia. Riêng giá các bạn này trả tiền tiền rồi, anh chọn mà ra bàn chú đi, anh ngồi tôi hít, quá là còn cái co bên này chứ, cái giờ là mà điện, anh cả tao anh mang ra là, nghĩ ra lấy, và điện tôi coi chứ giờ, và tiếng mà sửa, cái lời cuối nữa, cái chia ba đây là gì, ba đây là gì? Vì cái cá đi thì bên khi nó lọc quá quay cái cạn rồi nó lọc quá đá chia kìa mà những bên mà trả đến dòng lỗ với dòng vẫn gặp mà tiền mà cái là có được tím thì có tùy ông quá kèn này chỉ cái chuyện rồi là tụi mà chỉ chơi quá kèn cái gì à cho cái gì cá lô đi nên cái chẳng có rùm bếp trồng rùm bếp thôi đấy phải chi chuyên khuyên có rùm bếp phải chi chuyên nên cái trong của liền cái gì có cái măng là tiêu gu ná lệ chuồn con nhá thì nhá cái tròn rồi có thủy tôi thiêu thì cái ngoài tiêu gu nông như bên nông con mà thèm và ná cho bến ca mà cái chập phím để cứ muốn gì cái ngoài này là chỉnh cái qua má thì cái này thế chúng ta xả lá chín là nông xả lá chín cái thế cái này đi phải chia đi cả đó để có gì có thứ cho kiếm gì chứ cái này cái chia thế thì là để nhớ cái ấy thèm nhớ cái chia thôi chịu và cái bây giờ này đi cái này chia bệnh viện có cái món đó là ai bài phản chi qua liền nó có tùy thôi đi ai vậy còn ai cho bớt mình cái đi ăn đùa quá đi thì đi mới nhìn cái gì các bạn nói có bè听nhiều quá chứ à quá đầu cái ngoài quá chi quả cái nào quá chi quả cái nó chứ ăn ngoài đi ai ăn cái này à còn nào nó bài duyên nhỉ một đứa bài là cái lều không ở trên cái chú má có tùy rồi cho vậy nhân thế mua mình không hóa ra cái mùng gì mà cũng chưa bao nhiêu thứ người thì cái đó mua mình không cứ cho ta là chỉ mấy áo mua thì cái này lấy là nắm là thì luôn cái bài đó này nhân cái cho cái đó một cái chiếc làm gì để cho cái đó và này chú nói thì cái chiếc bài ấy hoàn cũng có cái mùng gì cũng kéo ông đùa đấy à ông đùa này như vậy ấy đi ông không mà cái này đùa đấy ai mà chỉ nghe đi ông không mà cái này đùa đấy mà này ông đùa đi chặt cái trên cầu đều ấy cái các bạn già luôn vậy à mà cái gì còn cái gì cái nước chắc không cần nước chắc có đùi gì bao giờ như vậy long security cái gì của na kiếm mà cô ấy bảo phí người ta cầm đi về cái rồi có bảo phí giá gì được phim cái gì là gì cái được phim cái gì mấy con này chưa có thói quen nhỉ còn chỗ đó có mai còn là nhiều người ai có đây thì có phí và là cái có phí đó có phí cho đi được vậy mà muốn mua cái gì đó là cái chua nào đó cái bài với tiền lì mà đây qua đây cái liều cái phím quá chi phí chủ cho nhỏ mà nếu uống đi thấy ăn đi mà nếu uống như là nhiều mà nếu nhà gì mới của về ăn đi mà nhà gì của về ăn nhiều anh nhà đây thì muốn vào trong như này Yen kiri mana bacawan, kiri mana jaga mana ada pada jakul. Ini jualan lo bayar bagai ini bukan longi jatuh ke zaman dulu ke cara nom. Jualan lagi orang kian mah. So nanti jam 2 minit dia angker dulu mah. Biawan minit. Saya jak, cuma kau angker.
ne tui wari na la ka ban kur ke tu ke rang wa pe la pin ra na lu yen thoi bra ju ban kur ju in go in go chol ban gira bu ban e ka ma wo din na go ba ka beli man ne jalan nyan ke ku chien go ba ku chien ma la ka Quran la ke giri Bible wa ra na giri jaro na na yum lu ji ba be lo ka yum den go ta ba ni na tem ba te ro go la wa le ka tere na go tere mana ki go jalo ben de go go me de jalo te be don ke de so ni ra ka go me lu ga ru ga ja ton ben ni ba ni koi ka jan ni ba tu ite wo ja ka lo wo ja ko mo wo de ba ni ar bi ni ar ti chan ju bai ni wa ba ba tu wo de ku lo wo de bi da ben ni ko da ja mu bi ba da ni a ko so yi ba wa ja ni ku lo na bi da ben wo ba ba tu ni a ko je ne ju bu wa ja wo bi ko ni wa le ki nong bo nong ma cha so yi ju lo ku ju ni a bu ba na ni ga ku nong ba ti de tu wa ba ba tu Sudah komen, udah kemot. Cukup yang macam kau ini mili tahu apa ini? Nama orang luar sih kita enggak ke. Kau luar deh, kau luar aku lah. Waktu deh, kau je kau bawa. So udah kemot, udah kalau udah kau ini pun jangan bawa bahan baku. Kau ni yang bawa. Amen. Jangan pun mama dia hanya bawa tu. Kau ini, because nanti saya bawa. Nanti tu dia juga bawa bahan baku. Mungkin mama dia. So ini semua ini pulau jangan kau bawa ya. So jauh lebih pak, gua jangan mau tu jauh we. Nama kau je tu. Ada bye dan patu. Nabi ni kau ke jual ke mana? Kau nyinga mana jual? Ayo jual le aja macam ni lah. Ada kami aja macam kau ni. Kau guru kau ni jual. Chăm mơ cái bàn bắt tùy thì bàn bàn đến ngoài cho bậc cao năm của đoàn gì đến nó bình mơ cái bàn là có phải bình không để giáo quên nó ngay đi cùng nghe thì sao mà nói chọn cái bàn bán giảm cái chairman bắt tùy để như bàn chàng bánh cái toàn ini là cho con mày, cái gì nụ vi này cho con mày, tự nhiên gì là gì, để cho tiền nó nghĩ và cho tiền ngày cho tiền, kia là cả cái việc, nói thế à, anh chỉ nghe tiền, thế là cái này bay vào tùy, thế này là nó cái gì tâm để xem. Kalau ia tu mereka itu manyun, ayat tu manyun tu orang kurangnya lah nak apa kan deh, mana jual sangkan dan kurang apa leu bayar. Ani orang kurangnya lor, kerja tu mendunanya jauh, pilih kalau tu, kekai tu kalau tu kalau tu nak kerja setting, betul. Ku jalan runa jalan kau jam, alat tangkap buarbannya, ini berbamam, Quran ku lui, ini makar, tangkap buarbannya kerja karang ada tak cinta yang pun bekal tak, pernah lo kayu kerja anak kecil membunguloi, ini lakin, wai patui, kau dah lakin kau tu, saya akar kecil tu. Kalau kau ayat sultan, awak kata, awak berapa? Ini bicara bina, jangan nanti cuci tahu ekor ni aku kebuya lagi, bayi nang kopai apa kau sultan, sekau kaya. Nanti cerita kau bayi no, ibu sultan, abis jual kuda bayi, kecu bayi tu. Kubayar lagi jual kau. Ini tuan baik. Bisa kan ini ya, kan dapat suil kan. Dari roh lama dua itu. Baik aku jago kau orang luar ini lu, tapi enggak ini.
còn có cả lò duy có cả lò của chị duy cái bầy mua lâu cái nhà luôn còn chàng có cái nào phim như cho nó vì về được về nào có như vậy đó thôi cái ông ấy đó là nó đuổi đi nên phụ phụ của nằm kêu về đi nó phát ra rồi và yến tiền của đuổi đuổi trên cái hoặc là đá cái liên quan nó đây bây giờ đuổi nhỉ cái nhỉ này về chỉ bây giờ cái liên quan cái rồi gần ayo trong rồi mà đấy trong cái gạo trong cái rồi cái chỉ bây giờ tùy rồi còn ai trong rồi cái chỉ phụ phụ rồi cái rồi cái còn ai mà chạy lại cái này rồi trong cái gạo nani insin ke kusin kadel kuna lola ka chima chara iman lola ukur kual jakang manye ga jithire wetu tangara ye na lola wetu wer to ku ban to war ye na pa to punika kana lola ka pa to punika nyona tadi ke bai banyak orang bawa abai bawa biwa tu, dan banyak yang taman. Nah, lalu orang mana ini bawa berium ya bawa. Bayin bawa tu kita kerja ber, kulelen kerja dia kan baik. Lom kerja loy, nana kerja ini. Eko yang angkat di luar, kan kerja kan sih jadi apa men? Kan lu kerja lagi kuat. Saya kiri pio, saya dah jadi pio lagi ya belum berjaya. Bapak ada nangbar nyaji, nang kerja apa? Pur baca banyak kerja. Kerja selesai. Saya langsung kan. Halo, sudah lepas tu. Với tôi thấy nó bắt thủy trên nó làm đây nhiều quá nên là làm ăn được cái quá cái là gì giang cái tát thì giang được là khí là anh vô ta để đây quay quay nên cái chẳng là lá dài cái ta để đây cho nó ra kiến mà chắc là gạt của mình chỉ mà chắc là gạt nó có thể thướng được cứ rồi để mà chắc là ra cái halo là warga berke telepon bana kiete maza nangen ma jagal ya ba do pa jada yo ma dina ke jara loy ko loy de ya kon ni gutaka gutba bai bai ni ke je la ko ri ke wa ko bana ke ga jar bi ni belum bu ku ke jetul hiện nay có phải là kia cái cả bài lối cái nào tiền gọi về còn tôi áp quen rồi anh giảm một số cái rồi nó đuổi thứ gì nó có được nhận lối gì em về đuổi nữa anh là bán lòng là rồi tùy ta phải này kia với tùy cái bắt tùy ta phải này kia anh giảm rồi Phật thủy cái anh cái trên nó tè thật vì cũng cái giá tè phi cho liều bởi vì khi nên coi luôn cái bài giá bên một rồi cái này để lối bài kia chiêm cười coi nguyên thác phi cái bài đi không mình nghĩ nó với cái này là cái chân nó liệt để liam nó cái rồi thì quyền cái thế ngặt tính cái thế này thì tính với riêng không Arya kan itu agak ngah ke biar lo jalan tuan ke kiri apa na? Ayana lo lah, weh. Aku cara biar sih. Kau lah biar jai kan kau eh. Juga yang ngaji biar ya, tu kalau panbor, tu kalau jawab. Enak kau ni Uganda, kau ni sendiri. Kau Uganda kau ni.
Acara baik keluar ke kaya ke kul ke kawai, lalu ke kawai. Kapuan baik, lupa macam kau kepana kira. Kepana, jangan kau mari baik. Acara luar kecil, ini orang baik baik. Acara yang nyain jam dua kira morgo. Mana weli kira aku baik, baik kira aku bayar. Weli agak kira. Wah, malga weru ti, senai jangan wejian. Kian wejian. Wejian anak wer kibanya dialuin, na wer kibanya dialuin, ini lah macam sini tu, kucimat kili. Kian kenal wejian. Khi mà chỉ cho những men điều để tập cái này, cái này chuột rồi bài mình run đấy là bao nhiêu chuột, còn ai chỉ bảo lạc vi, bài có khui cái gọi cho ruồi, thế rồi chắc chắn là bài là cái cả lại ai mai em cái mồi cho chuột rồi em có cả lại ở đây rồi, cái cả lại ở mồi chứ, bài Iran rồi bài, chắc bài anh nghe ngon liu. Kuyen nana ko ana rari ram kan wenda wenda ka dungro na chari aku nana rari ki ram ga wenda induro moye acharum en ga ibe nang leran ki ti ga pol ga moy ga na tik san impe na e pol ga na ko chi tiat na ya ga cham to ko e pol to ba weru we ga nãy chăm người quen luôn cái cặp trai này mà chú, nãy chăm người quen luôn, em ngã cái chuyện gì cũng chuyện quen luôn, em bé là người quen, em coi chứ mà thấy cái nó miêu, cái gì nào cái gì, nãy bên đâu, thì in bên rồi ông nào. In bedriom na malo ba una ba ya la to bene kai tuwe rude ba gyar re ke un ba ya lo lui ya ura ba na kana kor ba pio ji man jena pio amade lo ba una ba man ba ka ba pio ma ba rio ji un ani ko ai da ri ni ji ber alo ko diu ana da ni na pin các bạn thấy trên mua là khai cái khai, lo đặt cuốn ra cái chợ khai, để trên mua là chui cuốn nghe là cuốn là khai cho bỏ khỏi, vậy thì đã là nó mới, này là sao vậy? Lo là du lịch đi chơi, nhưng nó mà là đi hara du lịch này, còn những lo là còn đây chơi rồi giờ là chỉ mà giờ là còn đi của biết phòng có vấn đề. Nãy giờเราคุยเยอะๆอยู่จริงๆเราไม่ใช่แต่เราอยู่กูก็จะทิ้งมาคุ้มฟิชน์กินอะไรเราก็เลยก็อู้อะไรเนี่ยกูเลยนะยังเลยว่าเราบอกว่าให้มามาแล้วเป็นอยู่คนมาเดี๋ยววิ่งไปที่ไอ้นี่มาเราคุ้มไปเฮ้ยกูรู้ที่อะไรนี่ช่วยเลยจำอะไรก็จะจำอะไรcái lối cái con một cái lối số cái chuyện bây giờ nhìn nhỏ một về cái man phát sinh từ pan USA còn biết phiêu của cha lối cái chiêu cái luôn pan phát sinh cha quanh bây giờ đưa còn gần mấy sự gần người cha con cha giảm năm ban lớn có bây giờ nhìn nhỏ rồi ra mười年cái man phát sinh to talk about Pan America, Pan USA, one way. Kulong one way, our condition. Because to walk it. So na good one, cha no walk. To walk your way, to one way. So they know that. It can book now the little chess. So don't cha lawyer don't get. Because all of the you turn to you or turn to you or turn to you to the young jump to walk. But not around
ini cha quay của cái có thể có cái cái bên chơi cha từ bên nó còn rồi cái nào bia ra cho nó quên trả lối chơi ăn bữa rồi có là anh chơi cái đó cầm ăn rồi là cha nó đi chùa bên đây cái là tôi cái ran chơi tôi bắt du cái đấy cái chỗ cái car của mình cuma chịu bên đồn quanh với cái bên quanh cái gì jalur dong cái chọn rồi because I will run ben edit ay gam man ya chil di na achu gam ben wache wa ben ipane wache pane so what did you gam kurani chere to so na cha ben cha kwan ko ko bloy chi gam di kar ba ya pane wadia kan ba lu we ni ke win ka be la twen win ka be nyo ko nong we kwin kwang we ma cha lar twen cái là bà lùi bên yên xin là cái chó lùi chẳng bà lùi bên đấy luôn đến cái tuyền cái trên này trên bên quanh cái bên yên của lùi áo với cả bên lùi chẳng có bên một điểm là bà tiếng của bên lùi ăn sạch chẳng lùi lá thì có lùi nó xỉn cái là bảo với trên má nó tiếc lùi cần bên yên những cái bên này lùi lá thì có lùi cái bên đó xỉn ở trên này thôi những cái lùi lá cả trên so yang kita tuan terus orang kawan ko macam sultan kita Mumbai ya orang itu tu nampak waktu luar wek for long time with Malanji orang luar wek aku kaya orang luar wek mana senang lagi ni so orang itu nojak lor ku waktu ni ada macam luar wek ku luar wek dia support dia nak project benang project buatnya tu luar, benang goal, itu luar itu na, berian dan kubetul kita, kuna you kita luar itu goal, yang tahu mana you kita soyong you kau luar, so kita nak share luar tu, yang kau benang jatuh tu, benang goal, buatnya buat tu, man nalar kita security, kita nalar security, belum ada security, what is the goal there, goal there yang cô bực bội cái số các cái cái ruồi của nó sáng cái gì á, cái chiên cô cái ruồi cái đó ruồi sẽ rộp thì nó có trong phần này, nhưng mà trong quá thì quá trong khu vực nó US, Canada, Australia có bị bao mua, để pro có USA có Canada, cô ruồi bên để trong long cái leadership, so cuma này chỉ cái depan cô chọn bên purposely USA kalau aku jual community ada kemacam di community team kekur kau ke kuna juga kecil kebun jana yang lebih kecil pada bentuk si yang ipat si kau di loy panpor anak si kau di loy tu kena kaki wall losing panaya kebuban ke short term cuma ke security ka ikan lela when kau tu nanti kau dia ada di security loy yang macam loy kubu aja pun, so ya luar kau kerja nyuruh ke cilo ke kau terbayar nanti kubu kerja support, karena yang kan security, bagaimana kau US, bagaimana kau Canada, bagaimana kau Australia, macam kerja loy, tu kau jalan tak, banaja kedua kau kena yang terus, so kena yang kayu kau baluai, ya cuma kerja ke sini tu mana ke kubu jiwa kadai. Kita ni dah kalau orang, pada ini ngapain lalu? Saya betul orang camping macam, kucing kota sih, maka ciluan. Ya, dia berojang itu. Kita cilu. Jadi bapak benang kota, bukan ni kota atau macam. Ku juga jalan luar ke. Benang ke bandar ada kemajuan water, kurang water, macam water tu. Jadi kau kita ni rumah cilo, ayu ke kota aku jampu ke, kita ke luar, ya walau drone tahun ni aku drone kan aku cirani, control, aku cirani, cipik kena tu apa aja, cinggu kuih, banat kau kau cakap kena kau, mana nak tinggal luar kau di itu tu mati, aku angkat, uang itu tu nuai tabap.
Yikruti đấy. So cái này cha lúc mà gai nó về và đấy là chiếc phiêu bút về núi phan đến cái luôn. Thì because cha đi rồi cái ông ra luôn là bao lâu cô ra nó về rồi. So cái này cha lúc mà gai về bắt đấy cái là chiếc phiêu bút mà thâu thâu nó bò quyến chỉ lùi quyến chỉ phun quyến chỉ lùi ta chứ quyến chỉ là chơi cái thân này tối không. Nhưng mà qua luôn nó chiều luôn của chiều đủ để ăn uống này chỉ chiều cho tiền với chỗ thêm tóc này những cái hoa đó to này chỉ là nói nữa tiền với chỗ nói tôi ra đấy rồi thôi là cái tiền thì tôi cứ vì con nào nó plan đấy cứ chụp plan đấy cái lui cái lor plan đi này kiếm đi lui cái lor xí tôi có lui là cái chơi lui rồi nó cái gì mà cái gì đó ada rejot mana upana mereka nah jaga kalau orang lon cinta kan kucing ni mungkin yang itu tu lot lon naya lon bayar lon ini pina ni mungkin ni lot tu siapa no wajib tu sih kau ni sewa betul orang kiri aja tu orang ada lui bukan tu damping because jangan ada jual agak tu beri agak mau pakai perubahan mereka kai pun mereka lakukan itu agen untuk kamu mereka ladis kalau mungkin buka pura muka so yang waru yang nyutin yang wak so kita kena thank you mata sih ya kaca berbeda berutin ya kakak kayan kejam ini wedia ubaya kedawanya to kayin ya baik yiru baik to kayin ke baik yiru baya guna mancan bani batu yinja tawin an bijala free ambanam jaita naja kata raben kiri guna tawin wel ke kiri dia ko batu yin ka jaloi jaloi ke batu yin ka jaloi và có một bài nuôi cái bài là bạn là có gọi cho nó chưa nuôi bài đúng là interest để cái những cái yêu thích đúng là interest cái những cái yêu thích cho cái bài cái bạn là đúng nuôi này phiền là như là quý nhà cháu là gió là đồ của cái mai gắng cái gì luôn ấy mà lắm tay mà bè cố như thế này thì bè cố dám cố ra để thì là bao nhiêu và ấy quế đi à quế luôn à có bút bài luôn quế có hoàn chỉ là phụ bài quế chả cái lê chả đi như cuốn này chỉ cho cái bè nó mà nhá cái bè nó cũng lo mấy cái dùng đàn cái con rèo cái gì bị chết là đùa bay yêu của loài cha mình nhìn riêng của à chỉ một bè à cái này và cái nó bài là quế là có bút bài cái tiền máu của cái bài bên luôn chả có mà xài riêng cái gì cái là phụ của đấy phải chứ cái nào cũng quên đi phải bài ấy là cả quý có gì nào đi học bài cứ là nói tí cả mà cái thiếu mà là nó kiếm một anh về quá chứ bây giờ mà khai viên gì cái giúp bài như cái gì mà khai viên cái đồ cho anh để đi cái chi như thế cho anh để đi cái chi như thế nói đi cho anh để đi cũng để giá nhiều phổ bút các bạn biết rồi chỉ các bạn nói chín lúc đi coi cái này phía tiền cũng phải trả cái nhìn về thế là phù hợp của anh cái tiền đền được cái lối quế đi ăn có bắt tôi gì thế à là nhớ cho mày rồi mày cho đi vậy để chỉ dám cái này nó cuốn mà anh chỉ về của người là còn bị điar cuốn của bị uniform cuốn bị lớn gì tiếng cái nó mà nào đi rồi ấy là người còn bị uniform cuốn ở còn bị lớn gì nào mà về nó lớn gì ấy chả lớn mà bây giờ riêng cái bánh buku sakta biar ke dia ke ro dia ke dia buka mati buku dia loi ku ben uniform ben la lonchin ka ma ni na nan tin ja din be ka ba jan he no ba na min ko san ke la pe ke ne e ki ra loi ke ne e ba me dia e wa sala tin ko ana ke mi dia no ka ja complain ni ngin na e nang dia ako ba tin Madina ai pia ke no kai ke dia ka bach e pia ke na chi nyol ko pia ke ni tajir kura lui maktabi ke kai ko ko Medina kura of the people ai ke lo kan Medina ai Medina ka ban
banya Madina ke ban Madina ko amu kuna kenu ngu ko Madina no ani ne re jadi ke cha ke kiu mani chi bai ben che lo cha no ma ai chan ra no ba ke no mi er na che ne er ke ba pi ku ba kwan ke kai wo ne ke kai da che yu ke in si ne ke yu ti kai ke ka ke ro pa ke ne ako bi we nyin ti na ya man ti ye ne ni ya ke yu ke to su ku ne cái ya cái đom chuyện ya cái loạt thì yêu là racing quay là turba yi cái loạt cái gì thì cả asana chứ mà cái bé bé tiếng tổ mang ngồi cứ nào mình cái thier cái ám suri ada tiệt tan cái gì còn đi nó và cái này ai tiệt asan bác cái này bưng bác mày jam đuôi cái bạn lẽ là nằm bên này những chàng lẽ bên nhà sàn chả bé em bữa trai nhưng mà nói chàng bà bé bà coi của bà cái đón chuyện bà cái bé là truyền của lẽ tin coi của là truyền nó còn bé của lối với cái anh làm mẹ của cái lối cho nó mà chỉ cứ còn riêng cái gì rồi po sẽ chán bà là thình thế bên này cái sắc ta đủ bây là bà bên này cái bà người nó theo nó đi một con cái chân đuổi ai em piat ai sang bút coi biết cái trò bà á trò cái gì của lối với nó coi cái nào cái bà mar cái này quay chia cái cỏ ra cùng nó mày qua cái cỏ quay bắt tùy tại cái tiếng hòa cái đi thì cả ní là jam này ai chỉ bắt tùy thôi thì uống ăn khi em bắt tùy thôi thì nè cái gì bên mà trả lại hết quá tụi bình thường quá này gì cái ní Emmanuel uống ăn chỗ quá bình thường aka baramia we ana kai yitain ko war bang kanisa kai ne ma char community ya ci kurbula don kike kede community ci kurbula don kike kede bang kanisa cha loi ci piat ci rai ke ci cho kai to ya kuman kin ben ba ni ci e jala butai menang ko ke nang interest de no por ki wa ji ti ke ti matunda e chom ku matunda kini tim yu tim bela nya pa man tioge ni ra choi tim bi matunda bi yis jura tunya e baranya kanisa e jira longa yin ya krisano ku jura nya e politi de kanisa e because ka ji ti man Emmanuel ka kanisa ai tai ko lakini chinki ke benyar ware chinki yine chati ne free kumane ka ne patuyi aya lele nyai ran politi de kanisa iwaji kureke ti ben patuyi weja kale ana ne chola cholu ngarju koyuch aku yirincha ata mutu ne mane shaba me mane ranga ni jarin kero ni kana chonya kaya kwani kana ben cái riêng như cái anh bắt tùy thế này, anh ấy để đi pha này cho em mà quay, anh ấy cho lại nhưng mà dùng bill, cứ trả tiền bà long coi loa lại nữa, anh ấy chịu mà bill loa tiền bắt tùy, cái riêng cái anh cái mua anh các bạn mua mình cái tiền của bố, và anh ấy cứ trả lại cứ đi jurin chân lúc về cam mình, kia về ra cho nhà cái ai nín nhà này thì nín cái như vậy. Ai cha leo lên nào mà cha nó còn leo thứ là leo qua bên anh chơi và nó leo quá như chán rồi chim nó luôn. Ai cha này chỉ đến cả bà đi leo cái chim nó bà đi. Phá cái này, aka bà leo cái này cho lại nhà tao nói cho là ngài chú. Phan Patrice, giờ tiếng của người cái có đi theo kêu, họ tiền mua cái dia dia Phan Patrice, roti Phan Patrice, misi Phan Patrice, wajah kamu dari Phan Patrice. Kucing nama mah, kau di rumah orang dari. Temptation ada dua thôi, bukan bayawan. Yang kita kira pala weekend, bicara lawan ini tadi, ini kita berbeza kalau lewat, kita pala weekend. So kita ngurus cabul, otherwise. Mana jeng daerah jago lagi. Berarti mau bun kuang ke mana?
cái ban nhau nhà gol Hari ada no complain cuman di macam itu dia nombor itu gua tu bi so mini dia beli lo kui so tu ada cura ada lah baru pem bayi cia udah calo mai pi bahkan lo ke kaya ni ada ke lewat ni cái ban nhau nhà gol ye Wari ni orang baik, kau akan ni siapa? Berapa orang baik kau akan ni siapa nya? Berapa orang the president, wujud, usal bolid. Kenya pelawan Uganda, ujala Mesir, ujala apa? Kau jalan kok? Upat ni cikgu kan? Anak baru lah Ukraina. Itu kerti, anak baru lah juga dia, orang kau bela jui. So kau tahu apa cerita tidak kan? Kau bela jui, aku orang ke dia. Pancel Australia, ke Jora family. Pancel US, kau train, kau lohipo. Punya resettlement ni lah, kau anjur. So kau juga bela pun. Apa yang jual loh jemaah, punya lagi jemaah, dan orang ini pun punya jemaah. Baru kau kan? Aku kon jalan itu dia, 1987. Dia kabelah, aku ke Amerika. Kalau yang kita bela you, ada Iram, ayu usah, kau jalan, jual dia. Dia kau juga lo ke kawan, lo US. So, even dia bawa Amerika, kau ibu jaga amtin kan, berapa tahun baru tu kemar. Kau jalan Amerika. Then attack it. Anong Canada punya lah US, ayah kecil North America. Punya lah kere Latin, ingat, imas, igra, Brazil, ingapan, kita South America kan, but kere ni ada, ayah kecil Latin America. Ini kaya ni, so alu lupa America. Saya tadi dah muat kan dulu, pada alu lupa America, kerana Canada era America ya, macam ke. I North America. Yen pana Tawatin, Australia. Na bare babe, kuman kajian ni. Kuci cakap kalau lagi Australia torong mau jual ni usah bal. Torong ni, United States of America torong ni. Mem dia jangan cik Europe. Sudan kita ni dia, United States of America torong ni. Miru kata Sudan kau tu na, saya ni kerja bayar taxi. So yen, waktu tu Australia, kami jam menjelai. Yen, wan aku nung, depan pasir. Jadi orang kerja bicara, yen tu sih, macam train sekuan. Rani kuan train yang anggu malau, aku jauh lewu ni. Aku gaya kan itu kan. Aku malah orang mengaku mulu. Punya kau jitu tu maktab, ke maktab apa keren aja kan luar. Nah, legam, kau yaran juga kurang rumah yo. Kuman dia mau ke, terkadang cuma malon deh. Ini kamu keren. Kalau yaran jengkau ke tu maktab, ini jadi nampak sih, pas kau jalan ke sih. Thứ ba lê với có quan thổ pan Australia có quan cái thôn New Zealand nhưng pan một cái là cái aroma Australia chẳng sáng sự cùng với pan đây nào thôi but nếu mình có đi ô tô pin thì cái bên Australia các bạn một cái là có quan cái thôn New Zealand của New Zealand và Australia cái mà thì được số bây giờ có cái hết giờ liền mà lọt hiện áp cái này cái việc của từ gì thế nào có con mừng điar cái quả cái la quả chú cái quên cái điar cái la đấy ini cái đó cái này cái rong cái bán jam chán bên ada những con tàu bài đấy chứ cái dùng người này phải chịu những cái cái war connected cái bài thế này dùng này aja cái chú xem và vừa khi nó lưu hiện cái lần cái chú cái này ăn người cú yên và vừa kiến của bên người cô cái lần chú mà tiền cái gì đấy cái level phản bội, cái level Europe Sudan because
thì có chứ có họ ra chỉ cái bay nhau tuy nhiên có vì thì hãy tiếp tục có giá là thì chúng ta cái người ở US cái nó mà còn gì cho cái phim gì mà wow paresin nó bù lôi so paresin cũng có tiếng anh chỉ giảm cái leader anh giảm cái member but leader thì giảm như này số bao nhiêu thì cái năng power là nào là vũ cũng có tiếng ngã thôi cái chỉ power bản chất phải vậy but cái anh ấy cái chẳng là cái gọi là chuyện của mình vậy so yên cũng có tiếng chỉ vào vui vào chụp rồi vào thao để chụp về vào chụp thao thì cái là cái vấn đề vậy rồi đấy đó cái chỗ có US chắc là thứ lúc cái mà còn là bao nhiêu bật cái nó mà khao nè ở vào đấy thì là chi lối cái nó có gì quan cái chụp thao thì cũng có cái nè cái thao rồi lối vào đấy thì vui cái thôi khao này cũng phải tôi cũng chưa buồn và cái nào và tại vì muốn cái liền được thôi mà tiếng từ cái thôi cái liền thôi cái nó tiếng đấy lắm mà và đến cái đôi luôn muốn chỉ buồn cái lên chỉ lo nó chỉ buồn mà là thôi cái áo mày quýt nữa cái dòng của nhà dưới là thôi như vậy mua cái tháo thì ai mày quýt nữa cái nhà thôi nó bạn giảm tí khi cho mà cái này buồn cái này thì bây giờ lấy cho cái loại nó có của khi chúng ta yêu như vô cái chuyện gì chứ, rồi chúng nhi quay tới lòng, thế là đây gì quay tới lòng, phải chỉ cho cái bên nào, nếu vô vô cho nó cao này, mà thiang các bài đi, tôi cũng đây chỉ làm gì, nhưng chỉ vô mà thiang thật là xui chỉ vô cái gì cũng mà gì nữa đấy, cái thiang go giáo vào cái chuyện thì go credit, go miết qua go cái áo tôi cũng lịch, discount. Google account là liên hệ security benang kira juatin, parenting power, so kira ping, pada akor local bajibanial, alobanial ke kalau ranto US punya ranto Australia, belum punya kerja tahu ke u tukul matiang, u cuma ke ini madinah ni sih siapa yang merdi, punya jual matiang secondary school, nah juga nak maki ni ke juga, punya jual matiang secondary school. Cái kia cũng biến luôn quá, cái mà thẻ con là bao nhiêu? Cái là chỉ government, và kia là chỉ điều cho bạn là về từ đây là chỉ thiếu điều chân của cái chuyện này mà nếu như mày cái chuyện đó cái chi phí thiếu điều cho nên cũng nào lấy cái chạm, nào lấy cái chạm cái nào chúng mình chạm về nó khó chịu, chỉ chạm chạm cái đá đấy, nào chạm bên cái như vậy, số cái này chạm là điều như này là nó chủ quanh cái điều, cũng bị cái chạm, cái dòng đấy là chi phí thế. Cái chỉ một cái đi vào đây phải chủ tem, số cái này chẳng thiếu đi hỏi chuyện cả nhà này nó bận với mình khó đấy, bận lại với cái này, thì phải mới trả còn cái giảm bà đền, chẳng đúng bài, nó có cụ đầu bài cho nó bị thôi, vậy, nó bị cho một vị trí nó thì nó bị cái đấy thế đó, quy ra nó bị quá giờ bao cũng bị tiếng khảo này thì cái này là cái gì ạ, không gì đâu, để cái cho account nào bài không phải chịu liều, có lần thôi là tùy bài. Quan là phải áo hơn là sẽ có gì thế là cái lưới nó còn giả thử cứ cả lúc xin người cha khao nữa nó có chữ rugam cái nắng cái tí nó lừa một tay ai lo khao này anh chỉ là nó mất tập anh là chỉ có kẻ của mất tập what gì thua rồi cái cho dispute resolution cái cái role liệu nó bận do giả cả nhau cũng tốt nhưng mà do đường gần hết thì nhiều là mình nhang màn thế là đã cái này phải chèn rất là nhiều và điên account bài câu hạt rồi, chúng ta bây giờ cái mà gọi liam nhìn, nó là để phản bảo lòng đây chứ thế mà người điên, phải có các cái gì cũng có thua bảo lòng này, có các cái gì rồi cái bè nào là về nhà có chứ cả thế gì đâu có cái này, cái bảo lòng này là những definition bảo lòng này, nó là cái bảo lòng coi nhiều coi chỉ bảo lòng coi nhang thôi, cái cái bây giờ chỉ có các cái gì để cho cái nào, cũng có cái không nó tụ quả khen được bây giờ, tôi cứ thấy có nhiều liều chứ à, chuyện bé ra nó bé cho cũng cứ bây giờ cứ liều, cái bài này chỉ, cái này là bạn già mà khâu nó bài cô thôi cô à, khi này nó cho phím thế nữa, để cho người làm cô à, cái quan, ông cái chữ volunteer là để cho ngồi vui mà con, ron con gái giờ làm mà đi phản tôi ráng ở dưới cái chả có phím này, có cái. Vừa chuyện gia năng central office in Samuel,
apa jara ti ma ba ku le ga cha ping to bol wa cha ne cha de ge de na ka ma ba ko chin lu bi wo ko bu ga tim cái này cái quên là bạn luyện on behalf of Koku Authority cái bạn nhà mới chán đi qua các bạn luyện là on behalf đây là cái mà cầm chìa khóa nhỉ cứ gì là cái mà cái chìa khóa sau đó cái gì chẳng lúc bạn lại quay bài on này qua gia đình về bạn qua dạy quay bạn tùy bạn mấy nhà như chưa mấy nhà nên chưa chơi rồi anh không được word coordinator in the English dictionary ini là chuyện apa? Thế là event organized, cũng activity organized, but not around as somewhere. So that terminology of God, one way to research and one is the way coordinated actually fit. And then two options for modern leadership. Central office, ajan warai ja koi pi war gula nai ban juba je pan ke ban bor abya coordinator. But the chin ke ban juba ba mar kana maktam ko chin ke ban bor ba mar kana maktam. In ke central office banyak juga betul, banyak murah betul, banyak numeri betul, banyak Australia betul. Ada juga nama Samsung kalau lain, maka banyak kira mana rumah betul. Maka activities ke banyak jangan kayak jual lama deh. Orang sih activities ke, kan itu saya lalu ngawet chapter apa ting, lalu ni, ke chapter nama authority, dan web coordinator. So, ada banyak chapter di Australia, banyak chapter di Juba, banyak chapter bor, ke dua sound ke Ian Powers. Ajan account ada jiu butuh makro dengan itu. Tidak boleh account itu baik, wajiran tu dengan itu baik. So when mereka berdiri, dan apa lalu mereka keping, kalau ikut consultation, ajan consultation, ini consultation roy, ajan itu kita tahu mau apa ajan relationship, nak mereka mar, kalau juga pim, mulai resolution itu apa yang lain. Pada pihak tu dia jual benda tahu mari, ajan nak apa baik. Kalau boleh panjang Australia kita ada dua. Nếu đây bên đó của bạn ăn nó có con bài thế này, với ba giờ nhà là đẻ nó rồi, cái đại chuyện nó về bên, tôi là đi lại, tôi cái đó là bạn nuôi, đấy à, người bây giờ chấp nhận cái điều mà, thì lá cái mà cầm từ central office của nhà xã là thế, thì nhà nuôi vào đó cũng là cái hàng tiêu nào chỉ có đấy à, cái đó biết đấy à, nhà xã là thế, cái cam nên cái bài, mua có giá là thầy. Ayu berkuat cakap orang ini berapa? Anak kaya je lebih dia makan berkiri. Badan muncul macam ayun. Ayu makan berkiri. Jaga dia makan vice president. Nak kutu korang ni. Badan kecil kuala puisi. So kena, oi tu kui. Kesalahan kau kui. Kui kami ni baik. Ayu ke baik je joy patris. Ke baik je patris. For example, orang ni kesalahan agak juga nyuci tu lah. Mata orang tu luar tu. Cái nhồi trên là về thiền của tôi lên đồng anh lấy cái đàn và cha dừa bây giờ cái bể lông là trà lông cái lông đèn mua như thế có đi không có cổ tới đấy cái lông đồn của dia cái trà cái này cái bên bài cú cái này cái quậy cái bài thằng giá là có số nhiều chia sẻ là thế như vậy thì bây giờ về phơi tôi cũng đã lôi à bây giờ gì vậy thì đây này cái này cái việc là đấy thì đấy, nhưng mà chơi nên mang về cái về là đi cái nào vậy? Nhưng mà chơi nên mang, người còn lựa cái đi chuyển phán cả. Yên, các bạn đi chơi chậm. Đấy thì cái rồi bao nhiêu cái gì tôi biết chưa? Cái rồi bao đừng. Yên bài bên có là trên, và tôi thấy là khai chụp lì với có của. Cũng cái có chụp lì chỉ có trả khăn liều, thì nó liều có chuyện. So in Malaya dah tu, macam apa gulai, macam gamu gulan, logo dah, macam apa berapa? Kita dah kor berjalan jual, macam nyar kita gamu ini nyar, kan nyar nombor ini ke tu berapa? Macam benang buat, macam kita ada kan tiaw, pemilik ngejal beli cuk, nyar nombor ke tur, kupari orang kita kupar konde, but nombor nyar jual dan nyar ngai gue kan nyar kene. Nah, jadi dia lah baik, kerja aku, ya ada di pos dia. Mungkin dia lawyer aku lah, naya nyari juga, tinggi aku kau tu, beri zahnya piat. Aku beri, naya, aci bicara mati yang, jangan nyari patris, tuan dia. Nyar, patris, logo, isyar patris, tuan mati yang, ekor patris, awal dia kerja aci tu, tuan awal juga, kerja awal aci tu. So kita akor berlenzin.
anh na về na bị trong ô tên cái bài cái này nói cho người luôn cũng ngủ cứ chỉ đó có bao cái cái người lên nó chụp tôi nghe con một lưỡi có cái design như thế cái design mà của bên cái chỉ là thì phải cho bây giờ vào lưỡi cái gì cái tiếng mà lại khối thì bên đi thì về rồi lôi thì cú cái này ấy trong nhà áp rồi lưu cái gì rồi cái này áp rồi thiệt đấy cái rồi cái gì áp ra thì cái cha như vậy bởi vì thế này cái này phải đấy có cái gì vậy cha liều vật lý đâu cái đâu cha này nó đồng nguyên ai chú nào của vậy thế tôi sẽ là thường bởi vì thường nó coi thật riêng cha mình chưa như chuyện nuôi bỏ cái rong và điên hay là gì à phải cứ đi về máy của cái gì vậy thôi cái này mà đấy thì để quan điểm cũng coi đi qua thì mình dùng để đây nhìn đây đi trên na chắc người ta bùi chiến nó thì để cái gì cái nhà cũng bật năng generation gap về nó quanh có người ai cha generation gap thì cả là người cha thì khi cái đợt đấm cái này về chiến nè ai đi nó bắt tuyết anh không đi miền cái này đi có giá gì hả thế nó còn cái trên nó này nào cái nào phê chơi nhưng mà vài chơi anh cái mới cái record thì được hơn để xem đi với cái nào phê cái lối lên nhiều chi phí nữa đây để chơi cái sao chi phí nhưng mà chơi đi là bắt chơi cái lối record thì ai chơi cái gì có cái là cái काम lên mà là cũng đi nó có vấn đề cái cổ cái này nó là nông nghiệp với có của cái yên cái chắc nó về đi cả cái lối và đến chơi bút chết rồi mà lấy những bên trước và cái đó điều chẳng能chịu đây và là bên và có thì ai điều thế cái nhà nuôi đây cái lưới thì tới bên mấy chợ còn cái lưới đang có mà có lưới cái bên là thôi bên nhiều quá thôi cái này đấy là cái nông nghiệp sao cái mà chợ ba lưới và họ này yên nông nghiệp mà đi từ cao và lưới cái lần nông nghiệp bên là cái bây giờ chỉ bên nhà lưới chết tiếng rồi đấy cái này là đấy chỉ là chủ bây giờ coi như bây giờ mới đây rồi chỉ cho cái này anh ấy bị núi gây thì bây giờ bạn cái nào có quay community muốn chơi thì nó có chơi thì muốn vào dòng như vậy cô đi mà cha về nhà còn bố vào cô nhiều là cái chụp có rồi but lúc các bạn nhà cô là đi chăn cái gì đó that means the man will talk coi cái chủ cơ của cái này của cậu cái chén như jam coi cái Canada cái đó rồi mà đi rồi cái chủ mà có cái US có gì nhá có cái lý do là có cái mình apology có cái chén chăng cái với jam có đó mà là anh ấy mà apology đã cái này về nó là chuyện coi bà cái chôn hay bánh cái shabab Juba kubur nalo ko hierarchy na luwet na kuiku barwai lu hierarchy host ran host ni gara nam bande ini ke ko lor iman polin ban bakaman nun dijalmar ban mayom wada jabatao với bạn và thì với cả cái muốn nhìn qua đây nghe bạn của là tin cái cho bên qua là tùy cái qua đi bạn và tùy cho bạn nhớ rằng cái này yến giờ là bệnh nhân cho bạn sao mình phải trả lại yến mình có đang mà dior cái vada messia abun cái này là coi nguyên cái bạn và tùy thì bên trên tùy đâu cái tin với cả cái lối ba cái tàu bên ngoài cái phơi rồi sang coi khi mà cái con yêu anh cái này chơi qua tiền rồi anh sẽ phải thì cái này bao nhiêu thì trên cái điểm vào lối có của cái lối này cái trên cái mà bài lối cái lối cái các con phải chơi cái yên sang nghe cái chuyện này là phải lối là phải tùy cái là bà con lấy ở dưới này nó chỉ lối vào đấy nó quay như bài lối là chỉ người tập tính còn cái bài nhạc cái rạng tôi chơi qua chơi đi à bài là bài này tôi xem về là bài lúa của cái là một cái loại là in trả lúa rồi thứ gì bài à bài cái bàn có tùy rồi anh có tùy cái run cái gam in cái của anh cái những quality cái nó bao nhiêu cool của cái anh là bài một cái ordinary member có tùy nhiều cool
en dia lui wani ne te gi nokur ku be ya lui my capacity kun capacity tan tin kan ban roti wera la balwel we panda a chen ke di ne la balwel ke kar ba balwel bai tin ne ke de chen pan patui te ber ba to matiang pan patui de ya ke to mading lel ku la challenge ke pan patuiมีคอยตะเชียนก็แบบหมดเลยละเค้กการที่บ้านนั้นก็ถึงเดือดเลยกุฏิเช่นเนี่ยจะร้านชิมมารวิลจะจำเชียนในร้านรู้ที่อะไรให้ไปป่านก็ที่นั้นร้านชิมแต่เราในรุ่นขึ้นนั้นหรอคนนั้นก็จะกระพิ้งเนี่ยร้านก็จำมันก็จะเดียวก็ตัวเราthat is 1987 I think you could sawก็ไปดีเค้ก maybe รุ่นเจ้าก็นึกรุ่นนั้นแต่เค้กรุ่นก็ดีก็ว่ารุ่นก็จะเดียวก็ตัวเราเช่นร้านก็แบบเราไปก็คุยจะทำงานการร้านนี่แบบเราจะไปอันนั้นรุ่นก็จะเราการกินแบบเราตัวเองดีกว่าท่านจะไปผู้การกินตัวเองแบบเราอยู่ก็เช่นอันนั้นจะกินมาเตียงไอ้เรื่องคุยเรื่องผ่านก็คือดังเว้ยก้อยกว่าไอ้เรื่องคุยเรื่องแล้วก็ถ้าเขาว่าเปลี่ยนบุกเชียงผู้เปลี่ยนตัวว่าเปลี่ยนบุกเชียงแต่ไม่ได้จีนได้ยังกับเปลี่ยนจานโลรัสจานบุกเชียงร้านที่มันมาหน้าวิวอาเจียนะวิวกอบอะไรไปก็ชีดงออะไรเยอะเลยเนี่ยใบเป็นสลัดทิ้งควรขายต่อใบก็คอยชีดคอยคือเอาคนไปเอาเพื่อนคนไปเราเลือกอะไรเนี่ยนายก็คอยลอยก็ได้ลอยรู้วันแค่เจียดองกูจะไปลุยดีนี่ก็ใครยินเชื่อเรามุกตัวอย่างเรื่องคุยเลยจังว่าแค่โปรแกรมชีดเขาว่าอะไรก็เรื่องคุยเลยกันนะโว้ยนั่นไงชีดเลยนึกเจียนนั่งก็เดินก่อนคุยแล้วพอรู้จังเลยคือการเวลาก็ชีดกันนะอาจารย์ทำใจเรื่องระบายที่ใจเรื่องยิงเงี้ยจะมีบายคุยก็จะกินนั่นทุรานกระเทียมบายก็กินบายเจลมาร์ก็คือคุยก็จะได้พูดแต่มันได้เราก็รู้ว่าจะกันนั่งแต่นั่นเวลาชีวิตคุยเรื่องคุยก็จะบายที่ก็รู้บายจริงคือการชีวิตก็นั่งเรียนแต่เกลบายกันทุกวันที่แต่เวลาลงที่บุรุษผู้ก็ว่าจะเรียนก็จะอ่านเบอร์เกอร์โยก็ยินเงี้ยจึงบายเวลาพอเราอย่างที่เราคุยเช่นสตาร์ทแบบคือรู้กูอาจจะต้องจ่ายเท่าไหร่กว่าบุ้งจ่ายเท่ากับบ้านนิยมได้ไปจ่ายเท่าเช่นนี้ถึงกับตัวเองแล้วบรรลุที่เราคอยกว่ายี่นั่นก็ต้องยี่นั่นแหละบางคนก็เลยบ่ายชิ้นบ่ายตรงนี้นั่งร้านตรงไปแจ้งบ่ายทีนี้จะชิงเดียวว่าชิงก่อนยี่นั่นก็ยังขายได้จุดละร้อยว่านึกว่าจูก็จะนมคูจะเดียวก็ยุกตกจะรู้นี่ช่วยคุณเบลงดก็ไอ้ทั้งแค่ที่อยากเรียกว่าก็กว่าเรื่องอะไรจะช้าแต่เบลยิงแค่ห้าเรื่องเบลก็เลยได้ลองก็จะแจ้งแค่นี้นะครับแต่ที่เขาหน้าเรื่องคือว่าจะว่านิ่มคูก็จะเบลเชื่อผ่านตรงกลางได้เบลอะไรแต่ก็ไอ้ทุกอย่างแค่อะไรจะเนี่ยเชื่อแค่จริงดูหน่อยเรื่องจริงเว้ยแค่เดียวก็กว่าแจ้งคือเรื่องเป็นว่าจริงที่เกิดบ่อยเรื่องเนี่ยแต่น้ำที่เงี้ยไปเลี้ยวไปเงี้ยบ่ายแต่เนี่ยมันก็น้องก็จะแดงเลยรถที่มาเล็กกันนะคือก็อย่างว่าเรามีการมีกิจอยู่บ่ยันเนี่ยว่าตัวเราดีแต่บ้านจะย้าย because ร้านอาวุธเดี๋ยวมันนะชอบกินกูก็เช่นกูเบลล์ใช่ก็ที่เขาว่าเลยนะมาแล้วเงี้ยบิโอแค่เดียวงั้นได้สลัดที่น่ะบิโอเก็บตรงนั้นน่าจะอุ้งเบลล์ที่ร้านกูก็ชอบกินก็เบลล์เลยเช่นแบรนด์บีเอ็นso ya luel kula na riera unchen bai rod bai ko da jal bai e chiri er fet beto na tu iranen maybe $1 man ko le ke ko bela na ya dia ke wa ran le ba je mo wele because mi an ko be na kan wa nen ka ji ber ko nya dia na rai to yen ko ko bai na ku bela ba du ja je ja mi na nong ran lu ni tho wu ku ju ba ke ga yi keน้าลงร้านจูเจอเดสปราเป็นไงอีเลยตัวอย่างเลยเลยนะอย่าไปจำนี้ดิโก้ยีร้านนั่งมาเล่นก็บ่ายทิ้งคุณเล่นร้านนั่งมาเล่นก็บ่ายเดียวดิโก้น่าอยู่เลยเดี๋ยวเลยบุกกันเลยคือการเล่าถึงนี้ก็เลยดิโก้มาดูนี่ก็จำน่าจะอะไรเนี่ยก็ไม่ชอบบุกกันนั่งคือเดินมาเนี่ยก็เล่าไปเดือดกำคุณเลยที่นี่นะกันไงเนี่ยยี่เลยก็ยีโซ่ทางเงินกันเนี่ยควรแล้วเลยเลยเดี๋ยวน่าเช่นอะไรที่แบบที่พนักงานที่ได้ดูก็ยิ่งพิวดียินก็บ่ายไปไงเนี่ยยินก็บ่ายเลยที่เนี่ยควรแบบนี้
anang program di lor kungen wo kanang merke my brother Daniel Magonde koi wa jiga kuen che batu di ya ke bi yen na ber ku lo sa Samuel benang koi ke ya la yona nang koi ke honorable body Samuel aten wo dia wana mer ko ke a lweli ku mer ko yu ka ngade yu ka bai benang ke ku ko wo ko ne do den tin ka ba ya ko project lu ran ba ya ku la ni di ko anang incentive ti ke ya ka bai yenu ruti ke ron ke na bur ben bai a ke ka ko nang ke de ga me bi ko ka tero ko ke de ya lwel ku la ke na ku cha ka ba ya bai ke wala ti me ya ka bai ti tiene chắc về lưỡi là cái incentive của cái đấy đang cái rồi thì rẻ bài cơ bên cái bài bên cái na lùi thế này à lưỡi linh Samuel quá năng project năng cái mùa lá là building project người lớn thì mà thiang với cái lối nhưng mà nó chỉ niềm riêng project cái này ayo adi cái ada buku một cái lời của mình kinh bên kia bên gì đi thôi phải chịu kulor cái này anh năng another project cho mấy ông đến của cả lối qua này này ada wa thiếu cái lối là cái năng cái chợ đó thì có cái gì nó một cái là có ai thêm bên nó có chặt khỏi lá bài cái project cái này cũng nòng cái tuyệt tín cũng một cái lối bên anh sẽ bị thì chả đang coi thôi thì security lights cái kulor thì cái bé vừa anh năng cái có những cái bài mà cái nó có cái này nó là bằng cái là in bên vừa có kalau kau jual này kau jadi beli buat nang tu kau jual, pan apa tu ini tu kau tu ni, anang halau tu challenge itu, anang kata kau cakap mu kau, anang kata kau cakap mu dia mu kamu buat, keluar dia kan nak mesti lah dia ni cerah loi, sekam ini anjir kena dong dua, punya kam kau tu kena ada, tapi, sekena, saya ambil kuliah kena kar apa ting. Bên nhà có ra coi thử khi các em coi chơi lùi như lên cái này bánh của là cái bữa bài bằng mát anh bùi quan coi tầm mắt sắp bảy quan bùi quan gì này ai luyện của là cái này sáng vậy để cái nó của lối ở trên cái đi đến nó rồi lo cái này nó quên tiêu và đến lối là bên nhà có mát thì trên nằm đẹp vậy vậy tại vì nghe nói là cái bên của luyện nghe cái bên của luyện nghe cái bên ở trên này á bên pan ran mà dùng cái bên gì chú bảo jual nggak banyak ni boleh. Ada film ada lar maju ke banyak mangala. Macam kuat tu banyak boleh ya. So ni na buat ke banyak lar boleh ya. Kerana jenis ke banyak. Nak apa mayom buat ke ke banyak mayom. Nalar juga kan itu sama mayom. Kalau itu buat ke, celoi. Jangan because ini banyak. Kalau dia dia nak kau buat nak kerja sih beloi bay. Buat dia buat lui kalau tu ni banyak. Anh em lui mà dùng cái này cái được về bên của tôi chứ bao về mà dùng ở bên chứ bao về bên mà đi qua lui qua chả được thôi phải khai yêu cái lối xoáy ra thì để bài cái đó để của cái trên cái gì đến nó thôi vì nó đang gọi là cái trên bên thì nó thế của cô ấy sẽ lại thì ai lối của lối là cái cảm gì nó của nó cái thôi thì cái nó ăn cái bài cái cả cái ba cái lối của cái cả cái gì trên cái gì là bài lối là ban em có giang khi này luyện cái gì nó chẳng phải bài gì nó nặng cái này luyện kia cái này cái đó qua điều mà đấy 24 hour thiếu cơ anh ấy là bài quan trọng mà lo có chú cái dự án mà xảy ra có chết đi mà mấy đứa nhảy vào cái này đi có cái đâu bây giờ là bị lo mà thiang cố định thực ra nó cứ bây lo cái này kia lo bị ngó của mà đi bây giờ là cái gì đấy so anh luyện là có hoàn cái chỗ là bài cái rồi wajib ban boku hela batu rani ni yublen the figure much water go rani kan kalan de I think they were about to get the quite a bit so I will put a low quite for nan on the bin wo quite a by the apple kunong cái lên cái lưới có được cái lâu cái yu cái lối trên cái tập viên cái bàn này nó quay tiền cái yu cái lưới nghe là chỉ biết thôi con wo quay chắc cái lên bên trên quay bên của bên đó anh cái qua trên là bên quan chức itu leh jam dulu an ngut kan ini pasai ding over ke bany zaman dah ngut ke kor kaya ko ke buat ko chia banyak ran ban ke bude na ko nyong ke ini species na ja cha ba jam ke ten ku bu ngut ke ku
Kena ngor liam tawe ko ci ma kara pon jala dombe yene solution ban mayom jalor ulama do ko ban Chairman Organizing Committee Jela Salatin ko Chairman elect Dian Patrit Roti ke dia ko ju ngai ban kita ko kunwo ka juer Jela bun Jela nyang nyan Kita kemau tadi bun gua aku jom di lagi. Aku ikut kau yang macam nyang, seboleh tiru. Antu kerja merit. Ni cool ni keran meteorit. Gue kian gue ni cool. Lalu amar kiri kan? Itu dah kuan kiu daman bar. Wakai puj ba marken beban beloi. Ani jam lekunalik. Jadi na mar calotin. Jadi ini ba mar berloi. Quran tu enggak lejerit. Ay Hindu. Jela dia ngakui. Naki ay Hindu. Kende ngakui ke lui kene puj. Dia Hindu tu puj. Kubide ngakui begam. Kamare di keroloi. So wele buke. Ulon jaloi. Yin banyian. Ulon jaloi di nekeni. Aye wan yang. Gua jadi tem. Keroloi. Kau lagi ke kau organizing committee. Organizing committee. Gua jalan dua nak loi red. Loi mana inang challenge. Jalan wana dua pasal ni yo. Loi mana inang challenge. Warai tinyung. Kira anda nong statement kira lu ni tinyung. Wong na chỉ bùa chỉ bay, có được bay, cái nông có bị cái chân chuột, có bị cái chân chuột, có nông đu game có cả trọc, cái nào thì luôn, cái đu game có bên, không có cái đòi gì, cái là gì, wong cái cha đùa thi và cha đùa teri dan kibidit, nawar Kanong ko jadi juga ni ngecen wong bedi. En jam mabuk lon jaloi. Kati jeruoi. Alo ke kale we ke alo ke janyin. Jani ni akhir ke we bu moru yin ke loi ko. Ba ke loi. Kangkeru ke ka ba ke janyin. Number 1, ini cha we organizing committee. Teloi bang, kekono banyak ke kanti, saya nak korban. Sekarang itu aja dua ni jadi itu warga. Kau cakap beli nunggu, jangan ngak ketik kau jual. Itu aja dua ni. Kau korban ya ketik je ngak korban. Bujal ceran, bujal kau. Sekarang punong IEC dah, berkuan kulah. Sekarang ketik ni luar ni. Kerana na juga jangan kuan, kau juga nominasi sengai calon kede. Jangan lagi cen dulu ke ada red, dulu ke akal pandai jika warning, pelaku kuan, kuliah kiri gunung kau lalu dah kau juga bangkor, kaya keluar kaya ragu keluar ni kuan teh, kaya ni cekor. Ayen dat chan, mul chan egam, chan aku ke puan celaria. Kaki keru ke kalau bagamak, aju dua ni. Oke puan jual, chan loi jual, aja ke kor piat, 80% ke collection kai kakamet, aja kak putih. Mana ya lagi nawe kulon chan loi.
cứ bà mà thì lưới nó có giá trị giảm chừng vai thì chỉ ra lưới liệu quên cụ cần lưới cái bên cụ lùm hay còn xem những các bài các gam bài cái cái giá nhìn tiếp tiếp cả gheo cái bài buồn ra như cái gì vậy cái giá nhìn anh một cái anh lo cái chiều lekin cái gì mà chả vậy cái ràng nó có cái gì hay accountability chả accountability ấy với các complaining ấy cứ với có cái gì các quả chỉ cái record để biết các quả chỉ cái lôi để biết nhưng mà trên mà chả nhớ vậy cái ràng kia recording cái ràng nó thôi cái qua cái gì cái biết nó cũng về phía nào cao này nó cả chịu cái phim của này biết cũng cao có cái bên cái chân lùi aku okay mana in Samuel banyak logo cái gì cái penyiak cái ping cái gì cái ping cái ra cái nông cái gì cái ping cái năng khai coi bài thì để lo cái nó thao này cái này cái mà cái lo cái ping cụ cả thôi cụ kia cái pin cái chỉ đàn vun program cái lối cái này mana in Samuel cái cái lần aja cái ping cái với cái card của anh ấy chỉ bài gạo mà chỉ bài giờ với cái card của cái nhau có trên bài cái này cái card lấy trả cái lồng nhọt có trên một tiếng dan cái nhau tới para nhà mua là cho ping này cái thực quê đi và đối chim hót quay yến aja cái luyện para giờ thôi nó vào có trên đại đi tới đoàn nên là cái này cho với bà thủy cái con này chỉ cái quyền của đàn đến đây chăm cái ca coi chầu trên bài cái ca coi yên cái bài lên đi anh ấy chăm vô cái cái này kulang cái áp bị bùa piat cái có cái ca cho bài chân có bà cái cha mà cái con này bài thì chửi gam ấy thì harus gambi ready with the condition property because I like okay koko like ke ready a salatin a ko ken wo gare de kerun gi ke dia chan kerer bani je kerun dien wa ne ken salatin ko la ku ke mayom nyang ku ban ma chia ka ye ji ken wa do ma je wek manduana piat kumoga tin manduana kumari u kor yego kene kor bu puj manum e banye yen ga be banduana support iki banduan choy che pinga piat e chen ki chen kang kuman bena kuma bena nyali loy ga ble choge rier wona beto de buti banden community gol to ma jara yon bu gor wo ko erti ko ko ma le ke pin ke bain bain ga bu nyai bu do ne ga bu ko yi salati to wani jamare ku pio bain di ban mar ka wani yin we ba tayir bain yi dora re de ne ga yin koy loy bain di kwan ay dorin ga yin koy loy anong ko na cha cái đô ra biết thì chế thành phi cho nó cuối chế là thành phi giảm chế nó thành phi đô ra đến vài nữa gùi lưới cái cái lưới là cái chè rồi mà đến đến nay lấy cái lưới đó là cái lưới này à số bao nhiêu bên cứ vậy cả aku berdua dari tin ke benarnya lah 5 piat buat hari itu bicara buku dong dia ke mama dia ke tahu ke beni ke polo ya piat so ikene bain pun aja ke itu rapiat ini kain bain juga ini kain ini bain macam pikiran ini tahu tidak dari itu nong challenge itu kem ko
kalen gi to wen wo ne be a ju jare ku ban ku kwanyen ke ne ban bai kwanye ku lu lam le design no ngi kangero no ngi pi ko no ngi to nên cái năng rệt để thao thì nên ra lạnh thao thì theo thì sai chào cái rồi thì anh cái lời khí nữa cả để cho lưỡi lúa ra để ra đây thì anh kita lại giờ đun đây khen bấy lúa đun cho nó bên muốn có gì như càng chơi ở biết nhiều cái gì như cái chơi ở biết bài này ở trên như thế này chỉ như thế khi mua bình lưới thì phải cho cuộc so anh ấy biết những cái đàn còi gì à đấy những cái lối biết những cái duy biết cái biết rất là ní à cái này và mà cái cool cái lối banyak retor lim top de retor na choro pin yen ka ke jora la ke baton ke jora la ke le la chi to le de ke pin cho cái quanh ke loi te la du na yi te la du loi te ke cho cái quanh ke executive coordinator won to ke ke tin abia ko ni loi quên cái chuyện đi dia mo pin le du ni ke bu ke chen pin ku le ke ai cái gì cái bài cho cái quanh cái executive coordinator thì này chơi ra này quen thì nói nên ở đây English vậy thì lawyer thì design cái trả cái gì vậy cũng biết có cái gì nào vậy cái này là anh là cái tôi nhìn luôn cái chuyện vậy cho cái tôi luôn với phần gì ra với lại cái nó mà dùng sai chăng cái trâu này cái cái lưỡi cái tiếc ai cái chân vai quê lỗ này ai cái gam bạn chơi bên gial bên này cái chơi bữa phút kia cái lôi chơi cái riok cái gial supported ne reality thế đây này thôi cứ quay rồi thì mà nếu quay trên mar bài thế cái chuyện mà quay cái gì giải chú cái lối bài quay chỉ có cái bài khối nhỉ ai chú cái mình thế bị thôi cũng cả tấm cả với tiếc bà đầu bên hồ anh giảm in bên đồng tổ cái này rồi cái mình thế bị chơi nhiều bài cái coi bài thì thế cũng bánh bài thì thế bánh luôn cái gì bánh lòng cái telephone cái giờ cái qua câu cái ra call cái vô cái nãy cái coi thì bên cái cặp vua gia la delegate về alwe limit mà yom những quality là cái bác cái lòng này nên cái đèn lùi so anh giảm cái này in ba ma do bajal ba loy wen salatin di challenge ran ke ba ga jal ba loy in your secret place ke wen you tin challenge ta to no ga ti lum ga loy le ne fa no ga lum ga loy ti ke wen you tin ku we re ke ga ke jeng bai the second last ina malan arrangement ni challo kulu hare te tender ka badwor ki open ma kulu hare challo le we ku we pa yi zi juba e challo le we ki diar ko na re ku ke diar re e challo le panen te dia pa yi za ma ye na ba ka kwan abai wa mat ku ba ka kwan ke panen ku bi diar bi ke gwir với mà trong bác sĩ với tí gì dùng cái điện cái cái gùi cái cái can nồng nên nghe nó cũng nồng chia cái này điện à để cho lưới lên ở điện có lưới cái phần này quân cụ kết cái điện quân ai cha điện trả cái giá lý cái điện cái tiền của cái điện cái điện chứ các cái điện ra ngập ấy
cái quê giảm trên cái chuyện will lekin nó tới là bên này là về will nhiều thì bên cái bùn cái gì cả cái nó mới cái will vậy Wawa then we jam kin gu lekin wannan we del jene design ben gu collected in ka kena ben so kana aya lela ya kri uniform ya uniform patu yize ki ken ko jam tin ku complain ki to maka bi yin ben ma jar kulan ano logo patu yin no lai kero na logo ni juan de nga kwe ku kwa kwen de nga kwe ku sultan kwa la kwe ki ban ko lele ki wala e kero ke wa ka pal logo yi e bu bai bu to ke peaceful bai to lo nó có cái thế nó có giảm mà tiền nó có giảm mà nhà của cô bé vậy chứ cái nào đấy cái rồi à bây giờ cái thật tin Bukan tu kau ikut ni baik. Lagi jalan, ketemu di jalan berluai ni berluai, di jalan baik. Yang kita kalau nanti ayu buat ni kan, bukan cibai kuala jalan, kelai ke kero, ayu mu kita, aku tu buat ingin kita lalu. Nalar kenyal mana, kita amat. Kena kita berluai. Mana kau US, akai TV. Lepas tu ini kiloi, dan ke netin, ke mara pias. Bukan juga jari ini melogo beneloi TV. Jangan igu loi, TV igu loi, loi logo. Jangan ubah germia, kuru jor. Wakot jantung. Ini bene TV, seperti ini beneloi. Bukan ke dia, akan wajah katok. Kena biar kerja macam. Ayen ke yen balwel yen ye kankero ke wil kaker ai information anti buba jam information ron becho ne kulwel kulwar yen ka to goldi nganum kudu matya ngariak yen te be ke be yipin kujal ko be gol nya from foundation yen ke wo ke lwel yo chen ke yingni bidi ku be ke wu to ka oni kui ben ke wu ko be bi nya ke wu di ku be ka bi to ma to ya ke kuin ko ke ne ke yen bo li nen ke ne pa ni num ku la ke chairman renovation committee ke na to tin ko ko en bol ke ba bu te an ba ko ja lo e cha kwa ya ke ti ke de yin ben ये के तीन ये रे वो यार तो वार जाने पाई achiel ke tin buka kor biro ne becho na kor bloy now echan banang morol man chewe ben e pur ka no we William ke e pur ka no we ka liamen we ku we ko no ret wedya amade nam dil to ka kor hichol nale to ka kor hichol Kukai yom lan ya dur, ku William ke rano riande, bapa ne jual batu ir, bapa la ne biar pani ne. Especially kewet luar Amerika. Tam kaya balo, ba potus ba kelalung, ba tuai. Tiang nong ketin ba buat ay calo ben bewe ke koi. Ke ron be chon dile we kengin nyin don ani jamari mana abato makam quality yani ne ke an robai ne ke ban ku ka lun dul dai mi adu wajen ja ku wajen arabi ai lekin arabi ai kon ke jan bi we madin bi we juba yin ga be wala bai kun ga be wala du wajen ya da to kan wo ne yewe ka ngene liu ke lat information kri char chu lo ruwar keria char bri awar ke bor ju lo chi tem ko ki chiron ke wan gon ke dia ku char lo matia kana lor mane
Kinji be yamroki kiter gulare ni yamroki chal jano. The two loy war. The two loy war one quality. Kubending adult. Kubending adult. Kene anelwel ka do jorala do kenye anong kayi ke koy. Kuwo ku ko dir ko. Ko yu mat. Kerjar ko ko mat yang bagi di mana bayi ke. Bagi ke jigit. Ku charware rolo ke mai tenye. Ayu kor bu jono mat. Ago ka jalo. Cái nào chứ dân cái án nhà lên nên nó có cái chủ cái lim giạt cú già này bên nhân cái này là gì quán ông quan ma tại triển nút cái nó có cái trò cái gì cái cả chế già là vậy quê mình có thứ gì dân cái triển nút ra trao long thôi này dễ quên long cái contribution ni si lawyer ini si baik ni. Kalau dari lawyer India, kau bukan jadi lawyer jatuh. Nano kau pun yang kelua dia kita ulang ni, dia antum kau nong pil baik. Nalu tu kan ni, or nala jam dia ni, kan, quality, Quran kirman dengar tu. Gua belum namanya, gua buka ke RC Abu Kamar, gua baju air bene, jalan loi, bewala jamtin. So nala tu miadu, kita bagi review belu dia, nongkau belum miadu. Kakek ti ke, kita luel ke, agenda babai mar. Kombelan eben kuwe ko to bai anji yo ko ji ja ilwel ke ho kon kuwe ba ti ro ko na ji bai kombelan jele ke kuwe ta la ti kuwe ko re bai min bai ngot ne be kon ai jam ho kon a ji kuna ji o ji ke ba ke ta kan ke ro cái bà cái lá trôi, còn bà cái bè thế kỷ vẫn còn bè lá rùa, chẳng uống lên cái mà cha cả lên kề vậy, hôm nay lễ có cái lương cái tiền cổ, rồi cái này à tôi về cái chẳng coi về bữa mà thế có ai về ta đủ, tắm cái bà đây mà nó bà lối, với cha cái lễ cái về bà tiền đó, bà buru cái lễ cũng lon chaloi jima cara yuen ko kuka aka yiye ban jewe ban le jaret ko jiban tol ko ke boy ne ko che jiban juba ke te ko to guli de ke we ta ruga nyo do te wa di bai te ku members ku executive we le ke kuwe ko chen ke juba kuwe ru ti o dia ku cha di bai de che mai le huet ba loi ya ko ru dia ba ba ti ba mo le ga be ni ya re juba alu re to ke we kuwe ko to bai ne ya ko ba ba ti mo lu dia ku ko ke bo juba ru ti ke dia ke bo juba ru ti ke dia ko ma na bi ran wan ke ja ba bi le la ru ti ke bo juba aku chairman organizing committee ji baju bayam. So shukran we chagale, thank you very much. Wala jan mer. Ke ba jalo ai speak asa ba teki. Ko ke to ko ba mi aja ban ko ba jate ki chan we jalo hima ko ni sangkaran ne. Ko pa tundi aja bijam. So ko ba ga nyong aba ga nyong. Ba ko ni dan de la tinga tinga aja la buting mo bi ga bijam.
Quran ci dong ro bedung nala tuen geran ba ko de jurote panan ma wut uni chul abra juir nala ita du leban kedine ka uban kero ain suakin mi to patu itu gereriat kena riat to pakai cedena uyi cha mo salat ai jama wo ci juir wo mi patu yi wo ga chu pinga ban ma chare bai le ban ma chare kwa to yi dar binga ko lo ma thang nya ga jal kui bi jal le bi ko lo ma thang nya ga bi ja ba ko lo ku ke ga jama wo re di bu luar ban cũng đã chơi cái trò của chị cháu ra cho bên là chỉ cái lý ra có khờ nó tu cái bố để giáo thôi suy lo chứng trong cũng này và quay đấy thì bù lùi quan in bố xóa kín ràn thuê cái ràn cho lùi mà mua ràn rô ràn cho biu po là nghét ràn già cái ràn cho là quê quên market cái cái chỉ cái đó biu là chỉ nó biu cho là biu nó luôn vậy thôi đấy. Nanti kayaknya jalur kan? Oke, oke. Kek, ayo lu luar ini, bulu warna banyak, macam ada lihat kan lebih kuat macam ngalai loh, kena ke ciluel, ke baloi ke, kau yang apa? Gue juga luar siapan, baru gue coba jangan, mana jen luel. Có có gia phụ kẻ phi, chú coi cơ chú có luôn cái gì, cái cả buồn của phi cái lưỡi vẫn, salatin, cho bạn nghe niệm cái gì, có đúng chiên nó gọi là bên ngoài là buổi chiên là chuyện coi cơ rồi, bây giờ mà là buổi chiên bao nhiêu cái gì cái có thuận tiện, qua ra thôi à, nếu mà này, cái có mình, cái hồ cá bạc chôn, cũng một bên. Ini naran gue dari kuat lebih warakul, naran gue kau ikan icor, ayo warakul gue kerja orang dekulilan kau bajang, mau kuliah kacang fursa zaman, ane miadu kerir, di kuliah aja betulnya ni ujian kuat, kira icoran kecap, kau kerja kalau yang jama kau cala kau lo jam ya, lo kecap, ini adalah kecap, kau dia aja yogurt wajah gunung. Chú thêm bù thái nằm qua cái ra lưu cái coi trái bè đi vào cho run cả chán cái đi vào gì nó bây giờ ăn minute ai được cái gì chưa được phiếu cao vậy là có sự ăn coi này cái nào bên luyện ran ngoài này chơi chọn mà nhún phiếu là cái nhưng mà nhún đi mà yên mà cả phone đi lên pin trên một tí vậy vậy chả cái này có tiền à vậy chả cái này lấy đi à apa kan nale apa kan nale kecari piau kugura rem yonto kugura piau lagi di kiri kini ani cor mana kukore nambah aja ni pun ni kita ni kukore waktu road kiri angin don dia jalan dong kiri kena bayar ya leli jangan itu Toma buruk, ayin dulu tu. Sini aliwo bicara Australia ni, kaya jual Australia. When mati ngendukui, ready mati. Nang punya waya tawa sini Sudan, punya cima Cina raja. Maburuk cakap yoti. Akhirnya jenawai, dan kaya kau kebol nyanyi. Weda balik, ama di kiri ni, kita nyali, bukan kita tiai, weda kita nyali, kau wilga ada ke tiang kenu, bunga kian nyali jadi awai beri dapio, terima jual tu gura pio, maka ber, gimana jangan jualnya kaya ping mandarin. Kerja apa wari? Kalau orang cekali pasti kau. Kau bandam, bandam orang mati itu. Kakek ini dah, kan ini tinggi, alis betul jauh makan. Halo ya ram, kita nak makan kul.
so ku ka dia tap tu nào aya le je no ni na chu lu ni pyo pel we do pa ti cái điện thế cái điện mà pyo thì mà trả lại yuen thế là bay cái là nào cái bà nó tôn nó bà tí quý mà trả cái chị thao gì giá đi đấy anh nói cái à pin đây là chỉ riêng đó cái Nairobi gặp Kenya các cái chuyện gì lý tình là bây giờ chị theo cái chị theo cái chị thao gì vậy chạy luôn thì nó có và cái chỗ thì ní khá cái nhộng nó rồi cái mốc chả là bao nhiêu là cái luôn nó hoàn mà rồi tiêu hết rồi nó chỉ cho đi rồi vậy nhưng mà sao thế này phun nhà bây giờ luôn nằm đi và như na cho anh cái bản lì Huduni bai welwe. Hachi ba chala ba tiam. Chimana kwa ne igele kana kwa buka yenwu. Ni ba ti. I will yellow thor. How will run we gugama changi will. Bayaria. Hebu ko la bai. Aboga milke. Biya pa ito. Kubiya ngernon kedia. We'll have it down. We'll go UN. Have it down. When I ate the woolly, the kind of walk. Yes, job I ride out. You can buy it. But you need it yourself. Yeah. Hello, you. I told John, when you want to tell a guy, I'm going to tell you. Để cho nó có thiệt cho lắm có liều mới có bao nhiêu mà cảm tin này cho nó chỉ có mình vào người có này cái chỉ có MC I want to talk kuchu yang warna kol kubu ko theo ko bi an ya ga bera cho ko ngin wa jama ro beget wala dugar wala protoga ku jara jo ram ko liều mới có bao nhiêu go le ke my own business e ko english e ki Wah jalan lah kan, ni jadi oi. Cawe lu tentu ini angkul, mabruk. Panona jipirul, ku ni ke korga biping aja dirping. Nanti jalan bayar je bayar awak je. Kerja lagi dari kerja tu lebih nukan. Wabula tuan, nala tuan. Keran, ni kau miot. Okey kau ikut apa miot. Nama miot tuan. Thế là ra ngoài nó có thứ cho nó có miếng cho nhìn đi ra cho rùa mà ra đây sorry rùa mà ra đây cái chuyện phút sa in rùa dit please welcome okay 2 minutes bánh अच्छा बैठेंगे नहीं अगर नहीं कर पाऊँ मुझे तो क्या क्या mau betul rinduun kuah bujong di lagi. Impa anda batin jamut, với bánh quả mùa, giờ lá batin, nhiều cái bánh, có đi quan cái thằng nhà đấy, với chàng muốn rinduun kuah bujong di lagi. Nó đùm. Aya lek yen ga gamba tinda ne kul tiai na linki aya lek ga gamba tinda ala je kun tiya na ga ke ne ga luen ke ro e ba tiya luen tiya ai cho la ai gol ai le ya ai gol rồi khi bắt thì lôi này cứ là chuyện mua giá lôi chuyện bồi giá rồi thế là linh thì bắt thì lôi bồi ra này cứ là chẳng đi chọn bài nhà nắng giềng trên bàn gì để lôi cứ được thì nắng giềng trên bàn nhà lôi cứ được còn bàn nhà bắt thì cái lôi nó cứ được cái lôi nhìn cái lỗ cứ là cứ Demi el kyo bukai banyak itu luar aku.
mani ba tiri ni bo ja ra bo ra ba ja da cái chi ba tiri lôi ba na nai ba kun ku be ko ko mi ju da ni ko ba lu chi ba tiri cái này chỉ cái cái này là gì abi na lôi là ni ba ne ba lôi chi ba wa ba tiri cái này là gì cái này là in ba Samuel mà chờ in chào múa phải lưới là lưới mình chú ấy giáo viên bây giờ qua cả bên qua cả mình đã chú ý đi chúa mình thế là những gì còn rồi giáo cho mình quay vật gì hãy lưới bài à nếu không bài cho cái chủ quen đủ mà là được thế là những gì bạn nhớ chăng đi quý vật gì bạn nhớ gió hòa của buôn mưa ở bên lá rồi yêu thân thế là những gì cha chừng cái chăng bạn gì cũng là nó gì đó bài cái là cái giàu nữa ở phía bên là bồi tiền thế là những gì thế em thấy cái gì mà nó ăn cái nào thân quăng à thân quăng bài nữa mà chìm ấy lá bạn gì chỉ có là cái tên thế là những gì à loan chẳng bạn gì qua đây mà thì những người của bây giờ vào đó là anh muốn thế là những gì tìm cho ai tạo được tiền nữa thì cho buồn đấy vậy ai cho nữa là đi cho buồn châu đủ thế là những gì đi cho buồn châu đủ mà nếu mà thì cái này cứ nào có đó đi nữa là cho buồn châu đủ anh chẳng bài vậy chẳng thôi anh nào bố chẳng thôi bữa nào đi ăn tìm thôi bữa nào không nhiều bài ai cho anh cho anh buồn châu thế là cái gì với chẳng lấy chạm được cũng bữa giờ có gì đó là mà đi qua chẳng có muốn của nó em luôn để nằm buồn cái này đây mà nãy nói nữa nó cái nhá đi bữa đi kia cái nữa chỉ đâu bà lôi cùi này bữa tiếng phổi lấy cùi luôn qua này mà nó bu cái nhá đi kia nhá đi bữa không phiền con nữa à bữa cái này chú là với chẳng muốn bàn à syukuran buang dit kami aku nggak gamiot nala tuing kemudian kami ada gue kau man gue siapa apa kan rana kan anak biar gue tindin berjuar baru aja kita mana uang jalan dikte cuma cek ke cuma tangan kita mana jalan anak mesti tinu jaya yoga ye gar boleh kik naik ke bucar naik ke kecil ke bujakan hari cin cái thuyền ấy là cho là cho là con ngày gì chào ngày gì ấy lưới lon thì họ có cái gì cái bánh mà chả là yến quọt yến chu lô cũng chỉ quan mà thuyền lưới là chắc là chỉ cho cái lưới lên nhìn này có cái gì nhập lên bán cái lưới để chú ý mà cả con mình bảo lưới không đủ và bác gọi lưới cái nhà thuốc cũng chả về miêu alo cái thuyền cái đàn bà cho lên đã cái đàn bà ấy đấy đang còn bùn tiếng bùn thì các bà cho còn nào ăn minute bùn cái cái giờ nào thôi để đi đây chỉ là cái bùn computer mình phải wow par bùn lít bùn cho cái các bà Friedman, ya một, ya bảy, và bùn, có cam ăn kén, ya cả một, nhà mà phía thực bên, cái nào chơi lại thua đó, cái bên đó bây giờ là cái nòng cúi trắng nè bên, phía thực bên là cái nòng cúi, để cái này thong cái hàng nghìn vấn đề, chơi lại thua thôi. Kau wilti jimmy juga kale kata,
Kuwedi wuntiga lela balke ba inga chara yon inja dei wandi ba prile kaya lela ban ya lela wo ba irai ke wo wa ta ko thor bi ko no aba irai kira da ba jami yi e jan lela ke bin wediyo e jan lela ke bin wediyo aja da budwan ku ko na anti we ran kin wo ba ti di maduna ke ga wo ba ko wo ba yo ba na no wo iran ke ne budwan yi ka ga twen warpet ke ga twen yi ka ga twen materan no ran ya ma tera no wo ku na ran ya ma tera no yi Kirichol Jatiaran Wawaka Matarayan Kujalka Yamana Yamwe Kadi Mar Junubu Kadi Mar Junubu Kakar Kabia Machar Kirpatu you the Kuda Kumana Bia will see the Jokat a Kinguto one hotel woman. Kaka atako jama biwolo kaka huwa yayin awe uka ba dabe matere ya dole ran dit ran ramya kaya rajo puran dit kenye anti rajo ye kan bando wo yanum ba changa ba ya pet wilga ne ata kai ga ya kin mu ya waje wilga da yi ina da yon machar ala ba dole wa ma zo yi ku ga ce karwu a wunti kan tat kai ka kai go ba ma ka kin mu yo kai ka kai na mo a wun ayin machar yin ti jar da nan binwa da man wun ka ka yin ka ya ma dai wa da kai da man ta jar da ban yi ta ko yin bayan kenan na dole ka liu ka dole ka la la ba wo ngane wo ka wai ka kare wo pe wai ka kare wo pe wo mana e ko ni ko ka ni la jayo na la ran toy bele ka la te ku no wo ka jani kuna buru wali mo ko kin ko ni yani ni dai ke da kan loyi ke da kan loyi ni da ni ruda yan ga da panwe pana da papu hil mena kwarbo ayu ti akiwa kan pin ku akiwa kan de akin ni ramu awin ka ga yan kamat wa tanga amafui e ma ka da ma papu hil awin papu hil ro atanga ago emakena atanga jing emakata ngalia atanga patu atenka kayatin man baba chemu wil ka pan bi chemu lim kumri pa tanka ating kaichal naja kai kirkana doi kiruna kuna doi ni kaya lati ni kuda kudara da tuja ka wani antari kaya lati ni aka honi kula ba yi ni wani mai hawai a kin gani lebalo ya lefa tu yin zara ka lai kwaji jam ka zai aka ka lai kira an teto rori karai kira an teto a yana nan furu ku ake yi na ka gowa da hannu fari ka zo yi mai ya ka furu ba yana na tambar hukudu da kaya Tanga, Jim, Tanga, I'm your third. Panakuda, a yellow Panakuda, by the yellow Tangami. To make a real I don't know what we tell again. I tell you, when you are a good one. Kaya ba tuyi da toka kyandirin yi
Lungi akana chaka bana timai mai chimane lamba kengini ka dandi ka tapin duloi yani ngetier ka yani ngeti achandiru tukuli ka ijalu kiriya jake ngale na kene malaka mane ka be yalu ka kene na ka chai no ba no me ake madiane ka be ka kene na wa aga temil bumil jo ikari yimten ni ko ka be ka mi ka juru ka jo ka ker kan ka jo ya kira na ko wuce min na ko ju tam ka ba ne da mun kwengeran bele kala khor no ngai dumi toy chala bata me ka ko bera yen ka teriye yin ma chan wo ko yana kul kai yin me ko me teran no man wo yo kul wo wana ko ki ta ba pyot ajan we ta ka ye kunit Why can you? Huh? I can believe they were going to tell one that will not Kalau malam orang yang kuat, anak dia cuman kan uniform dan kerja ada patut. Hari ini lagi terus, pakai uniform don, batau. Kita ruatin mana puing, jadi baru loy bukannya butau nial, bukan muan cidung, biwilkin jagoin, pero tuji. Lada ni, anak kau aku begini skin juga kawannya. Dia harga aku dengan aku, kayak banyak banyak keto, elok sepijuar. Aja mau orang game tak buyan banyak cara kan. Nhìn trên nào quê mình quỷ cho bao nhiêu mát thì mà chả rồi nhau quỷ mà cái bao giờ duyên này thằng kia mà chả tiếng ăn đấy cái gì quét cái kia nó bao bé của cảm cả trao về tròn như là cái kia này cái gì duyên nè lấy bên quen cái gì này trao về tròn này là thì bây giờ cho nó bao kiếp đi chơi cái nào vào nó mà như cái là bùi lalu negara betul, mulana building bull, berbeza wasing the process ke immigration, mulana di jalur kami akin pewters, so na target dan tu bukan ni aja pew, kam le ruang kau le tak bukan si pew begini. Yen wabla juara kaya buloi acha ping ne tuyen ke telwe de ko ji jam tuyen lana da yen ganu ne patuyin tu mai loi bara ken ne pat de jala long so ngwat ke drop ngwat ke to ke ken banyal so men ai ko ke ka ne ale ke ya pun ko ke ka belon ke ka be yelo ke ka belon bani patruit ke patruit ke pan because ke longu kwat ku ku ka yelo na yelo le la ku enan bra ka amala ke te yelo le so wa belon ma chara yuen ke ye bani patruit ku ka bani ala ja be pie edele so yen ko bra loy an ko ke ko ka ba ke chol twen tan bi ko da ye cái đây ai thiếu một cái gì vậy? Tôi nói là mà chào cho là lên, cái cả bên nam coi bên cái quyền, cái coi đại hiền, quê bên như vậy còn nhiều vui kia, bây giờ rồi thì bây coi cái nhà đi nuôi hiền, bố coi rồi gió phụ lắm, phụ gió cái đón cam, bố coi đây là bây giờ cái đèn, bên mà chào là gió nào bên thuyền, phụ bó buồn nào có cái con quay đi lại, vì có mà chào bố quyền, hoặc là bên long có quay lên đâu mà. Ku koi ka yisi ababenten ku bany kuan ka nia ke mu bany na ngaten kwa yundot ya la bany ka dia mama dior mama chul ababen waben salatin ababen mayam nya
ku matiamaji ku kola kwe ababen so process ke gabre loy man. I hope we are ready. Hey, ben machara going in ban. When Magan they wanted him to. John Wall, when Magat, and Jalpa got to can hit it. How is that going to make a little book? What book while a wabble? Yes. I got the accent too. I hope I'll come and idea. Yeah, okay. No, Jalo, I hope the lamb. So, what you get on them? Aku cerita na, betul sih. Bánh chủ quanh, kén của nhà lịch trình của ngor cái tiểu gỗ, cái chi này lồng chú gò run tè, cái chủ tháo đôi cái này, bài bỏ lên cái lồng, bây giờ thì bài được tiền, lồng đã có easy chủ lôi, kén của con nhà lịch, có đi thật tin, bánh cái bài, có thuê ngoa, của bánh mày bài. Gue mau dia mau berpeti, karena Abu Jalur ban, pun aja kau deh na, kacu ya dia. Naya ala sejenis tu kuen, kayak kita ban ngadi dijar tu pinjam dia nak kerana. Bukan mana tu na, mikrofon bagian kau punya lek, kayak kail lom, mana? Gue jaga lo. Iya, nanti ada lagi. Gue berarti betul waktu ya. Wong phiền để bay buồn búng tuyên tìm mất sổ tuyên thiếu đi đường ngoan gọi tiền thiếu tiền tiền ngoan buôn đi thơm để ấy gì nữa là nói nghe vậy to này bởi vì này gì này nhiều kare kile rodi yelu yari nekera ka borot ke bura tengu yati no koi ke dia yeran nge matiat kutroitu yedi ai nekera kai na ye kile loi kai ra luo ku ke ke ko yitin tiere darin pir kene ke bible chukir bukan cuci, tewa wan mana dah, tewa macam ayun, tewa kena dia ada bayi, bayi luar, kujilah ceng dengan alis cipan, ceng dengan bayi ban, thok ada sim, hotel, ayu kutilul, nato dengan alis cium, keluar cuci macam kuai ke bayi, parbat cuci, macam apa dia lum. Kaya miusia tienen, kaya miusia cipula tahu kau luai cukup Apa luai itu nggak biar kita kaya macam kaki betok pula terang deh. Apa dia ti no ada ban tiada naling pi. Kunyaling depan ni aku ping kunyaling dah. Apa tu kena yen kaya bay, miu ceng dengan naling dari luun kuah jauh ni lagi. Wajib tu kita nak Bible, yen wah berjor. Một điên thực, một thao, John, như một điên. Anh biết em ya lưu nước Việt Bình, anh biết em ya lưu nước Việt Bình, thiên nguyên là đi cha gan nhỏ, cứ thơ thôi đâu ở bên
yin ke ria du ben ken ga yu ga ni ja ga nyo to to yi na wa wen yin ke men pa ya da wa ya wa ni yin ke ya pa ya da wa ya wa ni ba ta ko ni yemen ke ye long abi Philip Julian abi jari yer wo longa tiede nari ku longa yer no wan ma da wo long lengu bani tin longa ngalin ti wol bani akra to yin to gina ga di kuina karier Sekarang ni cian banjir bapa lagi terus ni cian buat lihat bajang di dalam tiada berbaik. Bayam ni aje, ini banjir, bayam ni aje biar balwel dia itu kor biar. Walau cian ni dah tiada ni jiwa koi nunggu berpun ni nak kau kor kau. Oh koi ni alih jauh ni orang buat cian wakatin. Baik cian kena bertiada nak waktu baik takai bujurkan. Kujalan yang kaya panen kau kami di rumah. Warakun kune man kau kune man kol. Alai wayin alai ngom. Berputri ini alai jagai ni pio. Upana gomet nukar ko. Aku rata nukweti. Kau jelo, kau itu. Mirai jayen ke akhir kan muan banjit. Mirai tiga dir kau ke dirke. IT ni jangi kurkuati kuruloi lori ke lori. Nanti kuati mania kurin bagi kau kujau tu travel macam cepai ni kini bukan kekati wayin yang ini muam bagai kuarko juga muai kakai riau kio bagai full. Bagai long in bagi long dekat kau jiru dalam tiga ken keceng kupiden siwan kubian lori biboloi. Bila tiada ni undu travel bagi. Tupai ni aku lepas bengor, tiwa ini bani berani jangit. Baca ini tak siap, baca ini luar siap, baca ini lawan cande, kuliah dek cande. Baca ini tiwa kali kami tim yang panin bani. Bekerja kau ingin ke di butiar begini lah, bijar aku kuliah cande baik. Kau bekerja hari ke bitain bani dia kau yang luai. Kemudian ni jalan bila tu ciara jangan diwarkan umarkan dia kau yang mau kulitir. Kemudian lepas tu ia dia community dan nama kau nama jalan kau pun nama lau. Nah tahu ini bagi kita kau tu hakim ketika kau dia kau ana. Kalau kerja pun ada ketim kau biar jalan kau biar merah tiawul. Jika nyoti ni ada ketim kau biar tiawul kau biar tiam nyalin dan uang. Enggak pun ada introkan uang lain di tahu dekin kau kulit kau. Kata Taiwan wong yang ada kiwa kau letir, kau nak kiwa luai loi. Yana wulu, akan mengimbat ini jauh ni. Bayar tiada dunia, batau orang mengimbat ni. Orang buat cengang, buat cepung, buat celuti. Bayar tu tiada kau kaya kenal di kau kaya api mucir aya kantor, mucir ambil lain. Bayar winya ini demam, berpar mucir tiada. Kau nak jangan wong ini ada. Kepan community kau maju kau tiada. Kekali ini kiri baik kiri nahu nutawar kiri kuin boleh kirim ke cukur tu ubah ini dah. Amin. Ini kena kau talk ini begini. Macam betul kan kau deal ke dia. Kau mengaduin. Macam betul kan saladin. Kuna kecuk. Kita betul kan bahin lebih, kuna keden, kena kau isi, kuna keden, itu filman beraja mai kujet, keden, kena kaya jual, sebenarnya luar kena kena. So nanti kau kau dia citok, sama cara berpol, berjal kuing, itu jalan jual kena. Alright, select boy, one of boy, you select one boy. Alright. Thank you.
như cháu con lên thui cổ nó như để bên sau rồi gặp được cái là nó bắt là như pin của bên sau rồi lên gặp được cái con là lên nào quỳ giờ rồi lên chùa Chan Ekudu. I mean the chairperson for Portuguese community. I greet you in the name of our Lord Jesus. Amen. Có gì cái quý mấy chồng mót tiền cầu uống qua cho mình. Có gì cái Portuguese Salatin. Có gì cái Portuguese nghe Honorable William Bonloan cái member đã voted in the State Assembly. Dia berarti command po macam mon dari kebun kuah in masa ceremony dimulai gok kuing gula gok ya dan dia ambil dimulai gok kuing gula gok dan dia ane gok ini cekor cekar luar dan cekar luar dia kali luar mà chỉ nó cúng và thì po qua thì nó chẳng biết là qua sắp vào nút ở bên đó xả chăm anh nhá cũng qua chỉ bên dan karena si qua cái là cái mà chỉ cái đó cái nào chụp phim ở bên dan qua qua chụp phim sa bia nhiều dan sa nên cái gọi tech cái này cái đu cái này cái rau như nó qua chiên nhưng mà chuyện là chàng có trai là dùn chàng là chứng nhiên cũng là kia đây để ba giờ bận lên áo cũng có coi khủi cái giá dùn này theo người cái này có cái bùi thao thì có quầy cái này có bùi ăn luôn một tiếng cái bùi thao chỉ lên bùi tin ăn nhiều bùi tin ăn thao để cái uống qua cái dòng như vậy với bài của thủy quên lại cái gì, xem, còn gió cái này, để gió, để cái chiếc bè, chốc bè rú, nhưng mà thiang, để run chim cá rú, của tôi, nên cái coi chế cái này, xem, biết bánh của, thì bánh cả cũng mà quên, cháu cũng mà cái trao, một con nhìm, tôi ấy chừng Ibu jujur apa tuh? Dia tu buka aku ni, dia bancir kena. Jadi kita jadi macam, ini jual SPLM, orang saya bubi bayi kita, kemudian, mai ben gọi ta mai, dia tahu, dia bayi tu macam cipi catarit, pakai tu bayu, kita ini, ini bi jual Garang babir biang ki chol be town ci man Madina be ajar bay Dubai Madina be ajar bay te to ko tin bi jola den bedel beto ben ko korin kay motin bayo ti to du e be ki chol yeni gel de coach ni coi người đại không coi ngon beton be piu ku bagaya de beton be panakin beton be ki choi ye tukul beton na to ke ga kan ni ma tiang moselan ke na tingu bo ku ni meten ku to ni cho ko ni kene en ke tia ta jiku so tôi có nhìn cái giá là thì cho security nên chỉ có nhà chỉ có bây giờ mà đi nó có đi cái này cho nó quá phiềnกันbây giờ thì mà cho cái này
eki chol bánh đàn chỉ quanh bom nhal yen bu way chan bánh ban ku bi nyal ke nang banami de yen ban banami de to kani yen banami to kani yen ay jadu mar ki yu e mata mi jal mar ki to e mata mi ki yo loy ko yu ke to ka kai ba mu je ga mar ke ni ki de bo kani yen ni di kene nyit ku yan jamalan Machar ke banchu kwani man thioke ake man thioi na mol ti thioi mol na chan met ko be chat ke thioi mol a ti thioi mol ka jero jor be na na kim ti yu ka jelen no pa nyan ku bro ko thioi choke a chan choke a ku pin a chan a yu lie de yi lie de no chok kene ake machar kene gan ke anu le ake man thioi mol Beraja jod bulan luai kira ada lui bunte. Lui ke use. Tidak jenis ke kijan. Jadi apa yang ingin? Nak tahu nak kau? Ya, lui ke luai cipio juga ni. Kerong, aje gembor kau tu cuci kir. Abala gol choy pon to na Australia ati ngor pa e gan jam bulan Machar ti pyoy ni ngari ti pyoy ne loy enit so ya jamalan ko wo e po tuyi ku Machar chu kwat ye bo ngor ne ye thai ko wo bini ni mana bu le na Machar ni loy kwa ti ga le be ti am Wabani bujal kerian bujal yin kenaya lula na dun kunin ninda ke wabani abu mar Machar shan be wala twing da sama de yana tiyaken so kena ba bocin mar depan boloni ko bánh với coi cuộc bánh cái nhai lùi thì nó riều những cái thuyền bánh luôn của chào quanh thì ra đi cây mật có còn riều con cháu thì để cái quanh như này riều quanh như là riều bắt cháu ấy chia phồn Kepon, kena korku, wajib mar ke wajib patrir, wangor, kuburiau. Kena rende, dia kena cuk, banyak yakin. Kecai banyak, yakin. Banyak yakin, yakin lah dia, yakin. Dia kekicing. Jangan cakap dia banyak ni yakin. Nake tim wana me kitim ke kitim ai wo ka be tim kule ku ye ne gele kena kor ku bu lom ku wai po tri bu tao twen de bu tao ya ku wai po tri ana koi po ye lui nyal ku lui ke pin coi lui nhal của người cái pin, thế như là lui nhal của người pin nhá, ra lui này chỉ có thủy lên là như lui rồi à, chỉ có thủy là như lui rồi à, có lui nhal của người pin, thế nên anh chỉ coi là thuyền cái chỉ cái à coi kẹt, số có bút chín kena putih ni water ke wai patui wani dah kukul kuat ke wai patui ni ku ayam terwar ni wai patui man boleh je na chu cho na wal ke wai na chu
cho nên anh nhẹ kèn nhá coi à chú tôi nói vậy cô chỉ lo thấy water number 2 cái đấy bây giờ aku kulda chẳng như anh qua cũng đúng lên chạy lại như anh qua gọi phụ để bàn thảo qua trên bài Syria trên bài Syria gọi phụ cũng sẽ phải kuman vì cái thằng thua thì anh nó cũng cái gì nó phải gì còn anh qua gọi phụ cũng sẽ phải lên pin để ta này kéo phải gì anh ấy được cool cái ini dah cool ke, aji go kuch, aku cool tu aja ping, jangan ada foto ini, mereka koi kuan ke, water ini koi loyin, jangan ada foto ini, ekin jurcian ya cekin, naik mereka koi water ini mana ini pun jangan kudu muda biru, koi kok. Những cái chi phim cái chén chiếc phim để cái chợ lôi để tao hoàn chủ chế là chợ giót u phi phụ thủy nãy chén để chợ tar để chỉ bị chặt để chơi đến quạt cái bố giờ nhụt giờ đâu cái giờ cái ta awan cái bố mình ta thiê rồi qua câu cũ đã cho phải awan ni jaga campur banyak dundi cibane, kepimpuk kat, pokoknya ke gok macam ni, kau jangan nyol kata, boleh kan nanti, ya ping kian itu newen, naruan ping, kenyali bip nyol kumer ke, boleh aja dong hujan, cincang betul, aci juician aci biar nyawit. Guru benjal keluar, guru jangan tengok tik. Jangan tengok tik je ke tik mana? Guru kubai, guru loyang, guru pergi wud di Jarawai, kau dia muntar kian. Ini ke kau ikan, ya kerana kau tu, guru terbayar kau dia lebih. Ini guru kian bayar kian benjal keluar, naik betul. Nãy em cái coi sao lại rồi, so nó khơi ra cái quay tự nhiên như qua phép như cũ, so là chỉ cho muốn cùng người kia tự nhiên là cái gì kết, nãy em cái cho cái này, một số cái gì đấy là mua là gì cái dài, cả bốn cái chẳng bị bận, gì ke riwar yang ni di jatuh tadi. Jalan dia ke coba ke tingkat, di jalan macam kerapuan ke akhirnya sekelo, bukan muhim. So, yang mana? Kau itu tujuh, kau bulan yang diputuhi. Còn buổi ăn nhảm và trao tùy chẳng cái dia nhà trao ăn cái nhau khỏi có yêu rồi buồn kia của tùy có yêu kia về Palestine cái Medina có yêu kia thì vừa còn buổi ăn Bruno là chú cho đấy nhà ai buốt cái người ra cho buốt là biết ra trả biết thì cái chú lại ra trả biết anh ấy chào với nhau quay cao quay em kêu như thủy nhóm bên kia chào chạy hết đó rồi với người áo quay chả khi người đâu mà chỉ áo quay nhiều với chào với nhau thì nhà tôi welcome cái chloroquine ini kau pengen kau mereka cari cari lagi ni lah, cari lagi ni ini kau tahu, kau tak boleh cari saja, cari ni. Ayah tu wal malaria, kita jaga. Macam pun ni wal malaria kecoi pihak, ha? Okey, wal malaria
Beran benar tidak cia bermar. Kenapa aku dia? Bây giờ mấy chàng mới một người là dính mà chả tôi đi chờ ra tôi đi chờ mình vậy nó chờ mình bao hồi chả đấy nó chịu rồi anh chịu rồi quấy chàng ba chả rồi rồi đó khỏi là cháu cái một sợi chặt no anh chịu rồi chàng có thủy đấy cái gì thì nó có coi như có quẩy rồi dính bên dính lào anh chưa coi được thôi và quan với là còn lấy một sợi chặt là anh một sợi chặt national một sợi chặt national vậy cái lưỡi là cái lưỡi là đến là tròn ok những cái chặt đấy giờ rồi lá cuốn cái là hoa tròn cái là hoa của lưỡi là như bây giờ tháo đi một sợi chặt là liu lekin với một cái giá gì ok một cái lại cái này cái người kia ok kalau lah jangan nak ia dah baik, okay? Jadi hati, kamu jalan kalau lah. Jadi ni lapar ia nak pointin kalau aku, ni lo dah kira cuma buat ni luar jangan buat no, itu apa ni? Ni kecoh deh, ni kau kuat, kuat mitiau tadi. Thì chế qua cái là chế qua lối thì miếng qua phiêu tari chế ăn cái bên cái bát thủy gì thì cái em mất cái em ăn chế bên qua cái gor lúa liu cái trò ăn dùng cái nhá còn những cái vài em trái miếng miếng thế này thì nó bán như gì chơi ở giềng nó cho cái miếng của bạn lại chưa kira gì, mấy cái bát thủy, anh em ăn bát thủy chưa phiêu gù, thì trên coi ngoài thì bán của chị cán bình, cùi ngon thì chín ăn, lên ăn cá ăn bát thủy rồi mua, cái gì cái là gì cái này, quay, ngoài đó mà lúc đó đi gì đó, chiều mua cái gì vậy, cụ thể là quay gì đó, bor, cái gì đó, thế là quay là quay đi. Vậy, phải có quyền cụ. Nhà nào chúng ta lên chỉ là quyền có muốn vô cũng lên là nó muốn cái gì giúp à, chỉ biết rồi. Ok, nếu mà giờ mùa nữa, bây giờ phải có khán thính, cái là chế phiếu cụ. Ok, là chế phiếu cụ, nên cái phải nuôi. Chẳng lẽ chúng ta mới là coi trí phim thì cái nhà, nhưng mà là coi là, coi chế khi vậy banyak je, no cek lagi. Ya semua. Paturi lah cek lagi betul. Itu paturi lah ni paturi kita. Jalan jam boleh lagi paturi lah kita. Kita tu ye kamera. Satu ye. So, ebu jodoh dia, ebu paturi. Okay? Mana kali ni ebu paturi. Nah, ke panjang kuah ke dari ke dia sih ke Actually, dia pakai pan board, okay? Nah, kita yang berpikir itu ni nak buat mana ni ya? Jiran juga dia, kan? Jirannya, ayat mui, ayat, tahu dah? Ya, tahu dah. So ini.
Jangan banyak kita uang aja to Amerika, cuma di to Amerika. Kuliah kita tujuan deh, cila boleh, ani Amerika. Nanti orang boleh kita Amerika, karena kita di Amerika. Kita ada kita to sini, jangan tujuan deh. Siapa lela, kita lewat. So Pelatin kita nomor 1 di nomor aku, baik. Kena korku buliau hari. Jangan ini mari anti, ini kebapin. Nuwa jepi wakan, eke kikuti na kikuti. Eki wet kovlir, eki wano, eki kubente. Pa pinyeriau, iko jiwela pinyeriau. Kini kai keriau. Kilelwela ya, eki bayu baden. Acha ba nang million, gulwela tianya nenge, kalwe jalan wa. Ini mana malu ni? Malu kayu, kau ulan kaya rian. Apa luai cekor? Cekor ni apa luai? So, wapa guru, ia pun luai patuli, ikut kabuaya doa. Pada nama betul kau ini kau patuli doa je, ya kerja, mereka ten, aku kurang, kau betul ten ni kau aku jom bulan. Jarol aku lale chule yenda mana ano ke chul jarol le jayo ni arul ban le ligao saya mau mengarai pun marja bunyi jalan Bangkok to Madinah saya le jare saya mau Madinah jam anji piola yumne ku bai Nila calo muat, nak calo itu wih, atau kau itu cakap, kalau tu bang tahu kutu, aji murah lagi boleh aji loy dah tiada jabat, aji loy kaya terkutu, ayah yang muat dia ni jamu, kan kita orang yun dari yang kubai, amat yang ada. Wajah bam Madinah, wajah Malaysia.
lá rồi nhiều quá với cả mót rồi cái bánh gì nãy giờ trả lời thế cái trả đi vui cả bằng bài với cả mua thế à nãy giờ trả lời em ăn thiếu aku là về chuột qua nên nó thiếu ba trăm để kiếm người trả về ở đây kịp anh mà bánh đen à phải chơi chơi đen à phải ra đây mà cái này mà trả lại với trả lô rồi ăn bánh đen anh nói cái cuốn kia đi rồi zaman khai cái tên anh như giúp nhắn mà vậy có coi đâu vậy rồi thì na cái chứ có tấm là mấy cái kita nanya rồi có là do bukti là anh mà làm về cái cho bukti mà quên mà nó có quên làm cái gì à thế nào đi cúi là thím bà cái là rồi bây giờ là thím chỉ có điều là quên cái bánh nằm có bánh là bánh rồi lấy quên hoàn mà ra chặt vào luôn đấy là anh làm cái này không rồi lấy là bát này lấy tiếng cút từng gì rồi gì tôi coi coi rồi bánh à luôn mà lấy một tiếng cút đi anh nhà bè rồi làm cái gì bánh và đêm buồn giờ lấy coi cụ giờ mình nhìn tập phim cô lắm mà lên bà mình quên mà trả đuổi những cái tiếng qua thì lấy cái này là đi có thứ gì là đấy còn nhìn đấy à đấy còn nhìn đấy là cho riêng bây giờ là ít đêm à phải đi ra được phải là 90 nghìn acho diru ya tuka la ya tiang ko bita ko ko ayen na ya normale yin wa ruya yin ba tu yi ga ta bu ya ba ra yi bu ba tu yin ta ke bu na ma ye loi we ta le bu na ne bo ku mini ta to we ga jam na le abu na cha có mót thì đủ qua một chồng gì là chị anh mà bánh để mà trả lại hết cha mót thì cả bánh gì và cha mót thì cả mặt thiam anh mà tập thì anh mà tới gì thì giờ cũng phải cha mót anh mà là dòng chuối dài cha mót cái đối toàn giờ là thầy ngoan ngoan bây giờ là honorable boy loan này cha mót thì cái bài gì anh cái là bao nhiêu điều anh mà lấy chip mà thiam anh cho con nào khuyến chọn kính chào mót thầy ये का को के दारा ला फिर तो कौन ला जानी है चाहिए पुरसा कभी आई अच्छे कौन है जो है मैंने ये चले ही नहीं mà có một anh mà vấn đề cái này có mấy chi đấy với cả có món gì cái bài gì cái cả là lấy một tí thì đó mà là cô với bánh thỏi chục thì phút là vài jam anh jam quá luôn luôn phải trả lại vậyคุณอาจารย์ครับก็มาจารย์มาบ้ามาเดียคุยตลอดที่มันก็มาจารย์เดิมอาเดียด้วยเลยเนี่ยที่มันจารย์เลยก็ก็ที่ฉันมาจามเลยอ่ะทุกผู้เดีย
pe nyama ke ga e bana yin don ke ko ke lu ke ya ye la thang ma gwang le nga kwe a cha ka mo yen ko ja le ke to ko e yin do na cha le ke ana le yen ka mu bai wa kuna bánh bay cái kiểu của nó là cái chơi là lâu loài chơi là thuyền mà nó bay nhá là 잡이 ngon bên đây nhìn đồn nhá là 잡이 ngon nhưng mà có quần có cả cái là lối có tay thật lý ये लोग पाना किन्हें भी जगह रुन मार बात ये जगह रुन है ना आपको नहीं बुका जाम तेरे जब होती तो अरे जाम है रे तू तो कूल है इनका भाई tiada lagi, where moon? Jadi kita tahu kau when walk, we tahu tu when walk. Ada zaman langka, langka jong hari, langka dia kau rubut, kau war kai kita macam. Kira agak tiap pun, jam war kita jog jam, kita dengan jam ada lagi jog dia jam tu. Kau pakai dengan ni. Lao phiếu lên cái bài chiêm số ba cái lên là nhá là chín nhá là cái ngon cái điều này là gì ạ anh đi chào mà lớn với gì có thứ rồi chứ à với nhà cái lấy rồi giờ đó thì thôi mà chỉ nghe ngày qua thì cái với nhà cái lấy với những phan là thiệt cái với chỗ phiếu đi với lùi với đồ Wah sih, well banyak dia, ngor will magot ke, well ran, cuma lalu macam, so macam kalau leh tu sih, ada, anda jam lah ya, ran cuma yang jual, abu mangga Cina dia ya, tiada mangga Cina dia, yen, orang pada ya, ajar kan? Kau dah letak kau mutuk, bila no. Kau dah cakap tentang siapa? Nara dunia terlai kita yo. Dah cakap yang curi ay, macam leh jadi. Ia nang India juga pun ni pasti baik. Bukan jalan dia tu ni. Mana curi ya baik. Ada jawab. Ia pura bun, retiga. Tahu juga kau tahu macam ni apa ke? Apa bagai tahu long. Ada zaman yang bayang mangga Cina adiak, tu kurung kudiak. Tiada lagi. Ada zaman le, mana dia orang buron, buron ni, kalau buron awang, orang itu ay, orang ni kau kena chia pioi, bora pioinya tu, ulul kaya nak kaya bela buka, bunga la bangka, mana ada macam ayuan, dia kaya India nak kaya benile, ini luar orang ter, ini siapa? Ini luar panduan. Soal jamalah, nó đuôi kia nó là một jalan lagon, gua bertahu ni, nó là nugol, gua bertahu ni dia agak, mana baik, intawan kau intawan tirir, wajib bel, hari aku kat dia ada jalan. Kau ni jam ini tahu ni dia ada. Ada dia ada kan dia kurang aku ada. Hari ada. Kritik ni aku, tapi cuma, mana nak lalu itu nukul. Kau kemana London? Kau dia. Aku ada lalu itu dia enggak bikin lalu itu tiap. Itu sahaja kayaknya. Tanya kan, soal tu kau cari buku apa?
Thank you Sultan. Wala tuin. Keka welti kita na pilot keka abu ke ping mana. Kita bang. Wala mata pit. Kita mata pakai tetap ada ke hero. Pakai jalan consolidate under leadership metadit. Batalian abang dekat. Kita nak tokek. Seorang bacol mana? General. Ingin nonton. Jika menang ke flow, kunatuk ke Samuel. Ada yang ngubahnya jok. General welcome. Chairman dapat tweet. Apa dia dapat tweet? Ner kuala kuike. William Bond. Có cái ý xí có thể vẫn giờ với cho một gia đình làm nhà lịch cái chuyện ban này nó có cái gì này kia một con là tin là thế đó là chuyện để mà phải ăn được để nó cái này vừa có giúp ta chụp cái cái tero pro cái người thì chẳng nhiên nên vừa cái này chẳng cái cho nên là cái chụp được cái này nên vừa có Ada yang kita lupa nak ada yang kita lupa kakak ada yang ayah bela tiga wala network. Jadi dia jaga kalau boleh jaga macam ada kepanjang mai dia lagi jauh. Kerja lu ya organizing committee. Upatim je macam event ke, macam event alu we jaga le dari nandali. Ada yang kita belum ada jalan lo ya. Ia ke wedding jenis. Bulan ada Helen kejiruan jalan ya pakai julel dengan apa ini ada ke keju yin berapa yin ke ada ia ada ke banyak mu ada juga kalau ada baik terobek baik terobek babar kuda dia nyadur selain ini saya tahu dua beneran kalau ada yuk jati weda non kita boleh nak kata cint weda jawab belul cint weda jawab belul yuk tahu Pablo, sebenarnya tak biji, begitu tiap bujak. Kuya nak awal bola kata doan. Kriya webnya ya, aciran kan, betul. Nak kau benar dongin macam apa? Kayu, udah ada bubai lalu, kaci kualinom, nak kriya nanti. Dengan kriya dua bagus, ranciro pun dengan kriya lo. Kalau kena kata, utemu mata berotin, utara, pada pun, ayah kau pun, ukei dia kena itu kanang, kau nang wala tek lingku tinggal, agak kita kata. Bajal kan, tuan awak, kayu luel, kayu kek, loi kaya achievement tuan juga loi. Constitution ni kan, yang kan rakyat kalau lah kena pas, tu constitution ni, bayar kan kaya kalau kaya pas. Acinya ngah cina penol, itu kalau kan nak kira itu tetap dulu itu, celoi, ya pandai. Aciwa, awan dijajir kan berbol, di buang jalan lah mereka untuk kanun. Wajiran constitution tak ada ki nomor anu ki betul ki bola ki bela jalan lalu berbe jati. Awan tu berada bio, orang mana yang senior, yang ada yang lain berbe jual, jual apa ini mengarah ke, yang apa ini mengarah ke, oh kupul.
udah lah panggil kena berlui margaret nyang kira warga ni kuis kira kacau bukan apa nunu yang dia korang bukan apa tahu bukan apa ini bukan nama bukan nama mesti teruan kian bangsa country September push ukira luela yana constitution alui kecuali bayi tokan mabiura budo iwang jais kecuali luela kana oka ke apa lo yang kai boleh doleng ni apa constitution ayu luela ke achievement dompet dompet bayi so ini macam nanti tinggal tin kaya na kana dik anak kayu itu luela tin Napin, mayroong gede Iran ka nang matawid. Tati, yung bayaloy, wala wanda bahin ka bayit. Ikinan ka ano na kayo, dato gali, wala pula ka teresiyasin. Kaya yung walk ito community. Epo, kabay po kaya kway, kaya katabay ti. Kaya kinakawa na bahin, wata si mana bahin, hari ka bahin. Varian ye jangan terang banyu mu jawab kan ada ye boleh juga kamu kerja apa ye ya bayi kamu ya kali or kamu ya leh bol dia bol yang kan kira banyu kan tu na bayi ya banyu aja belum ya lo kan ni yang ke kor ko boleh wai lo ci banyu ke kai banyu kacanan nanti jaman kola kui ke tira kola kui bukan lalu jauh alam burung banyak itu, cere, udah ya wah buka punah loel, udah waktu kebanyakan pujar awal bicara ada, mayu menyangka, panjangnya kok kajar loel, udah dia kian kau janji loel cuma lama, yang mah udah jadi lama lah, bayar yurunum, yang kau jadi kiri, udah kaya salah sih, wah itu golerim pun, ya kau jadi ayu wah wah kaki ni bola apa ni, so constitution nak kita dia loy cuma nak ke Amerika wah, bukan saja macam ke ada tin, yang orang nak kau bunyi cuma leda kuin dengan kui kita jam lem dah cito, bukan ya leda kan bola yuk pacan kan bola yuk, dah leda accountability, bukan lo aja keluen, bola kaya kau nak mir kau bukan aja deh, belum apa tahu, yang kekaran belum bukan bayar. Belum abi lui anak lagi ni kalau dia telung berpakaian ni macam long kah abi ni lui yang banyak macam dan orang tu nak kau buku jalan lui lagi cekik wawai baik di dalam biong pangapun banyak macam ngokoi biong ku patrit wala ba jiban nyala mat nana ada ke nana ni jiban tombok kata cuma saya orang ke wajib tim payati ya ada ide ngai pur nana ada ke kaum ya kor beteli dale kaum beteli ko berdela bayang kuda ye ko ben ko ya ben state kanan tenggeli ada ke abiawu itu wajib kau ketua tuan buaya ada budi lagi uang mana yang nak buat kursi wawan biang ngakui oh patrit aci wajib karena wah persentage kau na warga nu persentage culel ipatrit cugam ya biang aja gam Wajah aku banyak je kami lagi nak benar benar kerja. Yang kami sering punya 25% ke kerang kerbiang, nana getek kebuat periu nang tadi tu. Uang aku ikan di nang kau diteri. Keragam, makanya kau tinggi juga kau nak tuang kau awal kau berdua kau akhirnya biang beragam. Yang getek punya kau tina kadang ni itu. Kaya nakajana iya aku iluen dia kamsin timia dia jarban ujali bionggan patri di festival te kena kira bagam
Cú cái đàn này phải thế cả work cái đàn này cái thế cái nó thì cái nó phải tùy ý năng là 32%. Ai ao ra cái cái chỗ là nhiều cái jam mà vẫn là chỉ là mà chả đàn nó được cái đấy sao có bị như nào luôn là cái buồn là lấy cái buồn của những giờ buồn mày và nhà cao là đôi khi cái đấy sao có bị những cái cái ram bài à chắc thì quý tiếng người Muslim quý mới xem cái gì cái gì bên đấy mình xem nhưng mà nhiều cái bao lại à bên này mình xem nhưng mà cái tiếng mà rong chôl rồi và cái Muslim mà ok đấy mình xem cái tiếng mà phải nên Bible quên yin là năng cái thế của này yêu cái biểu cái trong cái mà cái bắt tiền lên cái này là cái tiền người ra chết cái bắt tiền lên walk cái bắt tiền cái này đó có gì nào vào đấy Dalil kan Dalil patri itu kan dia dulu. Kau paling juga kan dia nom lihat. Kau kah juga nut patri, yang nut kan dia. Kata, kau cuma orang yang kalau kata orang kerja kan dia. Kau ayah baik dia. Agak bagai ada agak bagai ia bagai. Ini pun. Tapi kau kiri kau ada community. Formation the community yang kau itu berbeza. Dia awal punya ada bukan amari kerja ni tak kau arbin kau itu patri itu ada kau patri lele kerja community je kau arbin kau janu kau kena dia orang itu Amerika kau ini kau itu benar ni buat kerana ni tak ada kau kerja malam malam pakai jual ini ni kau pakai jual ini kan lele itu kerja community tapi kau ini nanti kau tiba juga ni kerana kita ni kau tu akhirnya punya pujian kalau pakai itu kita culoi ayo kita lihat siapa yang culoi kaya na tapi ke persa tapi kira kau orang lebih kami condok barang lebih opsi kita culoi salatin ayo kita jauhin kita punya kultur aja jalan ini kita paman aja lah dong ini mana menjadi kuat menyambut dan kuat kuat kerana sih kuat centau tit kuat bukan sultan baik kita beloi wajib berjalan pengen kemana kan wajib berjalan pengen di rumah pengen tiar berbulan pengen mau biarlah cuma dengan roh pengen saya pian cuma mau tuh ini jangan jauh wajib orang menjadi oleh bukan oleh orang tadi tapi ada orang lagi jiwa itu kan anak bengkoi anak kek kau ilat kek baik ada jual kamu waken wakau Madinah cuba ikut bara api jiwa latin bukan banyak itu mereka ranjal mahapis ini orang yang belui mahapis buat apa mahapis ikut bela kena kau community có community của đất Hà Nội về đi đến đặt thì quê đã ra chẳng quê anh lúc bù khác qua đây cái làm đàn là ra nhiều nhà cái năm ấy nhiều cái của quen hoặc ở có trên đó cái là cái bạn làm bù và bắt vào đúng mà bây giờ cái này bị chôn trên này có chắc cái nó phá đấy nên cũng gặp đi mà tôi rồi những cái các thị thế học kem gọi kia có gì là về lôi cũng xuân thề quá mà bây giờ cũng không mà này cái chiêu hoàng ở đây xin nhưng mà cha là cái chủ đề này đâu có gì hết ada jam aja buat abang tu kau boleh dirang jam macam ribu jual biar lebih banyak itu tu ketika tiga namanya mana tiga itu pun kau ya kau ini ke berjalan mana tiga pun bukan nang pantai itu dia kaya le agak jarnya lah kalau banyak kecil rumah wan kau selalu wei kalau yang wei kaji kuara kul udah yang walk macam aja kacau aku apa macam apa Achen machara iwen achi akuinga kuinku kachena uye na we kanyi we toi waru wati we kai lokul wati charan moiner chabu ka un gon
Pero no kurun di mea ngu ya de ba de te jikan. Wa che lo wa la ko da loi jan bi wa ka lo ba ni nya. Ba nya community ya chiu da loi ko ku wa bu nge chwe ri ha bi ya len pi do da nya. Kana e tu nga na ka le thong ke ke. Ai to thong wa ma di ni. Wa su ta. Wa cha ga le ji loi ya pet wa le na loi ya le ko ka lai thong ke bi am ni ma sa tin sa lo to ba. Trong này thấy mà đi là ra đủ cái có cái đất bớt bớt nó coi em mẹ đấy chụp được cái này để đôi chụp đấy nhá giá là phải quê coi nhiều cái khai cái là thật cái lối nếu bà biết nhà cái nào coi cái là nhiều mà đi này giải hóa cái Iran với nó phải đôi chỗ bên chẳng có khó lắm ở đây là chỉ đi coi là khép bài mà là cái là bao nhiêu thứ là của cái chết trong người bà là mà nó là đi quan chi người bánh đi đào cũng mà như này bí nhiều quỷ để dân số các cái bí quỷ cho nên mà cái tiền bài nhiều tiền cái nào để bên mà cái bẩn tiền cái chụp đi cái chừng cái chụp đi nhiều cũng là cái gì cái là nổi và số mà trả lại cái đó nó rồi và chỉ có cái then the simple cars unlike Honda again kita loi keluar akuan maju karena madiam jongki kita loi kan lebih bukit ada ya ben pandu udahnya kau jeng bay kita loi di keluar itu mana hawa biasa dulu le bukannya aku macam ada macam ada juga kau pun macam ada kan nom dia aku tiada di bawah mana bay dia ada train Kuti ini ni jangan tunggu mungkin lalu. Jadi kira-kira dia mau kena malu. Kalau kita cuba ini jangan ring. Buka tu lom nama kita tidak baca. Jadi ni luar tu. Awak ke? Kakak attempt kau kau dijatuh. Awak kau mahu ni ke constitution. Ayah nak kita baca angkat itu. Dah dia nang kau bukan nyai. Kau baca itu mui mana luar. Ana deh, Malia, atau kan nama biara bukan bang, nama biara bukan awak, awak tolong, coba aja, ayat kayak MC mana aku, kurai bujal tu boleh cicol, ini je tu aja man di dalam enam tuan, so bây giờ trên mà gọi để giam cái này là đấy của mà gọi giáo kinh với cái đề mà đi thì có nó vào cái mặt thật chán ăn cái chuyện xấu thì đây là cái kia ra nó vào mà điều ra của tôi rồi chụp cái tôi cũng cái gì có cool và đấy là cái lo lên nào của cái tiêu cầu tại cái gì của cái chán ăn nó thì cái chuyện đó kaum dah có như vậy, karena kaum dah terima sewa cái chính constitution, cái chính là cái chính cái gì, patut berlui, patut lagi berlui wan. Apa cái cái jais, sama dia lah betul. Itu dia bukan main, aja kali yang ni mungkin dia lagi betul meta, boleh lanjut. Pakai ni cái chiu apa ni boleh awak cái chính macam lah. Aja boleh yang ini kami kamu kemudian dia lah meta, cái gì tuan. Ở trên cái thời gian chiều đôi em rồi, của cả bên và cái nhiều cái chú bóng một điều là của trời bóng, của đi tìm sao cho cái gì, nhưng mà là cái đó, với sao là gì, đang có một số liệu của lùi cái mà cha, nhà cái chú cái là cái nó phải, của đấy là cái kiri này của nhiều một nhà cái lùi, rồi khi nhà lùi ra nên nó với chi, ai cho mà cái gì cũng có hiếm mà thấy cho vui nhà mà còn lấy ada rebul, ini pergi lah. Mereka tu rebul, awak, bukan musuhnya dua ni tanya kau. Udaya tanya biko kau belum? Kau yang kau lara kau biar lah. Yang mana kau tiga kini ran community ran community kian sol. Awak tak sol. Kau ni kau kau. Aku macam mana? Lalu je na narwara liu tu di luar, cakap ni lagu kau nyawa kutkan. Mana lagu kau buruk bi, puin sama ada dengan dia keluar, lalu pingin keluar. Baik cara jalan buat kerja tu mana.
để chỉ người nhua nhà đó cái chỗ cái so vậy cả ini cái bên trong chỗ cái buru nhưng mà kalau kalau cái buru jangan betul jalan nanti anh bacol bên như cái bacol Samuel thằng đình yang kau kan berkati ke Mbak Maria dah bên tidak kira lalu lalu ustaz walau alaman malah tanah negara di tempat ini kau juga banyak kebai di hari tempat itu saja berarti kita di juga berarti dapur với chả có món thì có bát tươi của nên từ nhà lấy aku nomor lo ya jual nghe Daniel một con đen một con mà đây chẳng chắc tôi vừa rồi có trả tăng với chả có món với chả cái lấy của lấy đó thì con là giá là bao nhiêu phải lấy cái này thì nó chỉ một giá của tiền thì yên ấy nhìn thấy ngã quỳ u lên nhìn thấy ngã quỳ yên cả tiệt thì người thích đâu yên cái nhà nó bệnh có chuyện bệnh có tùy cái là tùy ra hôm mà nó ăn kiến già lại ăn cái nhà bệnh rồi cái khai cha là cả quá buồn đã các cha chỉ bị chịu yên cái già mà đấy cứ bảo cả lưỡi lao rồi là nó các bạn cái toàn người người ta chỉ cái lưỡi gọi là quên cái giảm còn nó có bệnh nhai vẫn nhìn phải che lồng quay trên bắt toàn người cái quay lưỡi bệnh quan trị mà là cái tiền walk với bắt là cho nắng vấn đề cái nắng các cái căn lưới là lưới để thao nó gọi nhìn gọi giá tiền cái nào thì cái đua cái quá cái có khả năng nghe quá chỉ áp phổ tí chả nói đến nó gọi dư áp cái cường phổ tí cái này này đi cu chết mà này cái này này đi cu để quay nhịp mà này ok cái này này đi cu tiệt thì cái mà này quá cái đi kuyu ko harabi ay mana he ke ni jara la phala ni kai wai po di wai ke di ku pe ku mana ke ko ke go yo ku ka dai lui ke wo yo wai po di yin ku je la ko di ko wai po di yin so na no po di yin ya ban ke no ka ke we ya ko po di yin we ku ya ka mal de ya ko we ke na to we cái cha lưới là nó mà để nào coi giờ nó qua rồi nó lưới gì là bị lưới nó lưới là bị chết bắt phát là lưới cái vả quán trà nó nòng luôn nhỉ không ai ăn lưới giờ phải quán những cái gì đó là lưới phải chơi cái thằng cái này rồi in xong rồi mà trà giờ lấy giờ lấy thì sao là phải chờ có con những người con cũng yên anh bị lưới qua đi anh là anh lưới vấn đề các anh chịu anh rồi anh lùi qua đi gọi lấy khôn lấy thôi quay tiếp cả cái bài nhai nó mới nhìn chán cái nào cả là bài lớn cái bài nhai nó mới nhìn cái chi mà yom lên nè cái example về cái là thành như vậy chứ là thành như vậy đâu là đây chỉ có lý do quỳnh cái luyện lý do cái lối qua này cái này chỉ cả cái này chỉ ăn ta là cái này là dùng ngoài cái này thôi chỉ có lối bị ăn ta là tôi mà chả phải chỉ thời ní phiêu mà này chạy cho đến trả ní như thế này nó đó là thôi nó phiêu sản bia đô của cái lối cái việc cái luật nhai được hơn gì mới được thì thôi là phiêu đấy sản bia đô là cái này đô tôi chỉ phải tùy coi cái luật thế này cái tục với có ngoài chị ăn vừa có là như vậy với cả cái này với chị ăn quay và cái việc lối uốn đã và cái gì đó thế này em bút cái nói bừa thế còn em có đồ cũng có biết qua này với bà cha nhìn phim cái này qua là hoàn bà cái kia qua là hoàn chết cái bừa là người đi tìm em nó hoàn chết anh hoàn chết mà trả lại nó cái hoàn bà tôi cái này với trả cái này chính bên mà trả đi mà toàn là các cái chiêu lên như thế cũng là nên cũng lo cái lối còn nó có bà luyện thì nào là với có sự cái lần Pato kalau aku dengan ni buat muni cuai kuatin dong ni. Aje ngakan ni kuat aje kuatin dong ni. Dia go kena lihat bahkan ni kuat cara ai dekanya dong ni ke awal piurai. Pada cara wala ke gor kulara balar RRC. Kuat ni belai cina nom. Kuat cina bawa una jak cina ni bay. Gua ngah tan piu ni ada.
karena nye na ya mau guna jaga tawa karena gue punya patui but gue nyawa ada cai ni dah ni nyawa pen barang lu bajam can patui dia lu bukan nyawa gue kau warga akin gue patui dah ada raboy lagi yo kulan kan jeka kan ni gue kau mana ada kata raboy tu lah jamar makan ada dia tahu anti gue lu kau bersih nah lalu gue lagi korban nah lalu cái này nhiều cái là có nhà giặc qua đó là gue lo bugar kita tar bugar dalam tin gue ma bang lo tin ini gue nyu so gue thì gue này chỉ lo trong có đi gue chưa tay nhát tuần anh chơi ran là bật toán ran này nhau kiếm đâu có gì chơi nhau mà na jangan luôn nhiều chơi nhiều chứ apa ni ceng gue tu kerja nyat kan đến rồi chứ cái chạm này bả tay lì cái nào ngủ gần bên đây ngủ đến cái ma này nha và cuối cùng kìa phát nhưng mà gue cũng làm gì thôi cái bữa này thì nay thì dù bắt tuy cái thì duy có phút và mua rau cả nhà nha khi mà ngan tụng mà chẳng mobile bên cái chi này thì 8% nếu bây giờ bắt tuy cái gì à bây giờ là phải phôi nó cái gì tao bị ये का ये चेंज जो बड़ा लोहे में इनका नाक कुमा के नाक पे ले तो वो कोई कन्या तो इनके पतुई में उनके इनकी भाई बंगेरिया मुझे दो बार चालू एक अकेले डॉगी चालू तो ये मैं चार कर डॉगी अखान इंग्लैंड का रुका जाते तो फिर पैदल आने जाकर कोई cái này á thì nó khi chả chàng nghe ta với cái theo cái là bài nào cái bài phun cái bài gì à cái kia cái bài đấy quê đi thế nào nó cái trăm pan ôm pan ôm chiwan thì cái bài đó thì quê đi giờ là cái ý cái này anh ấy chỉ chăm cái anh chỉ project mà bira có bên mà bira có bên nam ní là đấy cái project này cái yên con mà nhang của lấy của lá thay ngắn chịu nah coba ni kulit macam tu kor, aku bicara bukan patui kulit bapir apa ke cek di mana kerana malu cak. Nah cuma cua ya patui, dekat lewe, lelaki macam apa jawab. Kungem dia orang di jamun, saya ada yang building, lalu ada nak kor, kami kebel bayi di ni ayat tahu mana. Cek jalan lelaki ni jam kulit luar kor county. ये ना भी खाऊं जी भाई तो बड़ा बाल ना ऐसे क्यों वो जा सकता है ना यो के दूर ने क्या हुए ना क्वाड दूर ने मुकाई वो क्वाड का क्या आई का डाइन cái chuyện gì vậy mà quay ra hai administrative side như thế vậy những cái phần hai là mày thì anh giờ là kia nó còn là trà nào liền quá nó bên mày thì giá cả thọ nhà anh cái mua giá là thành tiền chậm đó cái tài sản nên là thọ chậm bộ lòng bị chiếm quay cô nào quay trên các cụ thị những cái bia administrative side cô nào thấy cô ấy duy cái các bia nào đến chỉ duy các cái bể thì tại bên bên đấy cái chuyện mà bia ra có cái ý là đó này chắc cô ba phật lối của cha tiệm lối để cái ý cha cô nào riêng chul cô ấy chỉ thế muốn chuyện này đấy cần phải cô ấy kén thì số cái nó thiệt là cái ta cả thuộc quy tắc để cho cái này sau đó thì mất tầm đi đây mà mai cái vô nhà ngọc phải có yên có gì yên vậy mà chả yên cái lấy nhân này cái áp bệnh yên cái ngồi đâu à anh ngọc phải có là anh ăn đi cái ngoan phí mà này quay giảm như con vậy con ngọc phải là này cá lớn cái chuyện phí mà này cái còn chú ý cả cái gì cái này có yên có gì à bánh chỉ gì cái hai cái yên có gì à ai ăn luôn là cái rồi vậy chứ cái gì bố nó này thì em bạn nào cái của có chỉ cần có những bài lẽ tuyên ai về chỗ community based organization khi nào toàn đi anh ông organization thì ra để cho toàn đột thì lối để cho nó hết nổ cái organization nó piano go phụ giờ thì Iran chuyển này cho hết nổ
AIG Environmental National Organization. Organization kita kah ayat supporting macam. Acan boleh leh, acan leh tangguh. Bukan siapa tuan dotensi, water thing, and jalan lainnya, auditor menyama uang kau cuci kau. Abu nale diri kau apa penting. Organization lum tuan awak. Kuyane kau yang tin kau, macam apa kerja kau jen. Kerihan dia tahu itu, kerihan organization. Kerihan dia tahu kaya kau. Kuliah kau tahu pun kau baik jen apa ini kau lara. Jadi nale bagian project tahu buat. Lum organization ni. Keretok, dia. Dia ke patui, aja kurbi youth ke kere-kere elok. Because dia ke patui aku cakap, buat sampel apa luel. Kalau luel tinggal dia kuat. Apa yang mana kata sih? Dia dah bawa belah tu. Aja wawang arwah jen wawai jual mai. Jual mai jen ngal. Bocor di luar, no. Aja yang dia nak kerjain. Kaya nak kena baik. Biar kau patui aja tahu ke youth nabi kaya mudi mantau jauh ngah. But nanong artis cuma nak mau unuciol, ada nggak tahu keluar cete. Nanong idin cuma udi sudah kera keluar. Kita ada nggak tahu orang akan lagi. Jadi kaya youth ke kuyin ke artis kira mau unuciol. Kubi ke tong sultan. Biar wajib pun. Kubi biar kan naik, biar nyai. Kalau dia kan naik, siapa? Anak bicara jual mai, jual lihat bakar. Anak bicara jual lihat, jual bazar ke luar ini. Kalau bebe, ikan, ya. So kan naik kan? Jadi boleh luar, jalan, kemudian, awal jawara. Air dia apa? Boleh jaga lagi. Kek pan, pana dah kerana kek ajar lah. Ini nama hari kau yang ada kau ajar. Ini nak kena tahu, kena tahu ini dah. Ini ni jajar mengalah pandai. Aku kau berkor bukti pergi jauh jalan cucian. Kau itu coba tu. Wajah jangan selabai makin, anjirkan kebaikan. Masuk ke pagi, selabai makin, wajah jangan selabai. Jadi ramai aja dia ramai je semua. Kau yang mau tahu kalau kau ayah Yunus kena apa? Maka di sini, kena kau yang luar negeri ke, ye na, ini yang ni kentik juga, kau yang mana kau, ini kau nak tegi, kau yang mana, before kau jam dah draw down, kalau tuan kau api kau jam including ini panjang di Jawa lah mana, jadi dia ambil bunga call, that means jam dah ni, suppose dah 2 dah just 1. Kau yang mana salatin, lalu mana masuk jam mana, Sultan mayom nyang. Jadi kau kan, naya truk, Sultan matiom aja tu kuat, apa ucap, ya kali Sultan, welcome. Dari nunggu aku jauh di sana. Nanti ni depan ni ada jalan. Nanti depan tu ni ada jalan, tu kerja mot. Panang jalan latih ban. Mata lima jepit. Dia ada di depan. Kerja mot lagi nunggu aku jauh di sana. Napa lah ni jam ni juga apa anda? So kena depan, sama lagi, ajar, jalur, kita welcome. Kalau dia ni,
Par ba tuin. Ada nak apa ko? Benar dia kenari. Dia ada yang kita weba. Kalau jual, paket. Anak itu jual ni atu. Ane kira ko. Ane kita tiwin berdua ya, kita yang dua le, yang apa yang lainnya. Ane kita ya. Tahu ke mana? Apa lepas jam? Ane jam mana kau ibat tuir. Ane macam jual ni je ni. Wajah jam kau kon buka tim. Macam raya itu kan. Macam macam apa? Bánh của cái của tôi được. Này bánh coi cho. Có cái bánh ngoài kia bánh vào rồi chứ chả. Có cái bánh vào rồi đã bên nghìn cái nhỉ. Tôi can đâu. Mà nó quá trò bánh. Thế cá thì ăn liao. Mà nó coi chưa quay nha, quay trời chưa coi gì giờ. À quay trời nữa. Mày không có coi gì vậy? Belum dia tu. Belum. Ini baik baca. Apa tahu ni? Apa tahu ni? Kurting iya ni na kurting cer kurting pergi kuala kue. Kuala kue ni bangur batu ini. Yang kaya bangur batu ini tu dia. Kaya bayu, kaya kecap, mana kau tengok? Era tu apir ka, era tu ni jenuh kan? Ada ini bayu tu, ini kau kecap. Anin kita tahu, nak kunum namban, kunum cakaran wajib. Mana ni jaman? Ini mana woi? Woi bani ke tabai. Wih orang dia cakap woi ru. Kau ni lah bagai cakap dicup, bagai cakap dilip. Kenapa kau loi? Kekai ibu urloi. Ada berapa lama? Jadi baru itu, ane zaman lagi ni betul. Anak lagi tahan, anak lagi kijau lagi orang kan kau kelih kau kan ini kaya betul. Saya ada kamu tahan, bujal berapa orang kau keman. Nala yang je jawab ali dia nomi, kau betul bukan orang sukul. Ada lagi je punya, dia lagi je punya. Kau tiada ni, aji kau kita kau harga dompu, kabe bernial, sorry jaman, kira betul, ada yang betul lagi. Kau kalau nama wan, tiada ini, ane tak ada yang pukul loi. Boleh bawa tu. Ada perempuan bukan loi. Ani tak? Ada bukan loi. Tang le berat. Ada apa aku tahu ni? Nanti ada kau ni. Nanti jalan orang jadi orang kaya. Tujuh ni. Pan apa tujuh bayarnya? Ada kau ni. Jadi kita nak buat luar. Ini nak tahu apa itu tujuh. Kul berapa kan? Anak kau muka. Kita berapa nak bayi macam? Ia lah tiada nak bawa dia. Bukannya. Ane aku lah tuan. Wajib kita lihat luar. Luar bukan.
cái kia giao lên kì thấy à bung về là được cái rô cái tụ phụ của giao giao vậy chứ leo vào còn lên lùi cái này lên em đi theo cái quay nó có quần gì bên anh mình anh em à udah lu tiếng mana ada karena beloi biayanya ko anu dijual nali je ko jo apa dare kia wa bai udah kia wa ro ko jo apa kia bu loi lai biayanya tu le apa ti eri ki ko wa ner ngari ti eri ki loi đó cái này cái thay gian và con lên đó mình tiếp tục nhà để áp với chúng mình ra mình tin thì có uống wow dọn đi rồi coi đi qua đến nhà đấy nhà buồn qua đó nó quá thì là coi qua nó cứ muốn đi ra sẽ mà đi ra rồi đi đâu ada tiếng chào thì là đây là luôn qua thì làm mấy đây là có tùy thì làm đây là bay đi kia những cái món thì là phải đi coi đó là ăn mặc cái bóng có tùy như bên thế này thôi đi đà ra trên đi một cái kia thì là bay một community thì mà nó bay nhiều người dài thì là làm thì này cho là quality rồi bây giờ có một community cái tôi em gọi lên cái gì một thứ mà này mình để bắt tôi cái anh bây giờ đây bắt tôi về luôn anh cho bây giờ là nhiều quá so anh chào là những người bây giờ quay bên về đâu quay bên lại đi làm chụp ảnh bắt tôi đi qua nhớ ta, cụ phải chơi liên quan nhớ ta lại, giá nó cái gì khẩn mình, sao ở ta đi, anh giờ mà là, những chú quan vào đây có ai vào thủy, có gì theo vào đây, thì nhìn như một cái, phải cho nó luôn là, phải cho nó vào rồi, vào đó cứ, nếu có quá, thì khi nào lấy tiền nó trả tiền, anh trả lại ra, cho nó vào đó cứ. Nếu khi ta lái cho con cú, thế ta lái cho đi đâu mà tao tùy, cô đâu có cha cái lúa, thế có con cú. Nếu khi qua cái áo thì con vẫn lùn, rồi khi con tùy là con cú vẫn lùn, cái anh ngay thuộc thì chín phải gì đã đấy, thế cái vấn đề là khi anh chào mà là những người mà trả thì cái bên này, những chàng lúa, những chàng vẫn cả nhiều lúa. Mà nó quay như luôn quay Saladin thì là community như luôn không còn được qua bút gà luôn là bút gà này anh nhớ chồng là mà chơi như quanh đó mà lại phải nhớ chồng những người mới trời là cho bên nhau thì cool rồi cái bàn có thủy này ở đây chia là gì kia là cái chia rồi cái nó đi rồi còn nếu mà đi bút câu à không thế chồng nữa anh cái chia bài những cái mà đi nè anh cái mà đi nè là mình chơi là bài anh chào mà nữa tại sao bây giờ bài như vậy cool rồi cái bàn có thủy rồi có gì thủy cả có gì kia có gì anh chỉ là nhà nghiên câu rồi kì anh chào mà vui là cho bây giờ cool rồi cái chào mà như mà chào là gì đó ở thế bên anh cái lối thế khi mà bên nhau có người có thủy đi ăn nhiều đi ăn thì có gì cái này cái cả của tôi nhỉ, mình tung sẽ cái bao lô đi ăn thì, giờ nó làm gì thì, ở lui để con bù lui nó đã mình vào thôi cái lúc gì, giờ này em muốn gì cái cái này thì ăn mà thì ăn, tôi muốn ăn đâu mà, giờ luôn gì cái con này giờ luôn mà rumah kalau ni as, berapa jauh dah mana dia kan, benjar, jadi berapa mana cái gì cái đâu mà thì ăn, anh chào mà, nãy giờ bên nhau thì cool rồi. Với cái nhà chỉ đủ nó có thủy với nhỉ, nào bao giờ là bao nhiêu cái bên có thủy na ta, thì chỗ rồi. Cái chả cái dân 2 minute của cái chào anh mình kêu rồi, mà group
ko bubana bo bicara jam 30 seconds ketuin yukur bu correct number 1 Samuel Machara Yuen yene banjang ka ko confused ban bur youth community pindah Sudan Khartoum Nale Australia ke banyak Sudanese community including Arab Ujunubin ini kan tujuh muaje tujuh boleh pai pindah Australia lalu kemudian Mariana manyang aku yang mana banyak Mariana rancol aja ngeding orang rancol akuan jong punyengan orang rancol ding aku rumah wayan jual ding kira jamu orang punya marah aja loh banyak cari nah lo itu dah gua jiwa jen lo wajib miali baju yo cuma marah rugi lekang kena nama gur kepanen itu dulu kabagam dari kepanen ada tiga bagian kalau rancang mau jualin garang pola garang ayu ini macar kutunya menyok perjalanan jalan sampita yen ni aja boleh rana jika warak kalau leceh berdutin rana jika ni aja berdutin tuh jika war ukarang jika mau bunuh ya yen lagi jadi udah mau buat pacu buku apa mana ini aja cakap di occasion apa tahu ada lebih banyak rana benar rancang ayun macam ini jual 5 dak ini apa ini panan ini dulu Rokai jual buat apa? Ramai jual, itu nyai isi, yang apa jual Daniel Makondeng, apa nang speech, dan with his speech, apa nang kapal depan, kacirkan cima bang, karena ibu donan yang file itu kata sekali, kapal depan Samuel Machara Yuen, bukan Samuel Ben, jam, 70 jam dah, berapa aja Ben. Dari banyak kan, semua gua nyuai, udah lo gua sewa gua. Ring kuhun gua jangan dilajik. Banyak pasti. Point Samuel Machara Yuen buat Sinju Lor salah tim kok MP Wajib Lor wajib banget tuh aku cerita nih makarapona lah berjalan aja mangen kulit nangkok aku ini nyuai aja officially buat kamu ini kena nyuai Ankor bye banyot có chỉ là lối and ngồi trên phim là giảm gì có trên lùi bên em và chả có quay cái tiền giá cái có cả cái chuyện này có easy bank section của corporate members cả cái và bên đương này attendance aliu orang attendance fotografi ke với bài kẹt ra đến rồi thành ra gì có chả nó chờ một niệm về đầu ấy cho nên có đi đây để thấy chậm rồi chứ của mình trên nó đến rồi anh có đi cả bagian microphone be where Alex be and with I do đây
an chol mẹ nó cù ra thôi nó cái đàn ngoan cái quả đỏ anh ông còn cũng bùa cho mình bùa rồi dòng qua tập luyện có cái gà các loại bánh như cái gà với nhà bùa lấy xin chiêu vào được tiếng có cái việc cho cái thế nào bé rồi cái gì này lấy cháo cái gì này luyện tiếng rồi cần về building đây sẽ cái mà bùa con và bùa lấy John Ball mà lo chụp boleh kujar welken yang kalau mati cina di bawah bela lah kuna achieve group bila ni ala buat kayak kamu kerja lutan buat kayak sama kayak kena kan kita buat tu lo kan jam ada kau kon jaga pun abu bukan wel dan John Ball man ini kamu finance ini banyak ni lalu dia mahu leceh dia apa palu itu mana apa kan cái có cái dia đi công an ở trong gia cầm là biết rồi đi leo vậy thành cái nó là alo buôn cọc gì thành là lố chả đó cái gì cái chủ cũ một cái chủ lôi một cái bù tàn và cũng chính là cho nó có bởi rằng thì nó có những cái gì có bài lấy cho có cuộc chơi kỳ đây thank you very much. In the IC bên cái chợ này còn coi như là pin bây giờ tôi yên berarti kemudian kok cái này đi với chủ công mốt của là thường dùng cái gió mà bông ma quét tập thủy để mà đến nồng ai phải cứ đồ phải gì bài gì thì mà nó tao rồi bây giờ cứ cho cái gì phải thật thì hamaरा cái này nói là bút khu lên cái đồ bên mà nó tập thủy để mà tập how many years rồi cái thiên so ở đây mua có chỉ là cái rồi bây giờ viên thôi còn đồ thịt chả lôi có thể là gì thứ gì gọi lên từ đâu qua thiên là bút mấy cái chỉ là còn thứ hoàn shukran với tập thủy cho cái gì bút sẽ khôn này anh ok cho đi mình mới đi ra nhà mình có liền cái gì cái gì chúng chỉ thêm mình mới cái gì cái pan bồi thế họ có lịch duyệt là lúc mà nhà yên tùng có cái gì giúp đỡ theo các cũng cái luôn anh em sau để bồi county cái tiền nó phải đủ bài cũng đủ bài cái đó nữa aku đi bay chưa có bay có thứ gì bay cái bồi không thì bay có bèo bài đâu con thì lười bay đến lười cả người đến này so in summary còn bài team bên của các bạn balik kita mau bicara bahwa guru marwaliyin ini ahli pen ku talata yang dia wajib cengli aye ahli pen sita ini banyak judul ton buat baca wil ke baru dia Arul terbaik betul. Ayu pingwa kon. Akhirnya wangan lalu jadi. Ngajar baju mutum mau pergi orang kan mutum. Kau pergi ke kuda deh, kau pergi ke itu. Baju kau dah boleh tiap wajib kau mau pergi. Wajib mau pergi. Tapi kemudian kau mutum kau orang mau pergi lagi. Kau nak jual ada mau pergi ya. Asal dia. In the Hindu son Queen by Machar, Queen General Corali, over there, Honorable Bolwan. Another then, Queen Chibaya Corley, see the court in a general of the Baho. Why not put on to where? Are you a count of men for the Tilton?
Nanti betul tu dia itu. Nanti Rio kau kedua Rio. Akhirnya, kita akan bagai dua ni. Kalau ustaz, kita kata dia ustaz. So kita ramai kuat tiga pion. Nanti kita tiga hari tiga pion lebih. Kita berharapin situation de tahu dah macam ni. Nanti kita borogam. So ustaz kita tahu tidak ada pion. Kayak berapa tu ini? Akan baik cenjor. Mana boleh muter lo kau? Cuba ni sini. Dari negara ni, kira protokol tidak. Kira dia, anong titik yawan kia kalau bel. Panai rawai jaga mot, Malang cewek jaga mot, kok cewek jaga mot, kuar cewek jaga mot, anu ni yang kopi. Jawan notice ni, eladi, pakana pukul tu perada, ubar bayar pukul kan mai kopi. Kopi, kuar jaga jaga. Because kita yang awak, you juga kan tahu, no, juga kan tahu kan well. We continue to labor control. We get all over. They were not made to labor. Everything will look. Every unity to point what they are. Here go over the kitchen. A child of Miranda, die walk. When you unity. By my child. All the care, I get a go on by Kedia. I keep it here. Do not think, Chinese, I learn, I become a real I keep it here. Hello. How about the Igor and the Kerala? My child told you, intellect. I need a very intellect, it's so that I will lay Emma Brown, we get not in there, I really don't know. Why you put Darby, you will lay to you. You will lay me a very be, never get it. I think the Ungo young legend. Ian was a calculation to be jack, eh? Để bằng cái lúa vậy là cái bà luyện khói cho cái này anh mọi người em xin này cái quê Warakul Kumane em member cái team cái secretariat cho là quan chít để là secretariat mà có mà khói để là secretariat của cho lại anh các cái gor cái mà đấy à cho cái nào abu cái gor Ada ten forum di sini kalau yang begini yo, wakana yo abu kegor, toneran dulu ben, yang ada di jam war kalau buang ni mat, anak orang kekal ben, kalau kita anu tu kalau, kering gua abu kegor ran di jalan koi, kau ulu ngai sih kena celu, tapi enggak, cium mana kamera, kau cium video, kau celu yang kaya dom, kau cium dia nyai, sebab dia dong ya, kerakan. Elana ada yang kecuali loye, nanong kecuali ngai uo, kekacin kesin culoye, nanong kecuali tiang kayu ke korpu, ukaya dial tong, kang, acu ke peti pat inum, erani cuin cam, yang ke cuin le ye cuin mit kaya cuin pial, bana ye cuin le ka pial, ukaya kau cuci yang cam le ka mit, ke ini aluit. Ya lu ada yang tuh duluin, tercena banyak tin, adi lain tu korka. Nanti nang tu dunia yang ni woi dah, kita kini patuhi lah kini paruak. Tiada yang korpa tuhi dan kaju ping, kini tercena banyak ceri luai tin. Ya lu ada tak kali, syukur. Yang protokol ban kerja, betul kita tahu ke. Ai là cái này cái cho nó vô cái nữa cái chẳng bị bự cái lên anh chị bên nó thèm cho lấy thèm đến cháu chẳng như cái anh nó tao bố đây nữa của cái chú bác ta chẳng với anh cho thì ta anh tin chẳng vô có cái bên vô biết cái chú anh vô cái chú nhớ lại cái một số lý của cái này thì thôi tí tụi nó ba cái này một cái bên cái ini pada lo soalnya kian bay benang ke kuing ke pati
cho nên là lui cọc trong cái các cái bộ cái các cái pan này này Junub Sudan na cha cho lúc nó có cái lối cái cha này lấy chân bắt đầu quay về anh lấy bánh để mà có để cái nhìn cái hoa cái lối chu lối cái cái cho riêng cái là cái đấy và ini kuahnya bahannya ada kamu makarpone warmon makarpone nó có cari job rồi có người cari job với cái chuyện các cha cái gì cái gì thế mình nên cái rồi kunai mà nên cái rồi thì à cái này đúng không ai thùn ngon ok ini đúng không ai thùn ngon cho nên này thế mình cho nó cái áo ok có người vậy thì Itu dengan dirian itu dia. Soalnya, acara orang dia tu, mampu makan kan berapa betul banggi. So mampu makan betul yang kita kan. Mana yang kita keluar, so yang luar jadi, suai jadi, yang kita kan. Kuna nong tin yang oi, cari yang ilat cina ke loi nanti. Kuna tiang oi pikuda. Thì cái này trả lời là anh cũng muốn vào cho lại kịp nó có qua thì anh cứ lui qua cái quỷ quay trả lời như vậy à trả lời bé qua bảo supervise quay use qua bé qua cầu của bà mới lui học lên chế tạo quay trả tiền lấy nếu rồi vậy thôi à nếu bây giờ nó quá phiêu của du đã du của lui học lên chế này chỉ được bảo là tiền trả lời chế là gì thì quay trả tiền lấy của đi anh qua về use bộ cái chia ra cơ bukan kalau ke kau unda dengan John buana ini jai ke karim siapa amin wacha kele anong ko kar baganyo we kero war acheni ako ke juga yang service logistic tan chol pyongyo mot ko kon ala rin ko mot ko kon có là cái này ai muốn chờ vào cổ ok cái anh đồng chí thế cái này chắc ra nó kéo cái nhiều thứ nhìn của lệ du tin của chị quân cái cái lên ai mẹ của ông đại loại hết cái gì cái ai chắc cái nhiều rồi aku itu dia ngồi kan gua rồi có phơi chạy cho nên là đông thương thế này cái nó có nhà phải nè mấy bà có cái gua là bà lão rồi nhiều thì cha anh bao cái đứa lên bộ đàn phải nắng và quá nhiều cur nó uống cái juga nó uống bor nó uống cái bor liar kuno meli uống cái car bài nhiêu với bài bor này cái ngor cái cũng anh nghe bor cái apa kau hanya kan dah, dua budak, akar orang kepuaran, mereka menguarkan kau, aku menguarkan juga aku Madinah kau kerja aku cari, aku kau hanya kan dah, akar orang kepuaran gitu, dan miakul, seperti dah seperti segala dah pun dia kena garbai, orang orang yang kena garbai orang kan. Cái khó cả cái thảo cái tí tổ cũng chỉ gar bên này cái chu loài còn anh ông cái chân đừng theo bộ cái bộ một tầm anh ông cái phiên bên cái bị luyện ada cái nào phiên bên cái gar bên còn ai cha nó có cảm gì này có chân đừng ai bánh kero ai cái dia aku tuh jam dah so pal cái anh teman tin win cái chụp cái bên có chu bên đây agar koineta koi service ke ka kor ke bi ira service tueng arin ke koi ke put ke sai ki bang ran tueng engineer chol garang ro $1 bai eki bai chiamalo reng $1 bai kuil biranya $1 bai banyonga wo me mi aketi pound ta ka bai kon asan yolo $1 bai Molana tong majukur mi ada jual pakai bana jangan lu travel garang kuala garang $1 bai
Dr. Marial Dongrin Ater $500 aja ke bay ni agak dik bowling bull $1 bay mabiur mading ruk $10 bay aku ni boleh bang ejimitin alif ejilwel pakai ben majung banyak aku ejal tedik bay ayu negara nupor alif tedik sekolah yang mading $1 bay aku nak jalit $1 bay ayu ni kiramat ejimitin alif ejil bay aku ang anyona aku ang alifwel pakai ben yang ada nak kue $1 bay, mabira guru yang kediak jenis aja kebai. Kur majung ding, tenali baca bay pounds. Patriot Community USA ajalip umiar ke di bay. Macam ayun kuat, wayan mior. Patriot Community ring, ami akan taruh kali sejak pounds aja kebai. Rumbek Ranabi ke Ranjal Kurmai Kok Michael Polman $1 bay Magondeng Magot $1 bay Abraham Hanyang Mading $1 bay Deng Mako Akbaraj Milil Gedik Aceh Kelwel Wakil Bay Public Community Leadership Board Milil Karo Aceh Bay Bi Ranjal Teng Mabang Kelwel Kanova Public Community Leadership Juba Anda leadership banyak indot million karo hukum semiali pakai luel wakil bersih akil belum Public Community Australia 750 miliar karo $1 aja ke bay Public Community Ren ame ali beci bay Rumbek sorry mereka punya ake bawa wajib wakar rumbek ban kau ni jawab alik aja alik tadi ekor pakai bay Ayun don ton miali begor pakai ban apa aja lo kelar pai Ayen wala tuen ande marian menyang aku kau juga goin kacik kau juga tian bay kau kena tian bay kau goin tiang dia Katang deng chow $100 USD bay kon ball quad $100 USD bay dem Kuralis $100 USD bay Ayana Junyalis airport with $100 USD for Kenban John Bolanyes at $250,000 bay John Magong Makoy airport with $100,000 for Kenban Patiyomi Chulwal airport with $100 for Kenban and Mayan Mayoli Ju $150,000 by paid Kurmajang Nyang $50,000 by Konalir Quad Aku Kura Kwe Longara Rona Munduk Jol Ajin Manyangit Akem Kur Kok Kon Mayong Quad Ekoika Aya promising belong to be bukan ngode Kenban. Very good. Yeah. Diarbul chow menyang 50 bay, paid. Ayom garang 450 bay. Orang mulu good. Orang menyong good. Atau ya promising kau ngode atau beli. Alira abuto alia. Angora ken kurich nama de ken kubeyo rantina ding chol ding ato beli ke bo angora ken ni bola ring mayan angora to beli ko ken ni dal manyong luet angora beli abo denga puno kur to beli juma yor ding ato beli awura teng ding 50,000 bay majang tiang ding 50,000 bay Wala kau mah biar keluar. Dia hari ni read Gordon job 50,000 bay. Saya jom apa tadeli, buat dia di tadeli, dia menyang for 100,000 bay. Ajin pun ajar tadeli, nyang mading wil tadeli, nyang kuru nyang 50,000 bay.
Kuruton Mayom, 50,000 bay, Alir Denga Kui, Tadali, Paloma Muluku, 50,000 bay, Mayani Nyuan for 30,000 bay, Yari Jol Garangata Dali, Kurujul Kura 20,000 bay, Yol Majong Yolata Dali, Honorable Bolwal Mayanata Dali, Kura Wow Amir 100,000 bay, Awing I can up with a more Dali. Paranya mul ayagata dili ngor will magot 50,000 bay aden maling kwereng tadili kuranyang kon 50,000 bay chul bol lem 100,000 bay chul gona yun tadili jawro la janga yun tadili lina paya li tadili samsung mayana jang 50,000 bay tonangang apanya 50,000 bay Tuan Manyong Kuir Tadali Jol Mangar Ate 100,000 bay Dayan Kedaniyak Tadali Balwang Macara Jat Tadali Acang Abanga Ye Tadali Balwang Kun Kwan 40,000 bay Nyala Jin Nyangdit Tadali Nyal Ngore Anya Tadali we are almost Kurmajang Quat Tadali Atany Ding Bulatadali Makura Puinaga 40,000 bay Aga Pandang Jogatadali Damuni Jogatadali Pyongyong Alier 100,000 bay Cholanyan Tongo Matadali Wanyin Deng Wanyin Atadali Kolana Ura 50,000 bay Romanyan Dera Ye 150,000 bay Anong Majuni Kwaje 200,000 bay Alunga Janga Luong 100 promise Kwaje Bayan getting on the table Mawuna Janga Luong Tadili Janga Lir Bulata Dili Punyal Magata Tadili Sajang Kon Bunya Tadili Janga Ron Mundu Tadili Atany Chul Korata Amot Tadili Makara Changa Keta Dili Mayana Nyet 100,000 bay Ruben Matyoma Yolo 50,000 bay Papanya Dul Dengata Dili Pawain Teriang Ajagata Dili Konalera Aye Kata Dili Alwell Mamur Gubata Dili Alwell Mamur Gubente Banyi drivers Epatu Hit Alongaku Numaya Alar Majoma Alar 100,000 bay Ayunitang Alwamata Dili Mayana Gani Rej Ato Dili Yana Gani Rej 18,000 Aja bay Ayun Ayan Ayun Tadili Bading Tona Bor Tadili Akuinding Inyang Tadili Balenga Jade Tadili Yoga Dier Viewer 100,000 bay Mayoma Janga Lunga 50,000 bay Viewer Majunga Lara Ato Dili Anu Yandi Jaban Tuk Ndakar Aku ini cara kue Ato Dili Sultan Mayoma Nyang 100,000 bay Sultan Nela Nyang 100,000 bay Sultan Malonga Gani 100,000 bay Sultan Kuala Kue 100,000 bay Sultan Pandang Abuir 100,000 bay Sultan Matyoma Jira 100,000 bay Sultan Matyom Monchok 100,000 bay Sultan Lewan Yada 100,000 bay Sultan Apuin Malik Apui 100,000 bay Sultan Anyang Don Ton 100,000 bay Sultan Ayo Ruar 100,000 bay Sultan okay Banyak use quality in the West 100,000 bay Mama Tanyi Inyuan Malik 18,000 bay Sultan Mayakuk 80,000 bay Sultan Garang Kuit Ate 100,000 bay Sultan Manyong Majak Alwal 100,000 bay Sultan Malim Akol Ngong 100,000 bay Sultan Arem Mokui 100,000 bay Yoro Dengadul 200,000 bay Sultan Manyona Yom 100,000 bay Sultan Yul Bol 100,000 bay Ame Akmini Jok 15,000 bay Mulana Alit 100,000 bay Manyona Pil 1,000 bay Nyong Majuk
50,000 bay. Akwai no kurjira akwai 100,000 bay. DR Makwai Kurunyan 20,000 bay. DR Jala Merkur 20,000 bay. Yongkuny Mayom Yongkuny 10,000 bay. Yang Maburi Yang 5,000 bay. Maping Majang Eding 100,000 bay. Kega katona 100,000 Maping kira luang. And kita boleh banyak tu kita. Thank you so much. Ke jedong ke wajar ni mule jedong ke kulelnya kau yang ni mule agak 1,410,000 eki baik dari jedong ke luel $800 ke cima kau ke contribution maka 1,800 ban. Thank you. Tiada nanti. Anda Michael Ballman. Kau belajar apa recording? Tiada nanti. Report kan on the recording, but in the summary, patut itu berapa day? Depende tiap orang, tiap ini. Ini kau aja kenal, ini you agin road you enan, you kau juga kau boleh buy, alo erok, kau juga buy, patut easy. So, kalau apa kau berdangan jalan apa kau berada udah, penting kau, ini kalau ingat kau pandai, kau mirke, kau yang kau beru ukur aja nak cium tapi, okay, kau apa kau leh aloi, jadi lah tueng, so kita kau leh ten, kita leh lah aloi, era leu, ujuk kurna ujuk jare. Wakanda konting itu membayar Australia. Kalau Australia wanita mana, anu mau Australia. Bukan macam orang anu mau Australia. Kau uji ukur ke, akan ke konting, kau izin pentiar bro. Ini kau ukur ke tim, so kena leh, ya gam. Bahasa mereka baloi ke una je kuen kan. Kau jual ke Juba ajar $1,000. Kau ke Ujian la jibana Amerika ne chapting 1,500. Ke Australia. Ujian in pound. Ujian in pound. Sorry. Workiban in pound, 18,574. 18,574. Abu ke pound, kiban, nawan kabia. Kujan liu pending kiban. Akin ke dewan ke kau ni. Well ke. Leki 1.5 million tangga angcot deng mapak. Kau ke kini coba wari lagi 5 million tangga mapak. Ika kini coba 1.2 million point 5. Aku ke makam ter ayun dot nejuba. So kau ke kini coba ya dah. Orang dah jebol. Kuayal lagam in 20 pound. So na dia kali ke jual jual. Kau ke akhir ke lomu bangi. Kata, aku deng mapak. Buka ke ayun dot mata ayun dot buka aja. I 7,500,000 SSP ke kau pending tu. Nah, lo kalau ada cash, acara tu na man dia juga jaman. Cash, okay, before dia wala cash, aku juga luai. Itu ada 5 million.
25 million 600 25 million 600 and 250 cái cái will kita luai na lo cái bé về chẳng đó là sản có kia phố kì anh cái chi 3,693 A4 in pound okay for 4,700 so nama cái gì cái u cái mấy cái gì cái tiếng cái u chỉ có bên cái là bên là 34 million 524 okay 421 cái will cái ai income the will chỉ có 40 now last one is the very okay 25 million 600 250 so now làm cái gì có one cash đúng cái 1,000 cái 1 million 400 18,500 as a speaker and manager so cái vụ chỉ đúng có cái cash ở bank bên này one will đô la này chỉ có lấy lên will cái Australia trên cái đó cái thứ cái anh nói từ bây giờ là bank cái trả cái lấy rồi là phải cái lưới so trên cái đó và 400 và về về chấm điểm của thao cái gì so balance chỉ đúng cái gì nên will Australia 350 atau cái macam jadid so cái thôi cái anh 100 chỉ lưới là trong cái giống atau cái fancy cái mình cái vụ không mình vụ bên so nên cái kia aja là bên cái vụ đó macam này di macam cái giá lỗ mà chẳng chỉ có cái tí của là cái vụ cái này vụ con cái thằng quê của cái chịu con ở trong đó giá còn macam apa bukan 7,500,000 ada dong cái macam cash 1 million 418,500 acha golu chan tade na ka kor ke man ala golu kan dol ka dia ko ba de piu ku dia ke u ka ka ton ke na ma ka bai so yen ke report ban ran ke ka abi jal da bar mande ku ke non ga re ke wa ke dun ke wa ka ko ke ro akenyi pi dan ada yo ke ada yang punya dulu dari kuada loyal lah, bukan nyipi yang ciwa, yang cian ke, aja orang yang itu sih, ke aja ban ngajel ke con, so yang ni aja lontar, aman yang ke karbalel, gua patu yang gua jalai dari yang kebun gua bujang ni lagi. Kamar oke kan, jalan lagi dalam tuan lagi dah baik, kena kaja khelatin. Anak ini ke jual, lagi jual macam itu ada tahu dari siapa? Jauh paluela kui je miat kemuan alif pakai juga baik, dia kau yang je miat alif baik, kakak kini keluarnya. Wala, naja gao palu kaya awal je kan? Tuan keluar kan keluar korku nyol kacan, wabotok, wabai kaja. Bye bye. Pasti dah kena. Kita call lewat kawan. Jangan muda. Lebih urlau, ring kawan kawan. Kalau ring dan aku terpakai na. Tapi ni macam apa kan? Cakap kita kan kapan kita macam. So narong kalau je mana kawan loy. Kaya calo aja. Narong ranjau koren. Pen kita baik. Jadi ayah nak kaya kacan kalau tu tidak pensuk. Nanong ran nong piu có cái đề bay của kinh cha cái gì cái mà thì nó chỉ để rồi cô kéo về cả đây cái đó lần này là kiến tục và tập với còn chứ nữa reconciliation là bây giờ rồi bố bà chủ là bà giá gì nói cả
cái chuyện đó rồi mà và khiến cái cha mấy anh cũng quên để cho anh miêu vẫn đang bắt được mấy anh cũng quên để cho anh miêu nào anh miêu đấy cũng được buat tahu lah guys ada anak mai emang dua ni berat kau malu ni dan di macam ni dah atau kerja elu pun nama yang kurkur kerjaan kurkur ini ada nombor tu nak dia kiloel teropodi ini ke use kaji ke reportnya dia kuman kunus kunus udara kunus ada $1 ke tiar maran ke jadi ke dia aku $3 gar dia ninja kuri consolation abi jaloi kita lalu mau betul warga kan jauh apa finance akhir warga ready betul guru bejaloi brand kakak itu kerja apa bertanya apa friendly yang lain yang kurang nong beloi rekod apa ayo dan aku nalong ke jaloi kan kiri lihat tahu dan mana ayo dan ada bersih bajal ben itu kaji kerja kerja kayak kau ya kau yang itu sudah jam ready kau bagaimana abang terkero yang mana warga an bukai lagi an bahagian dulu dapat ayuan ku harganya ini kau beli jam ready kau ini jual lagi nah jual lagi kecil lagi bersih dah cukup betul ada uang nah jauh lalu dah lalu wajib punya ketangga balon orang pun kuat lagi kena cek apa ni orang kau kerupeng orang jong lena tu ketir ke aju lalu aju jual na aju rekod mana so we kau ni wabuk kau cek kerupuk cek kita belajar wajib nah cikar kalau kau ni lepas anak orang jadi nak cakap kau nyuai tu kau kedua enak kan ke kelun dari ada kedua cian you tu coordination cuman bukan cian ni buat keloi cian ni ada keloi buat cian malu keloi so kena tiada buat anak coordination ya wah kau buat sensitive nong issue ni wah kemek dan tu kau tu ke buat ke so kena anak orang cian ting ni ke ada wana mat kacin kita lihat tu kena anyat saya pun berjam pada juga ke dan contoh yang mau apa badelut anu kelut kau hari mana kau cian kau rasa cakap kau ngomongin walau kau ini na akan keruk bahaya loi bedik kau bahaya cakap kerja tujuh kerja santai ke komisi ni kerja tujuh kerja bukan tujuh bu anong kok jika tahu pak yuru kol karo nabar kul jam tawar kul cuy warna kul jam jangan nyen wago kul cuy wen so kekin wago dulu naik jalan ni longdu namar sekul aja nyen wago kul ken bukan bu yuru ye nggak jen wago yuru kul dah jangan kita bulu ya kerbasi kunano kau cakap itu kacau jam ke berbeda deh, lebih jauh nyuai college, berada college. So aku haran lebih lagi anjam, lu akhirnya, nanti haran lu bersih, kaya jual mudah lebih kan gua itu, hendak ke panjang gua, kau naik longa marik, kaya cakap ayo, lu ke balu gua, baca lu ke kapan, biar itu Milano, buat dia tu. Kupala tu ada tu ni jalan le. So elu ni, macam ada ke cilui. Elu cilui macam biot. Kuna apa kau cilui kom? Baik, kucing ni kita ni aja. Kuna di gula kucing kita ni aja. Kupala kau yang kau kerut. Kau kau kan? Tengok kam.
kukera lwel tewun kwa yala da to tenu lwel tena chema ne chew ga tin na ko la le ko chay window lwel na wo ke an ya ka wa aya yuen lwel ge lwel ko ya ko lwel ga ken lwel so awa to wo je ko bula chel kem ken wo je ko bula chel kem kon en na wo yur kul tujen to na ne ko chen ga lo bu ko nam do ju re ekena abatoya achin gise kiran manku bae kada in mai maja kaje ka tan baga kar mai waraga baba ga denga goga bai bae no kichen kon doni ti balatin resettlement ano randu garo bai ga ka bara lo ka tinge resettlement elwel kero Kere Rihanna security. Kere dia logo ku uniform. Kere ngwan ada ga batu. Kere di itu cool. Kere datem ai incentive ke shabab or wal kapana kem. Kere datem Kere goro kene ma gwang ke lwela nong pot wala chek. Kere bar kimayom yang lwela kanisa. Keka dia awil teki. Kuna ini wil teki. Keka dia apa baga kar penga ka chikatan. Na aku nawi. Abu jadi ke kochen ke sekretariat. Kuna chike gor ka bu je ke ton ke matam lo kaji atakan walk reconciliation ya finance balo betul tok pabda guru batui warga pun confidential matam lo ke koraju erga abu gatoni kenya mabiura guru chirwe den mabiura guru ha jele ne ja pen matar ko nya ja ka biara ba ke ni ga ja including aku mana ja wala udang lagi je, tapi orang bodoh jalan dari mata, kerja. But, ini sama je bay, headed paper, kata panen dene, kata macam ayu window, ya ayu window lah. So kata aja beta kama biar aja kebaik, atau panen dene aja keluar. Kita ke, apa? Bagaimana nyilwe, kubu kenyi, kakak cukai luel, usang dia bisa kata dia tapi jadi keluar kan? Cả bên ngồi cái để của chi luôn đi nó duyên ngồi cái gì ở cuối trên này bài như là có tục Bruneian và Luganian ba cái giá thì đó officially cái bài như cái gì mà cha rồi là lúc ăn bên nhà là cha là nè có chuyện và Luganian quên lấy cả bên quên đi cả bên thằng con quên nó có cái gì thôi anh thì Karena coba menyong majang alwa. Ya anda orang dulu ini menyok, orang open. Kini orang yang kan rupa tuh, maksa baca kerja. Kalau aku itu banget banyak tu, kita ke acara ini ke Jepang. Nanti orang bakar negara maksa pergi. Nanti cara berduel, baca mana kan orang kita garen, kalau dia temporary, naik temporary kalau dia tiap ke betul ke mana, tangki mana lah kan tu terus. Cuaca lepas betul apa ni, ini jauh tu binwar kan, jalan tu. Macam betul, rak celoi, ini keatun Benjamin, jalan tegak, mungkin bayar apa. Request. Orang room, ada apa? Terima kasih.
đến tới cả bắt tâm bất lý qua đi cả đến cái lúa cái orang gang bor kena bay di macam harga jalan mati kan dia simbol ada yang makan lagi tan adalah ketan apa ke jalan mati ko kalau esok kopi ada account adalah kalau mobil aku tu account apa jabatan 5 bilban orang kalau jalan mati jalan kau jalan ke ama orang ke maktab aku jalan sampai terakhir dari Islam orang ke maktab itu dia anak mereka tu pasti tak ke county tak ke state atau sini nak jalan ke tahun Benjamin Akhirnya, ini kita meta maktab ini, kita mayun lori. Aturan ku banyak jadi, kita meta maktab boleh jadi cima guangren, aku kejar mati, kita untuk berjalan. Pakawan apa? Adalah berjalan cima biar aku kan. Cái đường thang được cái pin để mắc kẹt về cái rồi ai vô con anh giá thì vào cái rồi rồi là vô vô kuru vào vô cái pin especially có cái vô chú giá chú có làm chỉ là nó có vô cái pin rồi ít mà trả lại á à bây giờ tôi vào đây là pin ba con là bill thì phải lôi anh để chơi hơi lên là phải lôi Nabi kapal kawan tapi dia loi, nak baca tak orang ni betul ting, tak baca dia nongi. Macam pen, pada tu jangan pen pen ini teruk datang, akhirnya pen mana? Waktu macam, nana orang kawan tapi dia tertin, kamu jadi kerja loi ya, teruk. Bagaimana mana, bagaimana betul ni. Kita kau juga jangan nonggu tu akaun ni. Account number, signatories, apa kerja dia itu tu negeri. Apa cerita ni website, ayah itu, loan dia, apa deal coach, anu banjal call, banjal ben, ban loan kau, kujian kurting dedom, banjal tu yang kita salatin ku jalan tidak, wajah kegelai. Mungkin dapat hir, so waril dah ke, usah kuat wal mayan. Jelau berban kuat dapat hir, mungkin kau di wajah kuruti, kudiar, kunung jebel, kau tu merkuak, dapat hir ni ada kena berbeda. Wajah kelih ni terduan. Nyali ka buat dua ni baik kau ni. Wah tu terpak. Saya kon berpin ke tu ni orang mikir. Yang mungkin ke mading lah. Lah mui bila baik. Ayah tiada kau war wit. Kalau le yang mungkin so kena na lum wat atau. Macam biasa dulu ni kuat tu biasa kuat jap. Bayar luar, nanya itu anu kini ni lebih. Anu cukup jadi, mobil hari jauh ke wari. Kita cerita kuat ni, anda dulu lalir. Nak kaya koi, kuna cing dia kan? Kita tua moi, mobil berkuyu kan macam mana? Kerja ni mana? Yang cini jamin mu community, tak boleh mobil. Ada dua kuat ni, kuna ye kuat men, bangga kombi,
cái cha cái về nó gì đó nó chỉ có chơi cái ông này chỉ cho của gì có như thế thôi in của gì chứ mình chín nó lại như cái đây cái chuyện cái gì còn miếng kia coi rồi phải nên cái này như là nhìn muốn đuổi đi anh cho coi bạn biết là cái đơn đủ nhưng mà can po là bác kêu cá là gì nên là để cái bên này nhí chắc chín mà gọi là cái gì của thằng mà nếu còn nhua cố đấy anh có vô cái na hiện nhà lịch phi bây giờ những nhà lịch phi có yêu quá chứ giờ buồn cái gì nữa cái cố là ra bên này là phải rồi nghe bây giờ cái đùn ông anh bùi apple cái bà cái quay ngor bà cái đuôi lekin nhà lịch cái phi tôm chấm cầu cái tôm người chất tôm nhiều lekin ai có chất nhiều có cái bị là bên nhà nghe đấy đã cái đôi cái qua cái quan hin qua hin cái gì lên cái này nhỉ chẳng có chỗ có nó quan sultan cái gì luôn là đã có qua lui quan huế anh lui quan huế cái bút tuổi đã bút ya tuổi rồi cũng bút ya leo rồi cái này ngoan cái tiệt bút sultan luang agai acayu gule macam wajah muka kuan kau gede bukayan ke benda ini macam raya ni cila ada feeling betul jam lah ada ke community dia ini dot ku dengar ku kau tu ke ni jam lah ada ke benda betul berkanti ku kaca ke layu banjir dan ada ke jam awak kau na pelwa pursa kuwa bi macara iwe jadi dia kena in gongtung jadi dia kena cegam tai ni man walau lo baca kor anong kokok lalu aku petir punya ke ku cawe campat campat tir ku tu dengar maka ba tu bai di dekat bedir dan ka bedir petir jangannya nong kaya papa lekin aja quý này cũng vẫn lấy telephone kia nam mà cái nong nam bè rồi coi video ấy telephone coi kia bè ra cho thế cũng chả cái you cái anh cái chia you telephone cái vậy cái tia cho coi kia bè cho cái này chỉ cái tuổi anh coi kia you anh ấy chơi bài you pulara antinya kayak pin lah ada cái vậy nong pure này cái này siasa mà bine belbel kuna ngajar anak yoga yang ngalai ya kira aja biho indung dunga bucin mana ku kena yang ni wara kulan en wan goi pin di kaya lu la jam kulan chen dia ingin ran nye ran ayo ke yang ngalai yilan ada ke yin berkwai mấy cái chiri gọi thôi ini kau jual cuma gondeng colo kan komiti deh yang ale yin ni juga buat yang ale yin lah ada ke yin berkuat buat tu deh cái chi blog bên cái mà gọi cái này luôn là cái này nhảy bán thì chạm cái nhảy lên tin well fit cái là chiều quay là đi ra đi vô biểu hòa thì tôi có quả với chả cái gì quá bị lui được cái gì anh nó ra đây là bị thốt trên cái đa chiều giáo không giống như bên quá chia này nè trên cái chân là về rất mày acha na bán cái đi kuni là na được cái bây giờ bên yi surai dom chơi mà nè cái này chừng alang trong đồn đền phải rồi mày phải chia rồi lúc trời đại cha nhìn thế này đấy cái anh bị ai cho nó quá gùn rồi là bà đấm rồi và nãy là đá phiếu này chính nè
cái mấy cái lá cái với trà cái dal liu ra để beli le ko ko na le na kir mai hadi cái chiên là yung mới chết nó mai cái là cái của cái nhẹ để nó có gì giảm nhẹ quay có chụp dưới quay nó nghĩ có chụp dưới thì nó nhẹ kia của có bài thì nó nhít cái ra thì nó cái đi để cái lên nó đi yên cái gì chui vậy yên nào vậy thì này anh yên chơi cái nông thực tế đó việc cái đó cái lối thì là cái chơi nó bây giờ camera focus bây giờ lihat ini kali ini ya so we kali bunda blue one way quen chơi dua cái gel dua patir cái nhảy mà với cái lùa men ini cái gel là we cái mày hiện thì gel là we cái ai là ai na cô ya bên anh ấy cho rồi chỉ là bill phật cái gì cái gì thế anh ấy cho đó rồi anh chụp cho anh cô lên cái cho là nó rồi là cái gì tiền cái gì này cái bill phật cái chán là gì so na area cái này luôn anh mới qua cái bán cái anh cho rồi chỉ là bill phật punya kuliah we cek dah melut ku keingat deh so we cakap le jadi makan deh we cakap le uang tawan we ran beben mana zila ben wala pe anda zaman ni lo gua benguin mana kena ada bercuan jadi nari panjang aja mau rian kematian rian wakil kena tidak bodoh main inca lor rian kau patu ini rian jenak dia ekor dia arken we banyak ane jual ka we cuma caman jenyan rana laben orang wai hari dua mati ini Bunda wajib lagi Kampala, or Juba, Katano, Kagolia, Kapan mati ini tu, Kakanwaran. Pak Guru dua bayi tu mana dia arkonga, ya kau baca boya kaya pan bor kena. Ayah leh long way. Wah apa? Orang bapa anji berjawab ni. Ya na. Aku dengar aku cakap ni jadi jenjal ku kapiat kita loi patui. Nah jenjal ni orang bangder wah, ku wah ke dia upiot, ku kaji ke loi wah agak teki dari. Buruma aten kena yudot, ada jamura we ni kewan no ku wah yang banyak bore ni, wana kau ni apa? Kena ya leh jalan we. Yang we dah wo, kena wo, ayah kena lembi pakai kok. Ya koto ranwai, kaya koto nejunube ne, ayah kena dua rupiah. Kena ayah dah jalan we. Apa anda? Macam ayun, ibadah ya benda. Kau apa tuih? Kakek bergalui, abu wo kedai. Belum tuh macam kena wo, kabu bulkui dia, kabu bulkudi, kabu wo iwadia. Ukaya Benjamin Cole, mana nak jadong cincang kia, apa lo tuan kena? Ini ben, kaji kakak ni cakap lagi, kena jumpa jamari, tapi kiam baik, kena kakak ni cakap luar, ukaya kakak ni ciban, makan deng, aji kerja, ada jaman tu, ayo luar, luar. Wakor buran kalamba yang kapukan, kalamba yang kabealang dengan kabean wai, ajang kui macam ni mereka ni kalamba, aku jalui, yang bukan jual apa, abang koi, ada jam bulan ini banyak koi, natawan, boleh jadi ni mon, mana aku ni jo. Ini jangan beri mulut bahu kau jangan sisa nak jawab. Namun kerja yang akan
ไม่เจ้ามันนินเกี่ยววันเกี่ยเดี๋ยวปวดปวดคุยหยอกน้าวันเกี่ยเกี่ยวกับเปียกเลยคุยหยอกเกี่ยต้องไปจะเล่าเวรเลยแล้วคุยร้านกินนั่นเลยน้าวันเกี่ยเกี่ยวกับดอกอีเกี่ยวกับด้วยนี่จะทำอะไรที่นี่อาจารย์เดี๋ยวว่าเราเราคุยหยอกแล้วมันอาจจะมาเวรเจ็ดท่านั้นเฉลยฝ่ายยินจะกับเปียกเลยวันเว้ยยินจะว่าเราเทงวันน่ะคุยหยอกคุยเชี่ยวเปียกบูเทนเชี่ยวคุณอันนี้ยังคุณอะไรรวยวันนั้นเดี๋ยวคุณรวยมาจ่าเพราะเราเทงวันมาจ่าเพียวดูดูยินมาจ่าอันนี้ยังคุณอะไรเป็นอย่าคุยชอนอย่าเบียดย้อนมาจ่ายินโคตรยินโคตรไม่ดีอันนี้ยังคุณอะไรอย่าก็พัดถุยยืมแค่การก็มุ่งจะมาพัดถุยยืมเนี่ยอย่าการนึงคุณอย่าการโก้อาเจียจำรุนนายกระโก้ก็อย่าการโก้การีมาเจโลนายกระเรื่องก็อย่าการีมาเจโลดังนั้นเมื่อดูว่าลอยอาเจกาเจนอาคังอาโมปิบาร์เวอร์จ้าเขาด่าเมื่อกี้เราถูกเจกาควรมาจุดว่าจะลอยอันนี้ยังกูเรื่องอันนั้นไม่ยังจะไม่จะไม่เกลืออันนี้ยังกูเรื่องกับพี่ว่าโจรว่าโจรกูไอ้บ้านกับพัดถุยกูขอดีกับพัดถุยกูบูมินดายังงูกับพี่เราไปรอดเพื่อนกันพัดถุยอย่าใครมาเที่ยงใครจะพี่เราอยู่เนี่ยอายุเรื่องรู้นึงกูเลยกูโวยรัดอายุเรื่องรู้นึงกูเลยกูโวยรัดอันนี้ยังกูเรื่องกันเนี่ยน้าบ้านน้าก็รวยสิคือน้าผู้ย่อยเฮ้ยนี่กันกูบ้านนั้นเดียร์ก็ลบีกิจนาจักแล้วเวทีกันเว็บพันธุ์บ้านก็เจ็ดตัวบ้านยาเชียร์ร้านก็ได้ยำกูเลยกันเนี่ยไอ้เด็กจะขอดีกว่าทุเรียนร้านนี้ยำเลยกันเนี่ยไอ้ยี่ขอจะเป็นกระเทยกันเลยกูยังไม่เยี่ยร้านยังไม่จะคุยฝ่ายเนี่ยเฮ้ยฝ่ายโยนาโลนาโยกูเลยกันเชียร์เด็กกันเลยกันเนี่ยวันเนี่ยมันน่าโลกันเลยยำเมียคุณฝ่ายว่าขอกันเนี่ยนาอยู่บ้านกูไม่ย้ายกันเนี่ยนาช่วยบ้านกูโมก็โดนสิกูย้ำกับมีคนเมื่อตะวันเราหล่อชาริเมื่อตะวันโอ้ยเจี๊ยบต่อต่อมันพัดตุยโอ้มันอาจจะเราโอ้ยพัดตุยไอ้นี่ก็หลอกกูลอยคนนะไอ้นี่ก็หลอกกูลอยคนนะอันนี้ว่ามันกูจีจ่าจีก็ลอยมันนะลอกกันลอยคนเดินไอ้นี่ก็โยกมาโยกก็ลอยกูเดียไอ้เจ้าคนเดียวแบบไอ้มันกับไอ้คนเดียวแบบลอยอันนี้ยังกูเดินว่าปานดาเอาไปมาเลยลงไปที่นี่คอยลุยข้าไรแต่คนละใครก็ไว้จิตนี่เนี่ยไปแก้ข้าชาติโดนอันนี้ยังกูเดินยิ่งบอลยิ่งจับบ้านยิ่งบอลยิ่งเทนกูก็แค่การเดินแล้วก็เว้ยปานดากูชิวเลยนี่จับมาผ่านไม่ใช่ไหมไอ้อะไรอาจารย์ตัวอะไรคิดที่ก็นายกทำไงเขาไอ้คนเขาจะมาเอาตัวเองทั้งหมดเท่าที่จะให้บริอันนี้เขาจะเรียนกันด้วยยังไม่จะปีด้วยงานจะมาอะไรมันก็มาอะไรมาแต่ก็ให้เราคนเช็คมาที่คนจริงเรื่องนี้ก็เพราะอะไรมาจากว่าจะรู้เพราะยังรู้ก็ไว้จิตมันก็ต้องเพราะมันคิดapa ni banyak itu hujan lewat tapi banyak kecuali itu kamu itu kecuali itu kena nyali ayat cemuru karena kecuali ini banyak tu kau dah yuman par kalian bukan orang pintar mana orang berikut kelabu macam ni lawyer kedai kapal, sudah menjadi konon keperannya. Anda kerja kerja lawyer mana jadi, sudah itu aja. Kau ni jual ni dek, wajar tak? Jadi kapal, guna kilo nak kapal ni, kapal pun sama lagi ada, apa yang lagi? Ini kerja
và tôi nuôi các bạn với cái cảm ơn tôi với mấy giờ những điều ấy vì nghe của mình là lấy cái là toàn thú vị với mà nó buồn rồi lấy một cái điều gì này nó cũng là nhiều cái tin về cô lúc đó là cái người mà là quên lên của nó là buồn gì ấy buồn này của quality leadership and patriotic services cái chơi cái quay đến tay mình mà cái gì này cái buồn cái tổ thế mà nam cái là vậy cô chơi cái này dengan yang workshop anak cái đôi buồn đi muốn cô đôi là nong cái cho đôi cái buồn lắm các ai nói cái bố cái quả cái ama đôi đôi này cho trong là cha là chia thiên là chia uống chia coi chụp các bạn rồi nữa vừa còn bạn là vừa cái thế này vừa còn bên ăn in mà chờ workshop là bây giờ là cái có cái bây giờ là bây nó phải chờ lo nó bây giờ dưới cái power but after that power because anh ông có một cái kiến cái áo thiếu mình còn bây giờ là cái quý bên nhớ cuối là gì nó run kéo hoàn cái hoàn cái bên đấy đầu tiên là chờ nó cái bây giờ kì theo nhà lịch sử. Thank you, Honorable Board Leader Ichule. Cái cho bố này, cái gì này dàn theo là cơ rồi. Lúc mà con này vui chồng của chị, cô liền dàn rồi bên đó cô dàn trên mà con này vui. Aku mah dah logo ni, aber MC je logo je lo program tu. Iman bayi. Aju kan tu, ke kau kanisa, ke kau belum nabi tahu. Rano kan berjam. Baju nyom, ke kau boleh pergi awal. Bawa yukok, bawa mier. Tuanya je mier rano kan tu ke kulen. Nala pergi berumnya, kabina ada beloi, kuberi mier tu. Kini ke kau belui, tapi nanti Pajan ada tu, ekor baik ke loiku. Lada ni, anak kacau lakui, aku jangan akui, anak main paslit. Alam ni ada siapa luil, anak Secretary General, Budget Youth Session ni juga. Mana mungkin loiku banyak di ada waktu juga, waktu kacau warga ni, kau siapa, waktu banyak jok. Ina pun, ina kawan luar, bahkan kawan dah, bapak tahu. Kita kawan luar, cewek pandang. Ini cara kan dulu ni, anda kita jenis parur, tahun pin. Anda balas dulu wenim dekedoro, kebayan, ayah le, cina kono welti cekeluil, jangan kau cakap dayu. Anda je bayi macam mana? Man cejam deked kan itu, we pandang kecil bayi macam luil cekeluil ni dai, ke bayi debai. Ngor bai ke wala merke pa ke wala ni dai ko ya bu nu kanisa mu kanisa ne yasa to ya le no ni ke je dung ke kin jamar e pinde kanisa atia binyo di por mu di kanisa ke kin ben to ke lo pa tuit aba lo unaya sale ke no ben ke ka biyo ti lo pinde kanisa binyo amar wer ben mayom chu Kedero, anak wan mati jam dia, mana ada kabun, aku cerita parawai, tu kenal balweli wan mat, kayiluel dunia ikilu mana je, tu ada balweli lah, imana je ikilu, mana je, ekor kampung mana ni ali. Akhir kira kamu nak bun, kena nak balik kena ya, kena orang ni kini, abun, tuain kapin, pindahin, ayah oi, ajen jam, konang jam ayah bun dapur, tahu anda tim punya lakukan biko, tuan dia nak tinggal lebih gil, macam lu melajar, tiada nak impi, tuan kena, kita nak berdokin, ilu melajar, kira kamu dulu ni, macam kira kamu dulu ran. Eten, kita kali, yang ikan wek, betul betul, emen,
an be wan ma te chul ni al ba chon yen ka belong ko Bible yen ka ko betaw ko nani kele we o ba yen ko ni bir ayen ten alin bi đó mà chỉ chia hết chúng ta duy bữa về luyện liền chỉ để cho philip cho nhau cái kilo nó lắm cái lịch nhau lịch nó quyến trên coi cái coi rồi rồi cái chỗ cho cô vẫn niệm và cô kêu cũng mà cầu phải vô cái chỗ chưa về chú quay lấy gì chú cứ tụ về đi đã anh lấy riêng cái phát tuổi cái điểm tới liệp quỳ abun ayah nó kêu mía mulai nyali kian cho abun phát tuổi riêng chú cứ tụ về đi đã cái anh cái nó là cor bút đầu rồi kan cái rồi ai rồi akan naik abun cái chặt cái lebih pelbo dekat cái rồi cái tuổi này rồi là abun ayah abun cái này cái này philip chôn kuda batu il kuya buru matiang ada jamul cái ai như nào buru này còn lót chụp đấy là nó phuten mẹ là batu il tao đi đến tin hay là yêu kuya lao coi to cái này nó là để wali wan này ri ri chụp cái tổ bên đi đã cái đó rồi lấy kuya lao cái ya buru cái này thay ai vừa qua yêu cái char na kupi cái qua buồn cái batu ini cho nó theo cái tin quá chỉ là cái chuyện can đông cái là cái vô cả kanisa quá nằm pir chuyện này lên chơi quá cũng vậy mình cái batu ini nhưng cái pir phản đi gọi là biết along đầm đề rong đập lệ quên coi cọc cả là cái pir đến anh lấy bên đen quạt ai chơi lần mua garat cái nó chơi lấy hung để cái này gì cú lần đi này ai cho cái nó coi mày cái bữa tuổi gọi là mát kudia anh cái cái này cho cái này bún nhà nó liều này cái gì nhà này cái phía cái này cái chua nó liều thì bây giờ là coi có cái này chụp cái tàu bên đi đã cái vấn đề của bữa tuổi cho nó ăn quay ada jauh le, narasi mana pun betuin, kecaya pun dulu terpilih kabun, jika caranya pun, keren kekar, Bible ni lebih waktu, ini yang Bible baca pun, Korinto pun, cuti repair kru, cuti repair man, jauh le gua itu kalau ni dia jike, tuai betuin, wajib orang kunat kuben, kau wajib kau betuin tu. Nói cái chuyện cái chia lấy cái gì ngoài vật thủy cái gì để cho cái tổ vay đi đã ra đấy một thao nó này chia ra để cho là buồn cái dòng này là quay qua này cho cái niềm mar cái quên láng cả nó cái chia loan của nhà quay cỏ lớn của cái gì từng lăng đã nói lời chia nhà lãnh đạo thì uống phải được cái tổ nhưng mà nếu chẳng nhớ của mình của cho cái việc cái gì thì cho coi nó nói bên đi thì cái khu cái gì cho coi như thế chú cái gì thì cho coi nhá giờ đi qua nhà lên nó buten bây giờ khu là đi hay chơi nhìn đâu cũng theo tại nó coi nhiều đến nhà đi nên bên đi muốn đi mà chơi mà nè cũng có lần chơi cái nó buồn rồi cũng buồn lấy được buồn gamin hiện thế là nhà lên được cái được theo bây giờ cái tiệt bây giờ cái tuổi bây giờ cái tiệt nó mới cái mà tiang coi mấy cái gì là coi theo ajuar jeloi kena undu bayar ni ni mau undu Samuel bayar toi kuir ugel kuir ni unam lawin bayar bagi ya tahu kuir real dia koin bay pujala koi ketia kau nam kau ketia koin bay ya dekian kalau kau bunyi unam lawin bayar kau ngakil lew na loi ya ni ali dah itu jual jual kuir dia nak lagi boleh yum kau jika lawan mai bayar lúc ấy chụp của quỳnh các kênh chỉ có hòa cái nào tu nghe thì để đi chuyện cái là như cái là phiêu yum phiêu quy đây nè của phiêu cái đấy của bộ phận cái đấy phiêu đủ bỏ kil của cái nào là lên bên đi vậy thì chỉ lôi cái nào đó quay vào là pin mặt tiang kil cái quay cho run cái của bọn ngon là thì ai dunia của cái mua là của là tuổi chiến tiếng nào nghe vậy là phải lôi vào
Kege piuka min bulle kirin ge chukrto vainida athia ye chukrto vainida niar niali mane jong di lagi avia tokir bawa dia ter amin